Kính thưa thầy Nguyễn Hữu Tư, phó hiệu trưởng trường cao đẳng y, trường cao đẳng y tế và thiết bị Việt Đức. Kính thưa tất cả các vị quý khách, người đang theo dõi trực tiếp cũng như là đang theo dõi online cuộc hội thảo này. Thì trước tiên, tôi xin thay mặt công ty thiết bị đo lường kiểm nghiệm MTC xin gửi lời chào trân trọng và gửi lời chúc sức khỏe nhiệt liệt nhất đến các quý vị đang có mặt tại hội trường cũng như các quý vị đang theo dõi trực tuyến của hội thảo này. Tôi cũng xin cảm ơn bài phát biểu đầy ý nghĩa của ông Nguyễn Hữu Tư và sự có mặt đầy đủ của các vị trong buổi hội thảo này đã chứng tỏ sự quan tâm của tất cả mọi người đến Nghị định 98/2021 của Chính phủ cũng như là Thông tư 05/2022 của Bộ Y tế về quản lý trang thiết bị y tế hướng tới công tác đảm bảo chất lượng y tế và nâng cao chất lượng dịch vụ an toàn cho bệnh nhân và đội ngũ cán bộ y tế cũng như tại các cơ sở y tế trên toàn quốc. Công ty thiết bị đo lường kiểm nghiệm chúng tôi được thành lập cách đây đã gần 30 năm và sau nhiều năm phấn đấu vươn lên thành một trong các công ty cung cấp thiết bị về đo lường kiểm định hiệu chuẩn hàng đầu tại Việt Nam. Trong lĩnh vực kiểm định hiệu chuẩn thiết bị y tế, chúng tôi đã đại diện cho nhiều hãng sản xuất với cái dãy sản phẩm để mà kiểm định về hiệu chuẩn được tất cả các thiết bị y tế hiện nay có trong danh mục 05 của thông tư và nhiều các loại thiết bị khác được sử dụng trong bệnh viện. Mà trong đó thì là có hãng Fluke Biomedical của Mỹ. Hãng Fluke Biomedical là hãng nổi tiếng hàng đầu trên thế giới và đã có mặt ở rất nhiều năm trên thị trường. Và dãy sản phẩm của hãng cũng rất rộng, đáp ứng tốt các công tác kiểm định hiệu chuẩn các thiết bị y tế hiện nay trên thế giới. Với tầm nhìn hướng tới tương lai của hãng, hãng đã đưa ra các giải pháp để giải pháp tự động hóa kiểm tra các thiết bị y tế dưới kiểm cũng như là công tác quản lý thiết bị tại các bệnh viện. Điều này đã cho phép đơn giản hóa quá trình kiểm tra kiểm định và công tác quản lý thiết bị. Hiện nay, sản phẩm của hãng Fluke Biomedical cũng đã chiếm tới 80% thị phần của thế giới và được khách hàng tín nhiệm. Với mục đích như nêu ở trong chương trình hội thảo này hôm nay, công ty thiết bị đo lường kiểm nghiệm và hãng Fluke Biomedical phối hợp cùng trường cao đẳng y tế và thiết bị Việt Đức tổ chức cuộc hội thảo đảm bảo chất lượng thiết bị y tế với mong muốn được chia sẻ kiến thức về đảm bảo an toàn thiết bị y tế nói chung, đặc biệt là trong ngày hôm nay là chia sẻ kiến thức kinh nghiệm. Chia sẻ kiến thức kinh nghiệm về việc kiểm tra các thiết bị về lồng hấp trẻ sơ sinh và máy phá rung tim. Chúng tôi đặc biệt mời đến hội thảo ông Jerry Gio, giám đốc đào tạo quốc tế của hãng Fluke Biomedical để thuyết trình các vấn đề trên. Chúng tôi hy vọng qua cuộc hội thảo hôm nay sẽ giúp các quý vị thu hoạch được nhiều nhất sự hiểu biết và để góp phần làm nên sự thành công của các quý vị trong công việc này. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn sự có mặt quý vị cũng như là của quý vị cũng như toàn thể các quý vị đang theo dõi buổi trực tuyến hôm nay. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn bài phát biểu của ông Trần Thắng. Và tiếp sau đây như quý vị thấy thì chương trình buổi sáng ngày hôm nay thì ngài Jerry sẽ giới thiệu về tổng quan về đó chất lượng trang thiết bị y tế cũng như về chất lượng của máy phá trong tim. Sau đó chúng ta sẽ có team break từ 9 giờ từ 10:30 đến 10:45. Sau team break ta sẽ có về một giải pháp quản lý trang thiết bị y tế tự động hóa đến từ hãng Fluke Biomedical và sẽ tiếp theo đó là cuối cùng là thực hành kiểm tra chất lượng và với sự hướng dẫn của ngài Jerry.
và cũng không để quý vị phải chờ đợi thêm. Chúng tôi xin điểm vào nội dung chính ngày hôm nay. Với phần đầu chương trình, ngài Jerry Jones sẽ chia sẻ cho chúng ta về tầm quan trọng của đảm bảo chất lượng trang thiết bị y tế. Xin mời ông Jerry đi sân khấu. Please welcome to stand Speaker Jerry Jones to introduce about the presentation. Thank you very much for coming. Thank you for allowing me to share with you from my learning and my experience. We will talk a little bit first about what is medical device quality assurance and why it matters. Xin cảm ơn các quý vị đại biểu đã đến đây hôm nay. Ông Jerry trước tiên sẽ giới thiệu với quý vị về tầm quan trọng của việc đảm bảo chất lượng thiết bị y tế. Okay, next slide. Good. So, medical equipment doesn't just work and keep working without attention. Các thiết bị y tế thì không thể nào cứ làm việc mãi mà nó vẫn trong trạng thái tốt mà không cần có sự chăm sóc của người sử dụng. The responsibility of biomedical engineering department is to make sure that the medical equipment is safe and effective for clinical use, and that patients therefore are safe in the hospital to get well. Nhiệm vụ của các phòng đầu tư và các phòng kỹ thuật ở trong bệnh viện là đảm bảo các trang thiết bị y tế được hoạt động lúc nào cũng chính xác và lúc nào cũng an toàn. Next slide. There are three goals, just three. If we remember these and we work towards them, we will have a good program. Có ba cái mục tiêu chỉ cần ba cái mục tiêu chính này chúng ta cần hướng đến thì sẽ luôn luôn giữ được cho thiết bị y tế lúc nào cũng hoạt động. The first is to ensure safety of the medical device, so the medical device is safe to use. Đầu tiên là an toàn, thiết bị y tế lúc nào cũng phải được lúc nào cũng phải đảm bảo an toàn. The second is to make sure that the measurements that are made on the patient by the medical device are accurate. Điều quan trọng thứ hai là phải đảm bảo rằng cái phép đo của thiết bị y tế khi đo trên bệnh nhân là lúc nào cũng phải chính xác. And the third is to make sure that it's ready for patient use. Medical equipment is of no use if it's sitting broken, can't use. Thứ ba là phải đảm bảo rằng thiết bị y tế lúc nào cũng phải ở trong trạng thái là sẵn sàng sử dụng. Thiết bị y tế mà ở trong trạng thái hỏng hóc thì không có tác dụng gì hết. So next slide, please. So often the medical device manufacturer provides in the service manual for their brand and each model of medical device, not only the test procedure, but how often it should be tested. Các thiết bị y tế với những cái model khác nhau hay hãng sản xuất khác nhau thì đều có đi kèm với cả hướng dẫn vận hành và hướng dẫn bảo dưỡng. Thì các hướng dẫn vận hành, hướng dẫn bảo dưỡng này không chỉ bao gồm cái quy trình bảo dưỡng của nó mà có thể sẽ đưa ra cả cái thời gian, tức là cái thời gian mà cần bảo dưỡng bao lâu một lần. But sometimes the medical device manufacturer is in a country where there is no regulation and no requirement for them to share this information. Tuy nhiên có những trường hợp mà một vài cái nhà sản xuất từ những nước mà không có quy định về việc là phải chia sẻ cái thông tin là bắt buộc phải thực hiện đến việc kiểm định hay kiểm tra thiết bị y tế này. Or the medical device is old
and no longer supported by its manufacturer, but you still have it in use in your hospital. So you still have to figure out how often to test. Ngoài ra thì là còn trường hợp là khi mà các quý vị có những cái có những cái thiết bị y tế đã thuộc và không còn được hỗ trợ của nhà sản xuất. Tuy nhiên là những thiết bị y tế đó vẫn còn đang sử dụng được và vẫn đang sử dụng thường xuyên, thì lúc đó cái nhu cầu và đánh giá là bao lâu cần kiểm tra thiết bị y tế đó một lần là cần thiết. So in order to give another way, a method, a way of determining how often we should test the medical device so that it's available, it's safe, and it meets its performance spec, I will talk about briefly next. Vậy nên để giúp quý vị đánh giá được là làm thế nào để biết bao lâu cần kiểm tra các thiết bị y tế đó một lần, thì tiếp theo ông Jerry sẽ chia sẻ một cách khái quát những thông tin, những cái kinh nghiệm sau. The method is a risk-based assessment. Phương pháp sử dụng là phương pháp đánh giá rủi ro của thiết bị y tế. The risk to who? The risk to the patient if they are connected to the medical device. Rủi ro ở đây là rủi ro đối với bệnh nhân khi mà thiết bị y tế được sử dụng cho bệnh nhân. So basically there are 5 criteria, and under each criteria we have some choices that we need to choose a response. Có 5 tiêu chí ở đây và mỗi tiêu chí này chúng ta đều phải chấm điểm. Tổng điểm của các tiêu chí này sẽ là phương pháp để đánh giá. Then we move whatever the value for that choice is over to the risk score column. Chúng ta sẽ đưa các cái điểm này vào trong cái cột đánh giá rủi ro. And we add them up and we get a total risk score. Tổng điểm của cột đánh giá rủi ro đó sẽ là cái tổng điểm đánh giá. Whatever the value of the total risk score helps us understand how often we need to test. Tổng điểm đánh giá này sẽ cho chúng ta biết là bao lâu chúng ta cần phải kiểm tra cái thiết bị y tế đó một lần. So if it is a total score of 8 or lower, then we will test on incoming inspection, acceptance testing, and after each repair. And that's all. Nếu mà tổng điểm đánh giá mà dưới 8 thì chúng ta sẽ đánh giá cái thiết bị đó This is very low risk to the patient. Nghĩa là những cái thiết bị đó là có cái rủi ro rất thấp đối với cả bệnh nhân. If the total risk score is 9 up to 12, then it tells us we can test that medical device, certainly during acceptance testing, incoming inspection, and after a repair. But for routine scheduled maintenance, we will test one time in the year. Nếu mà tổng điểm mà từ 10 cho đến 13 thì là chúng ta sẽ đánh giá thiết bị đó một năm một lần. Xin lỗi, vừa rồi thì em nghe nhầm. Nếu mà tổng điểm dưới 8 thì chúng ta sẽ đánh giá 2 năm một lần, là vì cái thiết bị đó thì độ rủi ro rất là thấp đối với bệnh nhân. Thế còn nếu mà tổng điểm nó từ 8 cho đến 13 thì trừ khi là lúc nghiệm thu hay là lúc sau sửa chữa thì bình thường chúng ta sẽ phải kiểm tra đánh giá các thiết bị đó một năm một lần. If the total risk score is 13 or higher, we will test the medical device, certainly acceptance testing and after repair, but for routine scheduled maintenance testing, twice in the year, about every 6 months. Nếu mà có các cái thiết bị mà có tổng điểm rủi ro mà lớn hơn 14 ấy, thì chúng ta sẽ cần phải đánh giá và kiểm tra các thiết bị này 2 lần một năm, khoảng độ 6 tháng một lần. Next slide, please. So this is this one does not show total risk score. Oh yes, it's 10. Go back. Here. The total risk score of this device is 10.
So it is between 8 and 12. So we will test one time in the year in addition to incoming inspection and after repair. Đây là một ví dụ như thiết bị này có tổng điểm là 10. Với cái tổng điểm rủi ro như thế này thì chúng ta cần phải đánh giá thiết bị một năm một lần. Tất nhiên là trừ trường hợp là thiết bị mới nhận về hay là thiết bị sau khi sửa chữa. For a more detailed explanation of how we choose in each of the criteria, please, we will refer you to our advantage training courses under medical device quality assurance testing. Hướng dẫn chi tiết để đánh giá từng điểm này là cũng có ở trên trang web advantage training của Blue Biomedical. Okay, next slide, please. Okay, we already covered this. This is just how we interpret the total risk score. Đây chính là cái hướng dẫn về cách đánh giá của tổng đánh giá cái thời gian kiểm tra dựa trên tổng điểm rủi ro mà ông Terry vừa nói. Next slide, please. All right, so the next few slides go into the more detail about what is each criteria means. I will not cover those today. Again, please we refer you to the medical device quality assurance testing course series in our advantage. Ở đây tiếp theo là cái tiêu chí đánh giá rủi ro chi tiết. Thì hôm nay ông Larry sẽ không nói kỹ về các điểm này vì để học được chi tiết về các điểm này thì các quý vị có thể tham khảo ở trên trang advantage training của Blue. Okay, and next, and next, and next, next, stop. All right, here is one more. No, one more. Yeah, one more. Here are some examples where we did the worksheet to get the total risk score and determine how often we should test. So in this case, we are showing you the ventilator, and that may be it's a total risk score of 17, which means twice in the year. But what you need to know about ventilators is some ventilators, the periodic testing, the scheduled testing is based on use hours. And there's a use hour meter on the ventilator. And so after some number of use hours, the manufacturer says, do this series of tests. Ở đây là một cái mẫu ví dụ những cái tổng điểm về rủi ro của các thiết bị y tế, và như các quý vị thấy thì ví dụ như là máy thở có tổng điểm là 17, tức là với cái tổng điểm này thì chúng ta nên kiểm tra và thử nghiệm máy thở 2 lần trong một năm. Tuy nhiên là ông Terry có đưa thêm một ý kiến là các nhà sản xuất thì họ hay nói về chuyện là họ hay quyết định về là cái số giờ sử dụng trước khi mà các cái máy thở này cần kiểm tra. Thì trên máy thở thì nó sẽ có một đếm thời gian cái số giờ đã sử dụng, thì dựa trên cái bộ đếm đó sau một cái số giờ nhất định thì nhà sản xuất người ta sẽ yêu cầu là sẽ phải có bao nhiêu bài test được thực hiện sau cái số giờ sử dụng đó. So why do I say a ventilator is like twice in the year? In the 1970s, when I entered biomedical engineering, we were testing ventilators every month. Tại sao ông ấy nói về việc là một máy thở thì cần thử nghiệm 2 lần trong một năm? Thì ông Gary có nói là vào những năm 1970 mà ông ấy cũng được gọi là gia nhập vào tham gia vào cái việc mà thử nghiệm hay là đảm bảo chất lượng thiết bị y tế, thì thời điểm năm 70 người ta thử nghiệm máy thở mỗi tháng một lần. So why now do we say only twice in the year? Because ventilators have become much more reliable. The technology is much better today than it ever was in the past. Hiện nay thì máy thở đã được thiết kế để trở nên an toàn hơn rất nhiều. Vậy nên là hiện giờ chúng ta
Hiện giờ khuyến cáo là chỉ cần thử nghiệm là 2 lần trong một năm. So the total risk score process, the method that we are teaching, helps us adjust according to our testing, how often we test, according to the reliability and the overall reliability of the medical device. Cái cách tính cách tính của ở trong của hãng ấy, thì cũng tính đến cả những cái trường hợp mà thiết bị nó đã được nâng cấp và thiết bị cái độ an toàn của thiết bị đã được cao lên. Just one more comment. The last row says exam table. Exam table, exam light, those kinds of medical devices need to be tested, but they are so low risk of injury to the patient that we can afford to test only on acceptance testing, incoming inspection, and after repair, and in between, let it run till fail. Đối với cả những cái thiết bị như là giường bệnh nhân, mọi người có thể nhìn thấy là cái độ rủi ro của nó đối với bệnh nhân là rất là thấp. Vậy nên là trừ khi là sửa chữa hay là mới nhận về thì thực ra là cái nhu cầu để kiểm tra nó là không cao và có thể sử dụng cho đến lúc nào hỏng thì thôi. In between, you see the rows that has infusion devices, it has electrosurgery, although I would test that twice per year, but electrosurgery and patient monitor, those will all be one test in the year because they are a moderate risk, kind of middle risk. Với những thiết bị như là bơm tim điện hay là máy đo oxy khi mọi người nhìn thấy thì cái mức độ rủi ro của nó cũng trung bình, vậy nên chúng ta nên kiểm tra và kiểm định một lần một năm. Okay, so next slide, please. So some of the things, the reasons that we test have to do with the risk to the patient and what could go wrong. So in most of the cases, the maintenance of the medical device costs the hospital or the government less if we do the scheduled testing than it will if we run everything until it breaks. Also, the uptime, the availability of the medical device is more available, not less. If we run till fail, the failure may be hard to troubleshoot and cost a lot of money in parts replacement compared to if we do the regular testing. Thực ra thì cái việc kiểm tra và kiểm định thiết bị y tế này thường xuyên nó có thể giúp cho bệnh viện hay là chính phủ giảm được cái chi phí cho thiết bị, là do khi mà so sánh với việc mà để cho thiết bị bị hỏng thì cái việc mà kiểm tra kiểm định thiết bị y tế này kéo dài tuổi thọ của thiết bị y tế, cộng thêm với việc là cái chi phí sửa chữa sẽ được giảm đi rất nhiều và cái thời gian sử dụng và cái số lượng thiết bị y tế có thể sử dụng được nó sẽ tăng lên. Okay, we are not just repairmen and ladies. We're not. We don't just sit down in the shop and wait for things to break. Chúng ta không phải là đơn vị sửa chữa, vậy nên là chúng ta sẽ không phải là những cái người mà đợi cho thiết bị y tế hỏng rồi sau đó sửa chữa. We know the technology. That's our expertise. The doctor and the nurse know the patient and the problems of the patient. That's their expertise. We join together to help them use the medical device. It's a tool in their tool bag. If they don't know how to use it well, we will have many user errors, and it will come to be reported to us as broken medical device. Medical device is okay. Or other kinds of error that we can help avoid by going and meeting with the clinical staff in each clinical unit and making sure they understand how to use the medical device. Lúc là không chỉ là những chuyên gia về kỹ thuật, họ hiểu biết về thiết bị, họ còn kết hợp rất nhiều những bác sĩ và với những cơ sở y tế, những người hiểu về bệnh nhân và hiểu về
cái vấn đề xảy ra đối với bệnh nhân. Nhờ cái sự kết hợp đó mà chúng tôi có thể đưa ra những cái thiết bị để giúp bác sĩ giảm thiểu được những cái lỗi xảy ra khi mà sử dụng các thiết bị y tế. There are two other circumstances that have less to do with patient and patient care and more to do with maintaining the medical device. The manufacturer of the medical device is required under most regulations in the world to notify if there is an update that needs to be done. Just like on your phone reminds you or your computer reminds you, time for software update. Same thing, you will get a notification. Update, upgrades, and also recall. I'll cover recall in a minute. Có một cái trường hợp nữa mà bệnh nhân thì không quan tâm, nhưng chúng ta là những người mà bảo đảm về chất lượng thiết bị y tế phải quan tâm. Đấy là ở các nhà sản xuất thiết bị bao giờ cũng có quy định và cũng được các tiêu chuẩn quốc tế họ quy định về việc là phải thông báo đến bệnh nhân và phải thông báo với các cơ sở y tế, đơn vị sử dụng về việc là đã có những cái update mới và chúng ta phải có những là update các cái sản phẩm của chúng ta theo cái khuyến cáo của nhà sản xuất. Okay, so it is our responsibility as biomedical engineers and experts on the technology to keep up to date all of the equipment based on receiving those notifications and taking action to make sure whatever needed to be done is done. Whether we do it ourselves or whether we call the manufacturer's field service department and field service engineers to come in and do that update or corrective action for us, it's still our job for the hospital we work for to make sure that that action is taking place. Đấy là nhiệm vụ của bệnh viện và nhiệm vụ của những kỹ sư y sinh về việc là phải đảm bảo rằng các cái thiết bị y tế đã được cập nhật theo cái khuyến cáo của nhà sản xuất, và chúng ta phải cập nhật cái điều đó một cách kịp thời. So it's different than calling the electrician or calling the plumber. That's not us. We are the experts in the technology. That is what our job is. If you are studying to become a biomedical engineer, you are working as a biomedical engineer, this is part of your job when you do it well. Nếu mà bệnh viện hay là quý vị mà làm công việc của kỹ sư y sinh thì đây vừa rồi là những cái công việc mà chúng ta phải làm tốt. Okay. All right. So next slide, please. All right. So overall, this slide is just talking about benchmarking. How well is our biomed department working compared to the best biomedical departments in the world, certainly in our country, but in our world. So we have a great example, some great examples already here in Vietnam about biomed departments that are working very hard to do what I just described. Ở đây cái slide này nói về việc là cái chương trình kiểm tra sẽ giúp cái việc mà phát triển chất lượng y tế nó tốt lên như thế nào. Các ví dụ không chỉ ở Mỹ mà còn cả ở Việt Nam cũng đã giúp cho cái thiết bị y tế được. We should also be careful about the test equipment that we use to perform the testing. Chúng ta cũng nên cẩn thận lựa chọn những cái thiết bị để kiểm tra cho thiết bị y tế của mình. When the test equipment is very old, it has not been kept up to date with new innovations in the medical device that needs to be tested. It may not be able to do the test in the correct way so that the testing on that medical device is properly done. Nếu mà chúng ta sử dụng những phương pháp cũ hay những thiết bị kiểm tra cũ thì có thể nó sẽ không kiểm tra được hết các cái tính năng mới ở trong các thiết bị y tế mà chúng ta đang sử dụng. So it is not a situation where you can just acquire or buy the test equipment and use it forever. I'm sorry. You need to keep up to date, and we try to help with that
as a provider of world-class test instruments that are up to date and can test even the newest, most innovative medical device. Rất tiếc là những cái thiết bị kiểm tra thì không thể nào mà chỉ cần mua một lần rồi sau đó là có thể sử dụng để kiểm tra mãi mãi được. Chúng ta cần phải cập nhật những thiết bị y tế đó để theo kịp với thiết bị kiểm tra đó, để theo kịp với các thiết bị y tế. Thì hãng Fluke Biomedical, các thiết bị của hãng chúng tôi cập nhật và kiểm tra những cái thiết bị y tế mới nhất hiện giờ. We realize we're not the only company that makes test equipment that you will want to use. We get that. But our reputation means a lot to us. Our reputation is that we are best in class. Chúng tôi không phải là cái bên mà cung cấp cái thiết bị kiểm tra y tế duy nhất, nhưng mà chúng tôi tự tin về cái việc chúng tôi là nhà sản xuất thiết bị kiểm tra y tế tốt nhất thế giới hiện giờ. And also we care that you are able to use all of our test equipment, which is why we provide the online on-demand training and training events like this, where someone like me, a subject matter expert, can come out and share new information, can answer your questions. We have a tech support team that stands ready to answer your questions, and a channel partner, a distributor in MTC, who is able to handle problems early here in Vietnam. And if they need help, we back them up. Chúng tôi cũng nhận thấy có nhu cầu của quý khách hàng về việc nâng cao trình độ về kiểm tra chất lượng thiết bị y tế. Vậy nên hãng Fluke Biomedical có thiết kế chương trình Advanced Training, tức là chương trình cho phép khách hàng có thể tự đăng ký và tự học các bài thử nghiệm các loại thiết bị y tế khác nhau. Ngoài ra thì nếu quý vị đại biểu hay quý khách hàng có yêu cầu gì về mặt hỗ trợ kỹ thuật thì các chuyên gia ở hãng Fluke luôn luôn, các chuyên gia hãng Fluke như là công ty của MDC luôn luôn sẵn sàng để hỗ trợ về mặt kỹ thuật cho các quý vị. Okay, end of that commercial. Thank you for listening. Vâng, cảm ơn vì đã lắng nghe một vài cái quảng cáo rồi. Okay, now we are going to shift our topic from general medical device quality assurance programs and biomed departments, how they should look, to specifically what are the testing requirements, what is the intended use of a defibrillator medical device. Chúng ta sẽ đi từ cái bài vừa rồi hướng dẫn chung về các thiết bị y tế nên được kiểm tra với thời lượng như thế nào, sang một cái bài cụ thể hơn để là phương pháp và cái cách kiểm tra máy công ty. So no better way to try and help you understand this than to go through a example test procedure. This test procedure that we will talk about is not the brand and model specific test procedure. That's the one from the manufacturer in the service manual of that medical device. We strongly recommend that you use that test procedure. But just for purposes of our training here, we will pick a little bit more general view in this test procedure. Không có cách nào để quý vị hiểu rõ hơn là cái cách chúng tôi sẽ hướng dẫn chi tiết từng quy trình kiểm tra của thiết bị thử nghiệm máy thông tin. Tuy nhiên cái bài thử nghiệm này nó không phải là bài thử nghiệm cụ thể cho một cái model nào của một hãng sản xuất nào, và đây là một quy trình chung. Thì cái quy trình để kiểm tra thử nghiệm cho bất kỳ một model nào sẽ được nằm ở trong hướng dẫn bảo dưỡng của hay gọi là service manual ấy, của cái hãng sản xuất đó. Và chúng tôi khuyến cáo một cái mạnh mẽ là quý vị nên theo cái hướng dẫn bảo dưỡng đó của các nhà sản xuất, cụ thể các bài kiểm tra nào cần được thực hiện, và nhà sản xuất khuyến cáo cho sản phẩm cho các thiết bị y tế để chuẩn bị. Tuy nhiên ở đây thì chúng tôi cũng đưa ra những cái bài kiểm tra chung có thể được thực hiện đối với máy phá thông tin. Okay, so specifically,
Let's review the intended use of the defibrillator. Chúng ta trước tiên thì chúng ta hãy xem lại, xem nhanh lại về cái mục đích sử dụng của máy phá thông tin. There are two major intended uses of a defibrillator. Có hai mục đích chính của máy phá thông tin. First one, life saving. The patient is in cardiac arrest. Their heart is, we say, fibrillating. It means it's just the quiver. It is not really pumping blood at all. Thứ nhất là khi mà tim của bệnh nhân ngừng đập, lúc đó thì bệnh nhân lúc đó tim bệnh nhân không thực sự đập nữa. Because it's not pumping blood, it means no oxygen is going to the cell, including the brain, and no carbon dioxide is being pulled out of those cells. So, bởi vì tim không đập nên là máu không được bơm về các tế bào ở trong người, kể cả tế bào não, và cũng oxy không được đưa đến những tế bào đó, và CO2 cũng không được đưa ra khỏi tế bào, các tế bào. So from the moment the cardiac arrest begins, there are only 4 minutes before brain damage begins. Từ khi mà tim ngừng đập thì chúng ta chỉ có 4 phút kể từ lúc tim ngừng đập cho đến lúc mà não bị tổn hại. So that means the defibrillator must work first time and every time. Vì vậy mà máy phá thông tin phải đảm bảo hoạt động từ lần đầu tiên và mọi lần tiếp theo mà chúng ta cần nó. There is no other way to save the life of this patient. Trong trường hợp này không có một phương pháp nào khác có thể cứu được tính mạng bệnh nhân trừ thiết bị này. Therefore, it's important for us to make sure that that defibrillator is going to properly deliver its energy and be effective in the clinical therapy on the patient called defibrillation. Vì vậy mà chúng ta phải đảm bảo rằng thiết bị máy phá thông tin được cấp được đủ năng lượng và hoạt động được đúng các cái chức năng của máy phá thông tin. The second intended use of the defibrillator is when the patient's heart rate is very, very fast, too fast. Trường hợp thứ hai mà máy phá thông tin cần được sử dụng là trường hợp ngược lại, tức là khi mà tim của bệnh nhân đang bị đập quá nhanh. This means that the heart is beating so fast that there is it increases the risk of death to the patient from any impact on the chest or anything at the wrong time, because the heart is beating so fast. The two-way of the QRST complex, ECT complex, the energy may get delivered, or the heartbeat may try and happen on the T wave. If that happens, the patient will become asystolic, flatline. Trong trường hợp mà tim đập quá nhanh thì điều đó dẫn đến rủi ro chết người cho bệnh nhân khi mà bệnh nhân bị kích thích vào lồng ngực, hoặc là khi tim bị kích thích vào đúng cái pha T ở trong vùng pha QRST ở trong biểu đồ tim. Thì khi mà tim bị kích thích vào cái pha T đó thì tiếp theo là nhịp tim đập sẽ trở nên phẳng, và lúc đó thì bệnh nhân sẽ nguy kịch. So to prevent that flatline from happening, the doctor, the nurse will try medication to settle the heart down, bicarbonate and some other drugs to use to settle the heart down, to help the heart slow itself. Trong trường hợp mà tim của bệnh nhân đập quá nhanh thì là bác sĩ hay là nhân viên y tế sẽ cố gắng sử dụng các phương pháp như là sử dụng thuốc để làm chậm lại nhịp tim. But those medications don't always help the heart. The heart may continue to beat too fast. Nhưng mà các phương pháp đó thì không phải lúc nào cũng hiệu quả và lúc nào cũng giúp bệnh nhân làm chậm nhịp tim lại. Nhiều khi là sử dụng xong các phương pháp đó nhưng nhịp tim của bệnh nhân vẫn đập nhanh. So there is a function on the defibrillator called sync, meaning synchronized cardioversion.
Vậy nên là ở trên thiết bị phá thông tin thì có một chế độ gọi là chế độ đồng bộ, thì thiết bị sẽ được đồng bộ với cả nhịp tim của bệnh nhân. In this case, the defibrillator function is looking at each of the R waves and trying to make sure it synchronizes to the R wave in order to deliver energy just at the right time and never on the T wave. Trong trường hợp này thì máy phá thông tin sẽ cố gắng tìm được nhịp tim và đồng bộ với cả nhịp tim của bệnh nhân. Từ đó máy phá thông tin sẽ đưa cái năng lượng kích thích, cái xung kích thích vào cái pha R của nhịp tim và không được đưa vào trong pha T. So then what we are trying to do is verify that that functionality of the defibrillator is properly working. Chúng ta phải đảm bảo và phải kiểm tra được cái việc là máy phá thông tin phải hoạt động được đúng trong cái trường hợp là nó đồng bộ với cả nhịp tim của bệnh nhân. So the international standards about defibrillator minimum performance and safety includes test steps that we will do using the test equipment. We will demonstrate for you about how to verify accuracy of output energy and how to ensure that the sync function of the defibrillator is properly working in the right duration of time. Tiêu chuẩn quốc tế về yêu cầu tối thiểu của hoạt động của thiết bị của máy phá thông tin thì yêu cầu chúng ta kiểm tra các cái tính năng như ông nói vừa rồi. Thì tiếp theo sau đây ông Jerry sẽ làm cái demo về thiết bị cho quý vị để quý vị xem. Chúng ta phải kiểm tra độ chính xác của cái năng lượng đưa ra từ máy phá thông tin và kiểm tra cái khả năng đồng bộ máy phá thông tin với bệnh nhân. So we looked at a study and a report that was done a little while ago and has been updated since about what kind of technology failures can happen and do happen in defibrillators in general across the world every year. In the United States alone, there have been more than 85,000 incidents where there was an actual technology failure in the defibrillator. This slide lists some of those failure, the components of failure or the ways of failure. Ở Mỹ thì các FDA và các cơ sở y tế đã thống kê về cái số lượng lỗi và các loại lỗi xảy ra đối với cả thiết bị y tế, đối với cả máy phá thông tin. Thì riêng máy phá thông tin ở Mỹ thôi, người ta đã đến được hơn 85.000 trường hợp là máy phá thông tin bị lỗi. Okay, so we have, when we say chip failure, what we mean is an integrated circuit chip on the board in the defibrillator is failed. Ở đây khi mà chúng tôi nói về lỗi chip, tức là trong mỗi thiết bị máy phá thông tin thì đều có chip và mạch điều khiển, thì chip và mạch điều khiển đó có khả năng bị lỗi. Some of the memory circuits, the algorithms that are there for certain kinds of defibrillators to identify arrhythmias and determine which arrhythmias can be shocked and which ones cannot, those can fail. Có những loại máy sốc tim tự động thì là các loại chip này nó có thể tự nhận ra được vấn đề về tim của bệnh nhân và tự đưa ra cái phương pháp sốc phù hợp. Tuy nhiên là khi mà cái chip bị lỗi thì cái khả năng nhận biết và cái khả năng đưa ra cái loại sốc phù hợp đó nó sẽ bị ảnh hưởng, nó sẽ bị lỗi. Battery failure. If the defibrillator is intended to work on its battery and the battery doesn't provide power, that is a failure. It can happen during clinical use, and it means the defibrillator is useless. Lỗi pin ở đây rất dễ hiểu khi mà mọi người nhìn thấy lỗi pin, khi mà thiết bị máy phá thông tin hoạt động bằng pin và bị lỗi pin thì tức là máy phá thông tin đấy là vô dụng.
That can happen for a lot of reasons. Either someone forgot to plug the defibrillator back in to allow the battery to recharge, or the charging circuits have a failure, or the battery itself is a fail. Có rất nhiều nguyên nhân xảy ra vấn đề về pin. Đơn giản nhất từ việc là nhân viên y tế quên không sạc pin, cho đến những cái lỗi của mạch sạc hay là lỗi của bản thân cái viên pin đó. So those are some of the reasons for failures, no matter whether we're doing the periodic testing or not, which means either we're not testing enough things or we're not testing often enough. Các cái vừa rồi là các cái lỗi cơ bản có thể xảy ra, thì những cái điều đấy sẽ xảy ra khi mà một là chúng ta không kiểm tra không kiểm tra đầy đủ các bản test, hoặc chúng ta không kiểm tra đủ thường xuyên cho thiết bị của chúng ta. So, for example, if the defibrillator is an AED, automatic external defibrillator, designed for anybody to be able to use, because we only have that 4 minutes from the beginning of cardiac arrest before brain injury occurs. And AED, the manufacturer may say, oh, it tests itself. You don't have to test. No, that 85,000 incident that includes AEDs. It means the defibrillator tested itself okay, but it still failed. So we need to find out why. Ở đây có những thiết bị y tế mà nhà sản xuất có nói là có chức năng tự kiểm tra. Tuy nhiên trong 85.000 cái trường hợp mà các máy phá thông tin bị hỏng ấy, thì bao gồm rất nhiều các trường hợp là máy phá thông tin có chức năng tự kiểm tra, và kể cả những cái máy phá thông tin tự động, cái loại mà không cần bác sĩ mà cũng có thể người bình thường cũng có thể sử dụng để cho bệnh nhân, thì những máy đó mặc dù nó tự kiểm tra nhưng khi mà được thử nghiệm lại thì nó vẫn nằm trong cái số 85.000 thiết bị y tế, 85.000 máy phá thông tin mà bị hỏng. So what do we do about that? The manufacturer says no need to test, but we know we do need to test. Vậy chúng ta làm gì với trường hợp đó? Kể cả khi nhà sản xuất có nói rằng thiết bị y tế này tự kiểm tra được, thì chúng ta cũng vẫn phải thực hiện việc kiểm tra các thiết bị y tế này. So now is a good time to make use of our risk-based assessment. Đây là lúc phù hợp để chúng ta sử dụng cái bảng đánh giá rủi ro này. When we follow the risk-based assessment and fill in the worksheet, the University of Vermont did this for defibrillators, and their total risk score was 13. Means test the defibrillators all kinds twice per year. Đại học Vermont ở Mỹ đã thực hiện cái bảng đánh giá rủi ro này, và tổng điểm của nó là 13 dành cho máy phá thông tin. Tức là mọi loại máy phá thông tin cần được kiểm tra và thử nghiệm ít nhất là 2 lần một năm. So manually operated defibrillators are a little different and simpler to test. The AED or shock advisory defibrillator may require some additional testing steps because there's more functionality. It's newer technology that we need to test. But in any case, we will still do twice per year. Với các cái máy phá thông tin đời mới, nó có nhiều các tính năng hơn, vậy nên là có thể sẽ có nhiều loại test cần được sử dụng hơn. Tuy nhiên, điều cơ bản là chúng ta vẫn phải thử nghiệm 2 lần một năm. Remember, our objective here is to keep the defibrillator always working because it needs to work first time every time. Hãy nhớ rằng ở đây một điều quan trọng là chúng ta phải đảm bảo là máy phá thông tin luôn luôn được phải ở trạng thái sẵn sàng hoạt động và hoạt động tốt. Bởi vì máy phá thông tin mà có vấn đề khi mà chúng ta cần thì cái giá phải trả nó sẽ rất lớn. So we may decide that certain kinds of defibrillators, like AED or those with shock advisory,
we will test more than twice per year if our failure rate, our risk-based assessment shows us we need more frequent testing. Nếu chúng ta thử nghiệm và các cái thông số khi thử nghiệm chúng ta đưa ra và thống kê chúng ta đưa ra ấy, thậm chí nó có thể đưa ra những kết luận rằng không phải chỉ có 2 lần một năm đâu, còn có thể là phải thử nghiệm với tần suất cao hơn nữa. Alright, so we know that we need to do defibrillator testing. We need to run the risk-based assessment because sometimes the manufacturer tells us, well, you don't need to test. We know we do need to test. So we've done that. Now, what would we expect the equipment that we need to do the test procedure? And remember, we're talking right now today about a general test procedure that we would use for any defibrillator. Chúng ta đã biết rằng chúng ta phải thực hiện cái thiết bị máy phá thông tin này. Thế thì chúng ta cần những cái loại thiết bị nào, loại máy kiểm tra nào để thực hiện việc kiểm tra máy phá thông tin? Thì sau đây là những thiết bị cần được sử dụng. So you can see on the slide that we have a list of some kinds of test equipment. ESA 615 is an electrical safety analyzer that we happen to make. What it should really say here is an electrical safety analyzer is needed. Ở đây là cái quy trình mà cho các thiết bị kiểm tra cho mọi cái loại máy phá thông tin, không chỉ cho một cái model cụ thể nào. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy là ngoài thiết bị thử nghiệm máy phá thông tin thì một cái bài kiểm bắt buộc phải kiểm đối với các thiết bị y tế dùng điện, đấy là bài kiểm tra an toàn điện. Vậy nên là thiết bị kiểm tra an toàn điện cần phải được sử dụng. The next item is a defibrillator analyzer. In this case, we name the Impulse 7000, especially if we have pacemaking built into the defibrillator. Otherwise, we could use Impulse 6000. But in any case, you need a defibrillator analyzer. Thiết bị tiếp theo cần được sử dụng đương nhiên là thiết bị kiểm tra máy phá thông tin. Thì ở đây là lúc có model là Impulse 7000 dB có thể được sử dụng. It shows that you need an ohm meter, but let me just suggest that the electrical safety analyzers that we make are able to do ohm resistance measurements. So if I have my electrical safety analyzer already, no need for an extra ohm meter because the tests I need to do in the procedure are able to be done using my electrical safety analyzer. Ở trên slide thì mọi người có thể nhìn thấy là có yêu cầu về thiết bị đo điện trở hay là ôm kế. Tuy nhiên là nếu mà quý vị mà có thiết bị ESA 615 của hãng thì trong thiết bị ESA đã có tích hợp tính năng là đo điện trở rồi. Vậy nên chúng ta lại không cần sử dụng ôm kế ngoài. And then the final thing is proper connectors, so we can make safe connection between the medical device, the defibrillator, and our test equipment. Ngoài ra thì cần các cái phụ kiện kết nối để kết nối với thiết bị giấy kiểm. Okay, next slide, please. Okay, no matter what medical device we're talking about, we always will begin any testing with visual physical inspection. Bất cứ thiết bị y tế nào mà chúng ta kiểm tra thì việc đầu tiên và việc quan trọng mà chúng ta cần kiểm tra đấy là kiểm tra bằng mắt thường và kiểm tra các tình trạng bên ngoài của thiết bị. Is there any obvious damage to the display screen, the enclosure or chassis, to the power cord where it connects, or along the power cord itself, the patient connections, ECG cables and lead wires, and the like? All of those things we need to look at visually, and if they look bad, then we need to do something about it correctly. Các cái việc mà kiểm tra bằng mắt thường nó bao gồm ví dụ như là tình trạng màn hình như thế nào, tình trạng của dây nối như thế nào, hay là các dây kết nối với bệnh nhân, ví dụ như là dây ECG nó có đang ở tình trạng tốt không. Từ những cái tổn thương nào mà chúng ta có thể nhìn thấy ở mắt thường thì chúng ta phải đưa ra phương án xử lý. Okay, next.
Then we will do an electrical safety test. And that whole subject of electrical safety is a whole nother at least half day worth of training. So I will refer you please to the electrical safety training in Advantage Training online, and go into details there. Tiếp theo là bài kiểm tra về an toàn điện. Đây là bài kiểm tra bắt buộc đối với tất cả các thiết bị y tế sử dụng điện. Tuy nhiên là bài kiểm tra này nếu mà muốn nói chi tiết thì nó mất nửa ngày. Vậy nên là ông Terry thì có đưa ra lời khuyên mọi người là nên xem bài này chi tiết, xem bài đào tạo này chi tiết ở trên trang Advantage Training của Fluke. We need to know, because the defibrillator is powered by mains, it's also powered by battery. We need to know how much leakage current is available to flow, especially because our patients may have a catheter that goes directly into the heart or something like that, that puts them at a higher risk. And that leakage current may be higher than the heart's own current flow, which means it overwhelm the heart and it may drive the heart into fibrillation. Chúng ta cần thiết bị y tế mà sử dụng điện, kể cả dùng nguồn hay là dùng pin, thì chúng ta vẫn phải kiểm tra an toàn điện để kiểm tra cái dòng dò của nó như thế nào. Đặc biệt là những cái dòng dò, mà có thể đi qua những cái kết nối của thiết bị, đi vào qua dây kết nối của thiết bị, đi vào pin. Thì khi mà những cái dòng dò đó mặc dù rất nhỏ, nhưng mà khi mà đi vào tim của bệnh nhân thì gây ra cái nguy hiểm cực lớn cho bệnh nhân. Okay, next slide. All right, so remember I said in the 85,000 incidents that happen almost every year in the United States alone, battery failure was part of the problem. Batteries don't last forever. They don't. Trong 85.000 cái lỗi của máy phá thông tin được phát hiện ở Mỹ, chỉ ở Mỹ thôi, thì trong đó có rất nhiều trường hợp mà xảy ra là do vấn đề của pin của máy phá thông tin. Pin của máy phá thông tin thì rất tiếc là sẽ không sử dụng được mãi mãi. So, I'll just give you an example. Many of you ride a motorcycle, there's a battery in your motorcycle. If you have owned your motorcycle for very long, you know that battery will fail and you need to replace it. When you think about how often you end up needing to replace that battery, it's about every 2 years, every 24 months. Same thing for any battery chemistry that we will use to power a medical device, including defibrillator. Ở đây thì rất nhiều quý vị là có sở hữu xe máy ấy. Mọi người có thể hình dung là cái ắc quy trong xe máy của mình ấy, thì cái tuổi thọ của ắc quy nó rơi vào cũng trung bình khoảng 2 năm. Vậy nên là nó cũng tương tự như là pin dành cho máy phá thông tin, nên là chúng ta phải thay pin 2 năm một lần. So again, it does not matter the battery chemistry. It could be lead acid battery, like in your motorcycle, could be a gel battery, could be nickel cadmium, could be nickel metal hydride, could be lithium. It does not matter. After 24 months, replace it, otherwise it will fail during clinical use. Không cần biết là cái pin của quý vị là pin của máy phá thông tin của quý vị là đang sử dụng công nghệ nào, kể cả là pin ắc quy trì hay là pin lithium hay là kể cả những cái loại pin mới, thì sau 2 năm sử dụng làm ơn hãy thay pin, nếu không thì nó sẽ có rủi ro là chết pin vào lúc mà chúng ta đang cần sử dụng nó. We don't spend a lot of time anymore in the United States or Western Europe trying to test the battery to see if I have the right load in order to do the proper testing for the battery life. To try and determine is the battery going to continue to work is time wasted. Just replace at 24 months and move on. You have a lot of other testing that needs to be done besides that one.
Ở châu Âu và ở Mỹ thì họ đã ngừng cố gắng cái việc là thử nghiệm pin để xem là có thể tận dụng được thêm cái pin này quá 2 năm hay không, hay là kéo dài tuổi thọ của cái pin này, cố dùng thêm. Tuy nhiên là cái việc thử nghiệm đó thì nó vất vả và nó tốn kém hơn so với việc là thay pin, trong khi chúng ta còn rất nhiều các bài thử nghiệm đó khác cần phải thử nghiệm. Vậy nên là hãy thay pin sau 2 năm và tập trung vào việc thử nghiệm những cái tính năng an toàn khác. Okay, except for AED defibrillators, every defibrillator has a strip chart recorder and a little paper strip chart that prints out. That paper, that strip chart recorder puts a time and a date on the paper as the paper runs. The time and date is important because in a life-saving situation or a synchronized cardioversion situation, the time and date matter. That's what's going to go on the doctor or the nurse's report, especially about time of death if we're not successful. Ở trên những cái máy phá thông tin, trừ cái loại máy phá thông tin tự động mà dành cho người không phải là chuyên gia y tế, không phải là chuyên viên y tế như là bác sĩ hay y tá ấy, thì các máy phá thông tin đều có cái bộ ghi và bộ in dữ liệu. Thì cái thời gian ở trên máy thì nên được kiểm tra và căn chỉnh lại nếu cần thiết. Cái việc chỉnh lại thời gian ở trên máy phá thông tin cho khớp với cả thời gian của đến giờ ở bệnh viện ấy, nhiều khi nó rất là quan trọng. Ví dụ như trong trường hợp mà chúng ta không thành công. The defibrillator is not connected to the internet. It's not connected to cell towers. It's not probably connected to anything other than itself. So today we each carry one of these, right? Cell phone. Do we worry about time and date anymore about our cell phone? No, it's automatically driven from the cell tower or Wi-Fi. But that's not true of a defibrillator. It's not connected to anything. So we need to make sure we look at the time and date, make sure it's correct to the moment that we're doing the testing, go into the defibrillator settings and adjust it accordingly to make sure it is correct on the day and the time we did the testing. Nhiều khi là giờ chúng ta có thói quen là như ví dụ điện thoại của chúng ta thì bây giờ nó toàn là tự động chỉnh giờ theo GPS hay là theo Wi-Fi. Nhưng mà ở trên máy phá thông tin thì rất tiếc là nó lại không kết nối với cả Wi-Fi hay là GPS. Vậy nên là cái phần mà chỉnh giờ này chúng ta vẫn phải thực hiện bằng tay. Okay. Next. Okay. Okay. So the step 7, make sure that the defibrillator will operate on its battery. Fine. We are also going to be doing more thorough testing around the battery and the charging circuits in a test called charge time test. So you can do this test, which means disconnect from mains, turn the defibrillator on, does the power up on battery. Okay, you can do that. Or we can just do it on the charge time test. Việc thử nghiệm pin thì họ còn thực hiện thêm một bản thử nghiệm pin nữa, đấy là thử nghiệm thời gian sạc. The step 8 is the paddle continuity. This test is required under the international standards for minimum performance and safety of defibrillators. It is to ensure a couple of things. First of all, that the battery connections are going to be properly connected, but it also means that there are no broken wires in the defibrillator paddles and the connection to the defibrillator itself. Bài thử nghiệm thứ 8 như mọi người nhìn thấy là thử nghiệm cái độ dẫn của bản cực hay của dây. Thì cái bài thử nghiệm này được yêu cầu ở trong tiêu chuẩn quốc tế về cái hoạt động, khả năng hoạt động tối thiểu của máy phá thông tin. Bài thử nghiệm này thì có một vài ý nghĩa, ví dụ như là kiểm tra xem pin có kết nối tốt với cả dây không,
và ngoài ra thì là những cái mối nối hay là những cái phần dẫn điện ở bên trong bản cực hoặc là trong cái dây của thiết bị có bị hư hỏng hay không. Also, paddles are not the only thing that gets used to connect the defibrillator to the patient. Sometimes we use pads. So these are larger pads. They're not the ECG electrodes, but larger pads, and we use a cable like the one shown in the picture. That cable, we need to do the continuity test. Nhiều lúc là không phải lúc nào chúng ta cũng sử dụng những cái bản cực kim loại của máy phá thông tin, có thể là chúng ta sử dụng những cái bản cực dùng một lần như là hình ở trên slide. Thì với những trường hợp mà không sử dụng bản cực kim loại và sử dụng bản cực dùng một lần thì chúng ta vẫn phải kiểm tra cái độ dẫn hay là cái thông mạch của dây dẫn của máy phá thông tin. In that case, the pads themselves are used once and throw away. I mean, used once, used on one patient and then throw away. Trong trường hợp mà sử dụng bản cực một lần như mọi người có nghe tên của nó thì tức là chỉ được sử dụng đối với một bệnh nhân và sau đó là phải vứt đi. So we just test the cable. Nên là chúng ta chỉ cần kiểm tra dây là được. Next. Okay. All right, heart rate accuracy. Our defibrillator analyzer also includes ECG simulator. So we connect up the ECG lead wires to the defibrillator, and we want to verify the accuracy of the heart rate from ECG. Thiết bị thử nghiệm máy thông tin DP 7000 thì Impulse 7000 DP thì là cũng có chức năng là mô phỏng cái nhịp tim của bệnh nhân. Vậy nên là chúng ta có thể mô phỏng và sau đó chúng ta kết nối với máy phá thông tin để xem là máy phá thông tin nó có đo được chính xác cái nhịp tim của bệnh nhân không. So we set the ECG heart rate coming from the simulator part of our analyzer to the defibrillator at 60 beats per minute, and the accuracy needs to be within plus or minus 15% of that value. I'm sorry, 5. Thank you. 5%. Cái đặc điểm này thì chúng ta kết nối thiết bị dưới kiểu với thiết bị kiểu, và thiết bị dưới kiểu phải đưa ra được cái phép đo nhịp tim với sai số không quá 5% sai số của máy mô phỏng. All right. The step number 10 is about recorder speed, meaning the strip chart recorder. The ECG waveform or arrhythmia is going to print out on that recorder, so the doctor or even the cardiologist will diagnose from the paper, never from the display screen of the defibrillator. Therefore, the speed at which that recorder is running matters, so that the frequency shows properly. How often is the heart beating? What is the frequency of whatever signal it is? That all matters in the diagnosis. So we will test the speed. Thiết bị phá thông tin thì là sẽ có đi kèm với cả bộ và với cả máy in giấy. Thì những cái nhịp tim của bệnh nhân sẽ được in ra từ cái máy in giấy này, chứ không phải các bác sĩ tim và nhân viên y tế họ nhìn vào cái thông tin ở trên giấy để đánh giá cái sự rối loạn tim của bệnh nhân, chứ không phải nhìn ở trên màn hình của máy phá thông tin. Vậy nên là chúng ta phải kiểm tra cái tốc độ in của cái máy in giấy này của máy phá thông tin. The paper has little squares and big squares, graduation on the paper that are already there. So the way we will do this test is to start the strip chart recorder running and press and hit the event marker built into the defibrillator. And watch for about a minute, about 60 seconds, and then hit the event marker again. And then we will count how many of the big and small squares between the two event markers. That tells us the speed of the paper.
Ờ, cái phương pháp thử nghiệm cái tốc độ của máy in này thì chúng ta có thể thực hiện như sau. Bản thân trên cái giấy in này, nó đã có những cái ô vuông nhỏ rồi, thì chúng ta có thể ấn in, thực hiện in. Sau đó thì chúng ta chờ khoảng 1 phút, và sau đó đếm lại cái số ô này để xem là cái thời lượng in ra ở trên giấy nó có khớp với cả cái thời gian mà chúng ta đã in hay không. Okay, if it's wrong, if the speed is too fast or too slow, it may cause an improper diagnosis by the doctor and the wrong treatment or therapy decision by the doctor, and that is not good for the patient. It increases risk to the. Nếu mà cái máy in này in với tốc độ quá chậm hay quá nhanh thì cái thông tin nó đưa ra nó sẽ sai lệch với tình trạng thực tế của bệnh nhân, gây ra cái việc là bác sĩ người ta sẽ chẩn đoán không chính xác cái tình trạng của bệnh nhân, từ đó đưa ra cái phác đồ điều trị nó không đúng. Okay, next please. We will be verifying the operation of alarms. What alarms are we talking about? High heart rate, low heart rate, and any other vital sign parameter that the defibrillator can measure. We will look at high and low limits. We can do that in a different way. And that's part of the overall, whatever this, the patient monitor part of the defibrillator. So I'm not going to go into a lot of detail here, but all we do to test this is to set the high and low limits so that whatever heart rate we're sending will be too high or too low, and the alarm, audible and visual, will occur. Chúng ta phải kiểm tra các cái tính năng báo động của máy phá thông tin. Cái tính năng báo động chính là tính năng báo động khi nhịp tim quá chậm hoặc quá nhanh, nhưng nó còn những cái tính năng báo động khác. Thì cách để kiểm tra các tính năng báo động này đơn giản chỉ là chúng ta đặt cái nhịp tim ở trên máy kiểm tra chậm, hoặc là đặt nhịp tim rất nhanh để xem là máy phá thông tin của chúng ta có báo động hay không. Okay, so enough about that one for right now. Now we get to defibrillator output accuracy. Tiếp theo chúng ta sẽ đến bài kiểm số 12, đấy là bài kiểm về độ chính xác của năng lượng đầu ra. Output energy accuracy needs the defibrillator analyzer to receive the energy. So because it is more accurate than the defibrillator, and we need to make sure that the defibrillator, whatever we set on the defibrillator, is what we can measure on through our analyzer. Thiết bị kiểm thì cần được sử dụng cho cái bài thử nghiệm này, bởi vì thiết bị kiểm nó sẽ đo được với độ chính xác cao hơn so với cả máy phá thông tin. Vậy nên là mục tiêu của chúng ta ở đây là phải đo được cái thiết bị, đo được cái năng lượng đầu ra của máy phá thông tin đúng theo những cái gì mà chúng ta cài đặt ở trên máy phá thông tin. And we follow the manufacturer's test procedure. They will say more than one output energy setting must be tested. How many depends on that manufacturer and the model of defibrillator in question. Chúng ta có thể tìm được cái phương pháp kiểm của độ chính xác năng lượng đầu ra này ở trong cái hướng dẫn bảo dưỡng của nhà sản xuất. Nhà sản xuất người ta sẽ nói rất cụ thể về việc là phải kiểm ở bao nhiêu mức năng lượng và cái cách và kiểm với cách như nào. But it should never be just one energy setting. Tuy nhiên là sẽ không bao giờ kiểm ở chỉ một điểm năng lượng, như thế là không đủ. Should be at least three, something in the middle, something low, something max. Ít nhất là chúng ta cần kiểm ở 3 điểm năng lượng khác nhau của máy phá thông tin, một cái ở mức thấp, một cái ở mức trung bình và một cái ở mức cao. If you were to plot on a graph the measurements, low, middle, and maximum, it would make a curve, right? And you want pretty linear function there.
So imagine that you're doing that. All you're going to see here is the number, the measurement value for each one. The more points, settings that you test, the more you know about the proper, whether the defibrillator is properly functioning across its full design specification. Các vị càng kiểm nhiều điểm ấy, thì nó càng đưa ra một cái kết luận chính xác hơn về cái hoạt động của máy phá dung tim, nó có được hoạt động đúng theo cái thiết kế của nó hay không. Manufacturers who sell their defibrillators for use in the United States and Western Europe are required to test, before they send the defibrillator to you, are required to test every single energy setting, and not only at the 50 ohm load, but more than the 50 ohm load for every setting. Việc kiểm tra này thì đối với cả ở Mỹ và châu Âu thì họ quy định là nhà sản xuất trước khi mà đưa máy đến cho khách hàng cần phải kiểm tra độ chính xác của năng lượng đầu ra ở tất cả các mức năng lượng mà cái setting của máy phá dung tim cho phép, và họ không chỉ kiểm tra ở một mức tải mà họ yêu cầu kiểm tra ở các mức tải khác nhau. Best practice and our advice on acceptance testing: when the defibrillator is brand new, you just get it for the first time in your hospital, or after you send it away for repair and it comes back, do that same amount of energy settings and testing to make sure that that medical device is working properly to its spec. Trust but verify. Lời khuyên của chúng tôi ở đây là hãy làm như vậy đối với cả các cái thiết bị y tế, các cái máy phá dung tim mà quý vị mới mua về, tức là hãy kiểm tra toàn bộ các mức năng lượng ở trên cái máy phá dung tim đó để đảm bảo cái máy phá dung tim nó đang hoạt động tốt. Mặc dù chúng ta tin nhà sản xuất nhưng mà chúng ta hãy tự kiểm tra lại. So we need to be pretty tight. The specification for high limit and low limit for accuracy is going to come from one of two places: the international standard or the manufacturer's set procedure. That's where it needs to come from. Các cái bài kiểm này thì quý vị có thể lấy một là từ trong hướng dẫn bảo dưỡng của nhà sản xuất, thứ hai là từ các tiêu chuẩn quốc tế. Okay. If it passes, good. If it fails, it means we need to not put that defibrillator in clinical use, but troubleshoot and repair and repeat the test. Nếu mà nó đạt thì không vấn đề gì, nhưng mà nếu mà nó fail bất cứ một chỉ tiêu nào thì chúng ta cần phải đưa nó vào diện phải sửa chữa. Okay, next slide. Okay, we're there. Okay. Step number 13 here, output energy at maximum setting. We're going to do that in the charge time test anyway. So I think, don't worry about that. We'll talk about it in the charge time test. Cái năng lượng đầu ra mức cài đặt tối đa này thì chúng ta sẽ nói ở cái bài nói chi tiết hơn ở cái bài tiếp theo, ở cái phần tiếp theo. So step 14 is the charge time test. Charge time test means how long did it take from the moment we pushed the charge button on the defibrillator till the time we hear the ready tone from the defibrillator. That amount of time, there is a testing limit. It has to be within. Bài kiểm tra là thời gian nào? Đây là bài kiểm tra là đến thời gian để xem là từ cái lúc mà chúng ta bấm nắp máy phá dung tim cho đến lúc mà chúng ta nghe được là máy phá dung tim báo là đã sẵn sàng để xài, thì thời gian đó là bao lâu? So the charge time test is described in the international standard as follows. The 10th maximum energy setting discharge on battery, not mains, on battery. The 10th of 10 is the one during which we will measure the charge time. And I'll explain a little bit more about that next.
Ở trong tiêu chuẩn quốc tế ấy, thì họ yêu cầu là phải kiểm tra cái thời gian nạp này 10 lần, và ở khi sử dụng pin, tức là khi thực hiện bài kiểm tra này thì không cắm điện vào trong cái máy phá thông tin mà phải sử dụng máy thông tin phá thông tin khi nó đang cung pin, và chúng ta phải thực hiện cái việc nạp xả 10 lần. So we're going to be at maximum setting anyway. So step 13 was what is the output energy measurement for accuracy? We're going to do that in 9 times anyhow before we do the charge time test. Right? We just need 10 discharges at maximum energy on battery. Trong 10 cái lần thử nghiệm nạp xả này thì chúng ta cả 10 lần chúng ta đều đo cái năng lượng đầu ra ở mức tối đa. Ở mức tối đa thì nạp xả 10 lần, và chúng ta đều đo cái mức năng lượng đầu ra của máy phá thông tin. Ở lần thứ 10 thì chúng ta đo thêm một phép đo nữa, đấy là phép đo thời gian này của máy phá thông tin. And by the way, we should be reporting each measurement value and pass or fail each time during these 10. Nhất tiện thì chúng ta mỗi lần nạp xả này chúng ta đều phải ghi chép lại, và chúng ta đều phải ghi lại là nó đạt hay không đạt ở lần nào. Okay, so what are we testing exactly during this charge time test? We're testing the battery, the charging circuit, including the capacitor condition inside the defibrillator. In the defibrillator, we are charging a capacitor, and when we press the shock buttons on the paddles, we are discharging all of that, the value, the energy in that capacitor all at once to the patient. So the charge time test is looking at all of this all at the same time, and the effect on the charge time would be if the capacitor is getting old or wearing out for any other reason, or there's a problem in the charging circuits, or the battery really isn't able to keep up with that number of maximum energy deliveries, we will know because the charge time will be outside the pass fail. Cái ý nghĩa của cái bài thử nghiệm nạp xả này để người ta đánh giá các thành phần của thiết bị của máy phá thông tin, bao gồm cả pin, cả mạch sạc và cả tụ điện ở trong máy phá thông tin. Bởi vì chúng ta biết là máy phá thông tin thì mỗi lần nạp nó sẽ nạp năng lượng vào trong cái tụ ở trong máy phá thông tin này, và khi chúng ta ấn xả thì toàn bộ năng lượng ở trong cái tụ đó sẽ xả ra bệnh nhân, xả ra ngoài thông qua cái tấm mạng rồi. Thế thì khi chúng ta thực hiện cái việc kiểm tra nạp xả này thì chúng ta kiểm tra không những được pin, phần mạch điều khiển, mà chúng ta thử nghiệm được cả phần tụ nữa, là vì cái tụ sau khi sử dụng với một thời gian dài thì cái tụ nó bị kém đi. Khi cái tụ bị kém đi, nếu chúng ta thực hiện thì chúng ta sẽ thấy là cái thời gian nạp của nó sẽ bị lâu hơn so với mức quy định. Ở đây. Okay, next slide, please. So the next step suggested is to measure the energy delivery from the battery after we hear the ready tone, wait 60 seconds and see how much energy the defibrillator delivers. Why is that? Why is that? Why do I care? Ở đây bài kiểm tra thứ 15 mọi người thấy là kiểm tra năng lượng sau 60 giây nạp. Bài kiểm tra này tức là như thế nào? Chúng ta ấn nạp cho máy phá thông tin, và sau đó chúng ta không xả mà chúng ta đứng chờ 60 phút, rồi sau đó ta mới đo cái năng lượng nó xả ra. Vậy thì tại sao chúng ta cần phải thực hiện cái bài này? So for those of you who have had electronics training, we learned about the component called the capacitor. And in that training, we learned that the capacitor charges up and then discharges. And not only that, but the way the capacitor discharges, if we just let the energy fall off, is it charges up and then the charge reduces over time in a predictable way.
This test is specifically to look at the capacitor and its functionality. Is it a good capacitor, or do we need to think about that it has a problem? Cái bài kiểm tra này thì để kiểm tra trực tiếp cái tình trạng của cái tụ ở bên trong máy phá thông tin. Như nếu mọi người có ai có nền tảng về điện thì đều biết là trong tụ, nguyên tắc của tụ là khi mà chúng ta ấn nạp thì nó nạp vào tụ. Tuy nhiên sau đó kể cả chúng ta không ấn xả thì cái tụ đó nó cũng sẽ tự xả. Nó sẽ tự xả dần dần ở một cái mức mà theo cái gọi là cái tính chất vật lý của cái tụ đó. Vậy nên là khi mà chúng ta không ấn xả, cái tụ đó nó sẽ xả dần dần. Thì từ việc đo xem là cái tụ đó nó xả bao nhiêu trong vòng 1 phút thì chúng ta đánh giá được cái tình trạng của cái tụ đấy có tốt hay không. Ở đây tức là nếu mà cái tụ mà nó xả quá nhiều thì cái tụ đấy nó không tốt nữa. Okay, but this also tells us another thing about our skill in doing testing, for object testing, and also for deficient testing. We need to be ready to push the shock button as soon as we hear the ready tone from the defibrillator. Because of the nature of the capacitor, if we wait, the longer we wait, the more of that energy bleeds down. And so we are not measuring the full energy that was in the capacitor and then gets delivered. So in general, since we know this will happen, we're going to look specifically at this and wait specifically for 60 seconds before pushing shock button. Under the other test, we hear the ready tone and press the shock button right away. Because we need to measure the total energy, not the bleed down. Ở đây cái bài kiểm này thì nói cho chúng ta một cái kinh nghiệm khác nữa khi mà chúng ta thử nghiệm máy phá thông tin. Đấy là khi mà thử nghiệm máy phá thông tin thì sau khi chúng ta nạp xong ấy, thì ngay khi mà thiết bị ngay khi mà máy phá thông tin báo là đã nạp đầy thì chúng ta phải ấn nút xả ngay lập tức. Là vì nếu mà chúng ta ấn nút xả chậm thì như mọi người thấy ở đây là bản chất vật lý của tụ điện là nó sẽ tự xả. Nên là nếu mà chúng ta ấn chậm thì là năng lượng nó sẽ tự xả mất một phần rồi, và chúng ta sẽ đo ra không phải là cái mức năng lượng tối đa và máy phá thông tin nó có thể đo được, tức là chúng ta sẽ tạo ra sai số phép đo của chúng ta. Okay, most modern defibrillators also have a safe way to get rid of an extra charge in the defibrillator. So let's say we're in a life-saving situation in the emergency room or someplace. And we're charging up, we are not successful first charge, first delivery, second delivery, and we charge the defibrillator again to be ready for the next therapy, but then we don't need to use. Ở đây bài kiểm tiếp theo là nó để kiểm tra cái tính năng an toàn của máy phá thông tin về khả năng tự xả. Chúng ta đặt ra một cái trường hợp ví dụ như là chúng ta đang thực hiện phá thông tin cho bệnh nhân cấp cứu ấy, thì sau khi mà chúng ta thực hiện một vài lần rồi và sau đó chúng ta nạp tiếp, nhưng mà sau đó nhận ra là không cần thiết phải sốc bệnh nhân thêm một lần nữa. We need a safe way to get rid of that extra charge. And we don't want to just push the discharge paddles again into what? We're in clinical use, we have no defibrillator analyzing then. So the manufacturer creates a way for us to safely, and the nurse or the doctor to safely discharge that extra unused charge. Trong trường hợp mà cái năng lượng bị thừa đó lưu trữ ở trong máy phá thông tin thì chúng ta cần một cái phương pháp để tự xả nó đi một cách an toàn. Chúng ta không thể nào mà nhưng mà không nên là cứ thế ấn xả ra không khí. Trước khi mà ở thời xưa ấy, thì đúng là sau đó những cái năng lượng thừa có nhiều trường hợp là các bác sĩ cứ ấn xả ra không khí, ấn tay ra không khí, thì cái cách đó thực ra là cách không an toàn. Vậy nên là các nhà sản xuất máy phá thông tin thì họ cũng đưa vào cái chức năng an toàn, đấy là sau một thời gian thì nó sẽ tự xả cái năng lượng thừa đi. How it's done is different for each brand and model of defibrillators, so we can't really describe it here. Cái cách tự xả đấy như thế nào thì nó lại khác nhau tùy theo
từng cái model này tùy theo phương pháp của từng nhà sản xuất. Vậy là The question becomes, how do you verify that there's no energy left? thế thì câu hỏi ở đây là làm nào để chúng ta kiểm tra được là cái chức năng tự xả đấy của nhà sản xuất nó có đang hoạt động tốt không? So after we safely use the manufacturer's way to get rid of that extra charge, what we can do is have our analyzer ready and try one more discharge, one more shock, not a new charge up, one more shock, just to be sure there's no energy left to deliver. Cái phương pháp để kiểm tra thì rất đơn giản. Chúng ta chỉ việc là sau khi mà máy báo là đã tự xả thành công rồi thì chúng ta đo thêm, chúng ta ấn xả vào thiết bị đo một lần nữa để xem là cái năng lượng còn lại có cái lượng năng lượng còn lại nào nó bị xả vào máy đo hay không, và nếu máy đo thông báo là giá trị đo được khoảng không có năng lượng nữa thì tức là cái chức năng này đã hoạt động tốt. So now who are we protecting by verifying this internal discharge safe way? We are protecting now the doctor or the nurse, because if they leave an energy unused on a defibrillator and somebody bumps the shock button with the person nearby or touching the paddles, now we hurt somebody. So that's who we are protecting with this test. Cái bài kiểm này thì được thực hiện không phải để bảo vệ bệnh nhân mà để bảo vệ chính bác sĩ hay là y tá, những người mà sử dụng thiết bị phá thông tin ấy. Là vì nếu mà cái máy phá thông tin đấy nó vẫn còn bị lưu năng lượng thừa trong đó thì có khả năng xảy ra việc là vô tình người sử dụng vô tình chạm vào hay ai đó vô tình chạm vào, và có thể là cái năng lượng đó nó bị xả qua người đó và cái người chạm vào đó sẽ bị thương. Next. All right. Remember we talked about the second intended use of the defibrillator was a synchronized cardioversion to slow down the too high heart rate of the patient. We need to test that functionality. We call that sinh test. Chúng ta mọi người có nhớ rằng ở đầu buổi thì ông đã nói rằng cái máy phá thông tin này nó được sử dụng với một mục đích rất là làm chậm nhịp tim của những người và bị nhịp tim nhanh, đúng không ạ? Thì cái để làm chậm nhịp tim của những người đang nhịp tim nhanh như thế thì máy phá thông tin đồng bộ được với cả nhịp tim của những người đang bị loạn nhịp tim đó. Thế thì chúng ta phải kiểm tra cái khả năng mà đồng bộ này của máy phá thông tin. Okay, so in the way that we're going to do this test is it says on the slide, we will use normal sinus rhythm as the kind of ECG we will send to the defibrillator at 60 beats per minute. Now, that's very different from the real clinical situation. The clinical situation may be a mono or poly V tachycardia, which is a high heart rate, very, very fast, so very, very high heart rate. But in order to follow the standards and most of the manufacturer's test procedure, we're going to do this with normal sinus rhythm at 60 beats a minute. And in this case, after we do the charge on the defibrillator, we need to press and hold the shock button until the energy is delivered. Như mọi người nhìn thấy trên slide thì cái phương pháp để thử nghiệm cái bài kiểm đồng bộ này, đấy là chúng ta cài đặt ở cái nhịp tim bình thường và ở cái chế độ tim bình thường, và chúng ta thực hiện đồng bộ. Như ông Henry có nói là thực ra cái điều này thì nó không hợp lý mà lắm về mặt y tế, là vì khi mà bệnh nhân mà bị khi bệnh nhân mà bị loạn nhịp tim với nhanh nhịp tim ấy, thì nó sẽ không phải ở trong trường hợp này. Tuy nhiên là tiêu chuẩn quốc tế thì đã quy định như vậy và các nhà sản xuất họ cũng quy định như vậy, tức là để kiểm tra cái tính năng này thì chúng ta kiểm tra ở cái chức năng đo bình thường ở 60 nhịp tim trên phút. Okay, so why do we press and hold? It's because the defibrillator needs to find the R wave.
Để thực hiện cái việc thử nghiệm này thì chúng ta cần phải ấn nạp, và sau đó khi chúng ta ấn xả thì không phải là chúng ta ấn xả ấn một phát là nhả ra, mà chúng ta phải ấn và giữ để cho cái máy tháo thông tin nó tìm được và đồng bộ được nhịp tim của bệnh nhân, và sau đó nó sẽ xả vào đúng pha R ở trong cái biểu đồ tim của bệnh nhân. When it finds the R wave, it then can allow the energy to be delivered. So we press and hold the shock button. The defibrillator finds the R wave and then allows the delivered energy to happen. And we make a measurement not about the output energy, but about the amount of time required by that defibrillator to find the R wave and allow the discharge. Ở đây thì như chúng ta vừa nghe là cái bài kiểm tra này, máy nó phải tìm được cái pha A, pha R của nhịp tim của bệnh nhân, và sau đó đưa năng lượng sốc vào đúng pha R đó. Ở đây trong bài kiểm tra này chúng ta không đo cái năng lượng được đưa vào pha R đó, mà chúng ta đo cái thời gian tính từ lúc máy nó bắt đầu đồng bộ cho đến lúc nó có khả năng nó tìm được cái pha R và đồng bộ với cả nhịp tim của bệnh nhân và đưa được năng lượng vào tim của bệnh nhân. The allowable amount of time with normal sinus rhythm and 60 beats per minute for the defibrillator to find the R wave and allow the delivery is 60 milliseconds. 60 milliseconds. No more. Thời gian đồng bộ cho phép ở trong bài test này chỉ là 60 mili giây. Okay, it's a measurement of time. Đây là bài kiểm tra đo thời gian. All right, so now what's left is, because this is a general test procedure for any defibrillator, there are specific things that may be added that need to be tested by the manufacturer of a specific brand and model of defibrillator. So step 19 allows for that to be happening. Bởi vì cái bài present này thì nó không cho bất cứ một cái máy cho cái máy phá thông tin cụ thể nào, mà cụ thể từng máy phá thông tin thì nhà sản xuất có thể người ta sẽ khuyến cáo thêm những cái bài kiểm khác ngoài những cái bài kiểm ở trên này. Vậy nên là ở đây ở mục 19 thì chúng tôi có khuyến cáo là nếu nhà sản xuất yêu cầu thêm cái bài kiểm tra nào thì chúng ta phải thực hiện cái bài kiểm tra đó. Okay, and now the last step, a little advice from your Uncle Jerry. Okay. You need, because the clinical unit in the hospital where the defibrillator is being kept and will be used, they have settings in that defibrillator that they are used to, that are familiar. When we do this testing, we're going to change all those settings in order to do the testing. If we don't put those settings back to the familiar ones that the clinical department expect, when you drop it off, before you get back to your shop, the phone will ring and the clinical department is going to say, "What did you do to my defibrillator?" Because you didn't return it to the familiar settings. So be sure you write those down first, and in this last step, put those settings back where they were, and then take the unit back for clinical use if it's safe. Một lời khuyên từ ông Jerry là một lời khuyên từ kinh nghiệm, và với chúng ta những cái người làm việc là thử nghiệm cái máy sốc tim này thì mọi người cần nhớ một điều là đối với bệnh viện hay là các cơ sở y tế thì máy phá thông tin của họ trước khi đưa đến chúng ta họ đã sử dụng và họ đã có những cái setting mặc định của họ rồi, và họ vẫn sẽ nghĩ là những cái setting đó nó sẽ vẫn giữ nguyên như vậy. Thực tế khi chúng ta thử nghiệm thì các cái setting nó lại bị thay đổi đi. Vậy nên lời khuyên của ông Jerry ở đây là chúng ta phải ghi chép lại những cái cài đặt gốc đấy trước khi chúng ta thử nghiệm, và sau đó chúng ta thử nghiệm xong chúng ta phải cài đặt lại cho khách hàng những cái cài đặt gốc đó. Nếu không thì ông ấy có nói là nếu không thì chúng ta ngồi chưa ở chỗ là khách hàng hoặc là bác sĩ người ta đã gọi đến, người ta bảo là ông đã làm gì với cái máy sốc tim của tôi và bây giờ nó hoạt động không giống như trước nữa.
Vậy nên là đây là một kinh nghiệm mà mình phải thực hiện trước khi mà mình thử nghiệm đấy. Nếu không sau khi thử nghiệm rồi là các cái setting mình không còn nhớ là họ setting như thế nào nữa. Just good advice. If you forget, it's okay, because if you forget, the clinical department will call you and remind you, hey, what about this? Mình cũng sợ là mình quên gọi là vì kiểu gì, nếu mình quên thì bệnh viện họ sẽ gọi để nhắc là tại sao lại không làm cái việc đó. Okay. All right. That's what we have to cover in the presentation on defibrillator testing. Do we have to take a break now? Yes. And then come back. Yes. Okay. So I turn it back over to my friends from MTC to tell you what is next on the agenda. Vừa rồi là bài thuyết trình của ông Jerry cụ thể về các cái bài kiểm tra cần thực hiện cho máy phá thông tin. If you give Jerry's presentation and your finish cảm ơn quý vị đã có lắng nghe những chia sẻ của Jerry. Thì bây giờ đã là 10:30 rồi, thì chúng tôi xin mời quý vị có nghỉ lễ trong ít phút, và chúng tôi cũng có chuẩn bị break ở phía trong sau. Tiếp sau khi break thì chúng ta sẽ có phần về giải pháp của Hàn Quốc, một video nho nhỏ, và sau đấy thì chúng ta sẽ tiến hành dưới sự hướng dẫn của ngài Jerry của mọi người ạ.
Globally, approximately 313 million surgeries were performed last year, many of which require general anesthesia. Underadministration can cause unintended intraoperative awareness, wherein patients are partially awake but unable to speak or move. Such incidents sometimes result in long-term psychological trauma. Overadministration can cause cardiac arrest and sometimes death. To prevent such instances, the ventilator and vaporizer functions of the anesthesia machine require routine testing to ensure patient safety. Here is an example from Anesthesiology, the official journal of the American Society of Anesthesiologists. A healthy 36-year-old woman underwent surgery on her left arm. A desflurane vaporizer was set to 3.5% to maintain anesthesia. After 5 minutes, the patient became oxygen deficient and displayed abnormally slow heart activity, followed soon after by cardiac arrest. The EKG monitor indicated the patient was sedated and transferred to the post-anesthesia care unit for observation for recovery. What happened? An X-ray revealed an accumulation of fluid in her lungs. An analysis of the equipment revealed that the vaporizer control dial was cracked internally, causing desflurane to be administered at a much higher concentration than indicated. You know, a lot of times it's not its way comes from an OEM service bay. Xin chào quý vị đã quay trở lại. Bây giờ thì Nigeria cũng sẽ giới thiệu cho quý vị một giải pháp tự động hóa quy trình để giúp các đơn vị có thể kiểm tra nhanh và chính xác bằng sử dụng giải pháp đến từ hãng Fit Biomedical, thì chính là sử dụng phần mềm để kiểm tra hóa. Sau đây là sau khi Nigeria giới thiệu qua, các bạn xem một video ngắn về giới thiệu về phần mềm kiểm tra tự động hóa này. Tiếp sau khi video thì Nigeria sẽ hướng dẫn để cho quý vị thực hành trên thiết bị của mình TP và quý vị có thể thực hành dưới những ứng dụng này. Okay. We just went through an example test procedure for testing the defibrillator. I'm sure you'll agree there were many steps, and I have to remember those steps, how to do the steps. How will I remember? How will I remember how to make the connection properly? I'm about to show you a way that we are working, something we're working on to help with that. Vâng, chào mừng quý vị đã quay trở lại.
thì ngài Teddy có nói rằng chắc chắn là chúng ta cảm thấy là để kiểm tra một cái máy thiết bị phá thông tin như thế này hay là các máy phá các thiết bị y tế thì có quá nhiều các bước, đúng không ạ? Như vừa rồi ngài Teddy mới có nói về những bước, những cái bước chung thôi mà nó đã lên đến tầm khoảng độ 18 19 các bài test khác nhau rồi. Thế thì làm nào chúng ta có thể nhớ hết được các bài test này, chúng ta có thể nhớ hết được các bước này để thực hiện cho đúng. Okay, so remember we said some medical devices we will only test one time each year. Hard to remember from one time to the next. Mọi người có nhớ rằng là có những cái thiết bị y tế chúng ta chỉ kiểm tra có một lần một năm thôi. Thế thì làm nào để chúng ta năm sau chúng ta mới nhớ được là kiểm như thế nào? Also, we need to be sure that we're all following the procedure step by step. Everybody does it the same way every time, because the information will ultimately go into a database. If we don't do all of the testing the same way, all of us, when it goes into the database, it's garbage. So garbage in, garbage out. Uniformity matters. Làm thế nào mà chúng ta có thể nhớ được từng bước, và làm thế nào chúng ta nhớ được là cái cách kết nối của bước đó như thế nào, và làm thế nào mà để cho nếu không phải là chúng ta lần tiếp theo không phải là chúng ta làm mà lại là một người mới thực hiện cái việc đo đạc này, làm thế nào chúng ta có thể nhớ được và thực hiện được chính xác. Ở đây ông em có nói là cái việc thực hiện chính xác nó rất quan trọng, là vì toàn bộ những dữ liệu này sẽ được đổ vào trong kho lưu trữ của chúng ta, hay gọi là database của chúng ta đấy. Thế thì những thông tin này mà nó không chính xác thì nó không khác gì là thông tin rác cả, thông tin rác không có giá trị gì cả. Vậy nên là cái việc thực hiện nó một cách chính xác đồng bộ lần này qua lần khác là rất quan trọng. Okay, so we are heading in a new direction with all of our current and future products to help make all this easy, whether you're a beginner or whether you're a very experienced person like me. Everybody does the same way, gets the same very good result, and we have good information to analyze. Vậy nên là hãng Fluke họ có đang đi theo một cái hướng mới. Cái hướng này để người ta đảm bảo rằng một người mà không phải là ông Gary cũng có thể thực hiện được một cách đơn giản, một cách chính xác và không phụ thuộc vào cái kỹ năng của tức là bớt phụ thuộc vào cái kỹ năng của người thực hiện đi. Okay, my friend Justin Ross is the person who will be on the video. Justin speaks English, but he speaks it very fast. We have put subtitles, but we know that still may be difficult. Don't worry. Just understand the idea, and then our friends at MTC can make an appointment with you to show you in more detail and answer your question. Anything they cannot answer, they will come back to people like me and help. Vậy nên là hãng Fluke giới thiệu một cái giải pháp tiếp theo, đây sẽ có một cái giới thiệu một cái giải pháp đi. Đây là một giải pháp mềm cho phép là tự động hóa cái việc kiểm tra thiết bị này, tức là toàn bộ quy trình thử nghiệm mọi thứ đều đã được đặt trước, và sau đấy là máy nó tự động với lại từng bước một theo đúng cái quy trình đặt trước này. Người sử dụng sẽ rất ít phải thao tác bằng cái phần mà thử nghiệm đó. Thì tiếp theo đây là đồng nghiệp của ông Terry sẽ giới thiệu thêm về cái giải pháp QA này. Thì ông ấy có xin lỗi trước là ông ấy nói hơi nhanh, không phải chỉ là ông ấy quên mất về cái việc là người nghe không phải là người Mỹ, mà thực tế là người Mỹ cũng cảm thấy là ông nói hơi nhanh. Vậy nên là nếu mà có cái việc gì mà có cái chỗ nào mà mọi người cảm thấy là chưa rõ hay không hiểu thì có thể đặt câu hỏi bây giờ, hoặc là sau video này, hoặc là đặt câu hỏi với chúng tôi ở FTC. Để có bất cứ cái vấn đề gì mà ngay cả chúng tôi không trả lời được thì chúng tôi sẽ hỏi lại ông Terry sau đấy. Okay, so now introducing OneQA. Tiếp theo là phần giới thiệu về OneQA.
In this video, we're going to show you the very first thing is let's talk about automation. The Merriam-Webster Dictionary defines automation as a technique of making an apparatus, a process, or a system operate automatically. Many companies offer some form of automation. It's usually between a CMS database, a one-way street where it's just pulling data from the medical device or from your analyzer to the CMS system. Sometimes it's a two-way, where it's pushing things back and forth. But we're not really talking about just automation. Today we're talking about workflow automation. So that sparks the question, well, what exactly is workflow automation versus just automation? So the first thing is, let's consider a standard fluid biomedical analyzer. In this case, we're using our VT series, and in this picture, the VT900A gas flow analyzer. Well, the truth about the VT900A gas flow analyzer, it's not one device. It's actually approximately 13 single-use devices all inside of this box, right down to the ability to view 16 breathing parameters at one time. But it's not just the VT900A, it's also our Impulse series, deep analyzers. And in the case of the Impulse 7000, it's actually 3 analyzers in this box and all of its tests. But it's more than that, because it's also our electrical safety analyzers and all of the tests that come with it. Not to mention, not just the tests, but the different standards. So if you are working in your hospital and you're in-house hospital private and you're following your care procedures, you're following NFPA 99, and it has to look for that. And with our ESAs, maybe you're now going to do a factory upgrade, and you notice it calls out the 62353 standard. Do you have the appropriate loads for that? This is all going to pull all these things into it for us, as well as our most recent launch, the Fluid Biomedical ProSimate multi-parameter simulator. Right now, we're able to simulate five different parameters simultaneously. Your NIVP, your SpO2, ECG, respirations, and temperatures. So now you have a unified approach to looking at a patient on the screen. Everything's synchronized, as well as the built-in pressure manometer, NIVP testing, pressure sources, leak tests, all that. All those things are just fingertips. But it's more, because one QA is so powerful that we can actually step outside the biomed field and move it to imaging field and drive our RaySafe X2 system along with all the tests with the RF system right now. And please hear me that this is continuing to be built out. And soon you'll see more and more devices added to the screen. But anything that's interoperable, you might want to start collecting some data, like the model, serial number, and calibration record of the devices connected. Once we can gather all that information, so say in 6 months you have an audit, and they want to know every device that your X2 was used on. Simple enough, come the white way, pull it up, it'll show you each and every device that X2 is used on. Or maybe you had a failure where your meter got knocked out of calibration. Well, now you need to go back for 3 or 4 months and see, make sure all those procedures were done correctly and that they had the right results. Now you can go back in and pull all that and find each and every one that was tied to. If you get into the OEM field, we record this a lot on our customers. This is going to do it for you automatically. But it's more than just this thing about the interoperable devices. How about the non-interoperable devices? How about the old legacy devices? Or maybe you have a BT group analyzer. Not a big deal. We can simply build a test procedure that will give you a yes, no answer or have a data input entry. Maybe it's a numerical entry and you can put a tolerance in. So if the answer has to be 5 and you have a tolerance of 0.5, you type in 5.3. If it's passing in a tolerance, it moves on. You still get so much of this, even if it's on interoperable devices. But it's also things as simplistic as a ruler. You can use a ruler and still get the benefits of one QA. So this is all about the devices, interoperable ones, non-interoperable ones. But there's more to workflow automation than just this, because you also need a procedure. So where do you get a standardized procedure? Well, a lot of times this data is going to come from an OEM service manual. Now you'll have a procedure, a diagram, some pictures,
some data and passwords. All these things need to be cut and pasted right into OneQA. And you can build procedures right on the OEM manual, right down to taking the graphics out so you can follow exactly through all those tips and tricks that they're giving you. But it's not just those things, because we all know after we've worked on something 2 or 3 times, we find our own things we want to record. Maybe you want to take a picture that you have to take out these 4 screws to get to the filter, or here's the access code, or oh man, you need this adapter connected this way. All those things we fret over. You know, I used to get so nervous every time I had to go to transvenous pacemakers. I had like 6 of them. I only serviced them once a year, and I would spend the first 2.5 hours trying to remember how I did it last year. You know how nice it is if I just had a picture to look at and go, oh yeah, I hooked it up just like that, and here's my steps, and click, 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 oh, I'm done. Or this one. We've all gone to OEM schools, you know, sometimes it's up to $10,000 or more per week. Hey, let's face it, we're a hot commodity right now. There's 5 biomed jobs serving 4 technicians. You get a trained technician, somebody wants to take them. But you can bring that knowledge base into OneQA so that the other guys or your other technicians can follow right along. So we talked about these procedures and what's in the procedures. But we're here, and a lot of places, even in the United States, can follow alternative procedures. So you can take that OEM procedure, and maybe you need it for an incoming inspection, right? So you have an incoming inspection procedure, and then you can extrapolate the things you need out of it to form an alternative maintenance procedure. And then maybe if you find the device broken, you need a repair procedure. OneQA has all of these capabilities where you can build multiple procedures by device and easily lock them out. So you build them, you can put them in the way that you need them and lock them down so they can't be changed. And you know that everything's being done the same way every time. This is amazing, especially in the larger networks, larger facilities, where there might be multiple versions of PM procedures sitting around. I had a friend tell me this story the other day. There was a change in the DFID manual. Half the team was doing it one way, another half the team was doing it another way, because somebody found a procedure laying underneath the desk in an old binder. So there's 2 different versions in the same shop. Here, if you update it one time, it automatically changes it to the entire network. But there's more to workflow automation than just procedures. We also have an optional asset inventory. So you can collect the make, model, serial number, very similar to what the CMMS system is doing. But here you can do things like embed pictures. So you're looking for the X-ray machine that looks like a giraffe, not the one that looks like a fire truck. And you can take a picture of that and insert it. Or maybe you can take a picture of the Zoll R series defibrillator, so the new guy goes out and he's grabbing that one, not the Zoll X series. You can also do things like add notes in there, like the code for the door where it's at is 1-2-3-4. Go in, search the ceiling tile to the left of that beam pump, so where you're going to find it. Because I don't know why people hide things in the ceiling, but as a biomed, we all know it happens. All of those notes can be collected by the specific make model serial. You can record like software versions in there. Maybe you want to put the special tools you're going to need, or make sure you let the other staff know before you show up so they can have it freed up. All that goes into this workflow automation. So all of these things, when we're done with the procedure, then we need to generate some reports. So this could be a function of the CMMS system, or this can be a standalone. The nice thing about this is, say maybe you get a call in, there's a new piece of equipment coming to the OR, you got to go and you test it real quick, and they want to print out for their records. Easy, do it right through OneQA, print it out. Or maybe you're using an Excel spreadsheet for your CMMS system. No problem at all. Complete your work order, print a PDF, attach it. You need to email somebody, PDF it. You want a concise report, you want a detailed report, whatever those reports you're looking for, it's really not a big deal. OneQA can build those reports, put your header on it, and get the pertinent information you need to your customers, and maybe hide those things like those pictures. They don't need to see all that, so let's just leave those on the background. OneQA also has an open API. So what does that mean? We're talking about, can OneQA communicate with your CMMS platform? The beautiful thing about the open API is we use a common JSON language. So we can really work with any of the CMMS providers out there and build this interface. And the beautiful thing about it is you can really build the interface how
You want it to happen. Maybe you want to drive the worker from your CMS. Maybe you want to pull the worker out, you have all the pictures, you want to drive it to 1QA. All those things are possible with an open API. Another thing about 1QA is everything we do is back to the cloud. 1QA is a cloud-based program. So anything that it captures, anything that you're doing is also going to be back up to that cloud. Anytime that you attend any biomed conference, HPMI conference, clinical engineering conference, what's being talked about? Data security. We talk about data security all day, every day. Here's the beautiful thing. If your CMS system goes down, you have a backup. If your data gets breached, you have a backup. Everything that you're doing can be captured in a separate location so that now if one goes down, you always have this 1QA as a backup. You can easily retrieve it. Whew. There's sure a lot of things here. Let's take a break. Red light. Why do we have a stoplight? As children, we all played red light, green light. 1QA is built much the same way. Anytime you complete a step of your procedure and it passes, you get a green light. Green is go. Move on to the next step. If you have a failure, you have an issue, something's out of tolerance, you get a big red circle with a white X in it. Stop. Failure. Issue. You can either then annotate the issue and open up a repair work order, or maybe you want to go ahead and facilitate the repair right now and retest that parameter, in which case you get your green light and you move on. So green is go, red is stop. So that leaves the yellow light. Well, actually, we just use white. White means not complete. We talked about interruptions. There was nothing more frustrating for me. I wasn't stationed in one hospital. I used to travel around the United States servicing medical equipment. Nothing was worse than driving 6.5 hours to the facility, doing a PM, and you're moving forward. Everybody has a question for the buyers when you're on the floor, right? You get interrupted, you didn't realize that you missed a step. You went ahead and tore down everything, closed up your work order, packed up your toolbox, drove 6.5 hours back home. You synchronized the way down. You went, oh, step 14. I definitely didn't do step 14. Now I have to go explain to my boss that I have to take another day to drive the boy back 6.5 hours, explain to the medical staff. You know what? Maybe it's not 6.5 hours, but I haven't found a biomed shop that's right beside of nowhere. We're usually about 2.5 miles away, down in the basement beside the morgue. That's a long way to figure out if you missed a step. This is a beautiful thing about 1QA. Red light, green light. If you have all the green lights at the bottom of the procedure, you get a green light. If there's one red X, you get a stop. So at the end of the day, you go through all your procedures. Anything that has a green light, don't need to worry about it. You only need to focus on those red X's that have an issue or the clear ones that weren't completed. So taking all this together, you realize that there's a lot that goes into workflow automation versus just a single line between a CMS platform and a single device. So when you put all this together in a nice neat package, this is what we are calling Fluke Biomedical's 1QA. Như mọi người thấy là vừa rồi là video giới thiệu về con QA, phần mềm giúp cho chúng ta có thể tự động hóa quy trình kiểm chuẩn kiểm tra các thiết bị y tế. Và ngay sau đây là sẽ đến phần Jerry hướng dẫn chúng ta sử dụng thực hiện kiểm tra thiết bị quảng cáo thông tin trên thiết bị y tế. Khi Jerry hướng dẫn thì có thể mở một số thiết bị ở đây nên thực hiện trên thiết bị dưới sự và sau khi đó thì chúng tôi có thể sử dụng chính phần mềm QA này để giới thiệu em là cách nó hoạt động ra sao và xuất văn bản hay là có thể tự động hóa như thế nào. Và xin mời ngài Jerry. This is Jerry. Now we will do the practice. Okay. Okay. All right, so 1QA helps us all do the same steps in the same way, shows us visually pictures, drawings of how to make connections, things like that. What we're going to demonstrate now is a manual test
according to our test procedure that we did earlier on defibrillator. I will focus on three major tests: the output power test, the sync time test, and the charge time test. And that's what I will show you. You remember there were more steps than that in the procedure, but that's what we'll focus on. Vâng, tiếp theo thì ông Terry sẽ làm mẫu cho mọi người một lần về cái cách thử nghiệm thiết bị đánh giá thông tin này. Bởi vì có mọi người nhìn thấy trên slide thì là có rất nhiều bài kiểm, nên là ông Terry sẽ tập trung vào 3 bài kiểm chính. Là thứ nhất là bài kiểm về năng lượng đầu ra của thiết bị đánh giá thông tin, xem năng lượng đầu ra khi mà mình cài đặt thì nó có ra chính xác cái năng lượng đó không. Bài kiểm thứ hai là bài kiểm về khả năng đồng bộ của bài khá thông tin, xem nó có đồng bộ với nhịp tim của bệnh nhân hay không. Và bài kiểm thứ ba là bài kiểm thời gian nặng của bài khá thông tin. Okay, first test that we will demonstrate is output energy test. Bài kiểm tra đầu tiên sẽ là bài demo đầu tiên sẽ là bài demo về năng lượng đầu ra. We will start on the case we need to do on equal 7,000. Chúng ta sẽ tập trung vào những cái bước mà chúng ta cần phải thực hiện ở trên bánh tem. So the first thing we need to do is connect the device, the defibrillator to the impulse, and the defibrillator. This defibrillator has only ECG, so we will connect the ECG cables. In this case, it is a 3-lead ECG cable, and we connect it according to the international color codes on the lead post. Ở đây thì đầu tiên là chúng ta sẽ kết nối cái dây ECG của máy dưới kiểm vào máy test. Cái gì không? Lấy đi. Khi cả tập thì cái sắm màn hình này có tắt có cái gì đó trong hôm qua thì thấy quay gần lại sát thì là Vâng, xin lỗi mọi người vì cái hình ảnh trên này nó chưa rõ lắm. tí im đấy rồi tiếp you can continue. Đây như mọi người nhìn thấy ở trên hình là có 3 cái đầu này. Đây là 3 đầu kết nối dây ECG từ máy sốc tim, từ máy phá thông tin về máy kiểm tra. The next thing we will do is select the kind of testing we want to do. That's these buttons right here. The first one says defib. That's what we're going to demonstrate. So I will select defib. Tiếp theo là chúng ta sẽ chọn cái bài kiểm mà chúng ta muốn thực hiện. Thì như mọi người nhìn thấy ở trên thì lúc này là lúc kiểm tra cái máy phá thông tin này. Đây là chế độ của máy phá thông tin. Nên là chúng ta sẽ ấn vào chế độ này. Okay, so now the tests that we want to do, here are the 3 tests that we want to focus on: energy output, sync, and charge time. Lúc F1 F2 F3 mọi người nhìn thấy là F1 là bài kiểm tra về năng lượng energy, bài kiểm tra thứ hai là bài kiểm tra về đồng bộ, và bài kiểm tra ở F2 bài kiểm tra thứ ba là bài kiểm tra về thời gian nào. So we will pick energy. Chúng ta sẽ chọn kiểm tra năng lượng. To make this look a little bit more realistic to us during the testing, we have the ability to set an arrhythmia, a waveform that would look like the patient. Ở đây thì bài kiểm này cho phép chúng ta chọn cái nút F1 để chúng ta cho phép
Thầy cho phép chúng ta chọn là cái sóng nhịp tim của bệnh nhân muốn mô phỏng. So I will select set wave. And now you see the up and down arrow. I will go over to my controls, my navigation controls, and I will select VFib. Sau khi ấn vào đó xong thì mọi người có thể nhìn thấy là máy cho chọn các loại nhịp tim mà mình muốn chọn. Ở đây thì ông ấy chọn là VFib là loại nhịp tim. And to lock it in, I press wave again, and VFib is locked in. Sau khi chọn xong thì chúng ta ấn thêm lần nữa vào lúc đó thì nó sẽ chọn là VFib. Now I pick done. Sau đó chúng ta ấn hoàn thành. And Impulse 7000 says, I'm ready, send me the energy. Sau đó thì ở trên máy sẽ hiện ra chữ ready, tức là máy nói với chúng ta rằng tôi sẵn sàng để đo rồi. Okay, now I need to do some things on the defibrillator. Tiếp theo chúng ta sẽ thực hiện bước tiếp theo ở trên máy tưới liệm, trên máy phá thông tin. So I will go to the defibrillator and set the energy level that I want to deliver. Chúng ta sẽ tiếp theo chúng ta sẽ chọn cái mức năng lượng mà chúng ta muốn. In this case, I will select 100 joules. Ở đây thì ông ấy chọn mức là 100 joule. All right. And now I am ready to take the paddles and apply them to the electrode plates on the Impulse 7000. Tiếp theo thì chúng ta sẽ tiến hành sốc bằng bản từ máy sốc vào trong máy đo. Now I will charge the defibrillator, and remember I said be ready, because when I hear the ready tone, I need to immediately shock. Okay, so charging. Chúng ta ấn vào máy nào. Ngay khi mà chúng ta nghe tiếng sẵn sàng thì chúng ta phải ấn stop. And actually, there's a problem with this defibrillator. The selection switch is faulty. And so I wanted to select 100 joules, but the defibrillator actually selected 200 joules. Okay, what did I measure? Ở đây mọi người có thể nhìn thấy là máy tính điện xảy ra một vấn đề, là vì ông ấy lúc chọn là 100 joule, nhưng mà khi mà máy thực hiện phép sốc thì nó đang lựa chọn mức 200 joule và máy thì đo được 193 joule. You can see I actually delivered 193.73 joules. So the tolerance here is plus minus 15% of the setting. 15. So we are well within the tolerance for 200 joules, but the defibrillator has a problem because I wanted 100 joules. Nếu mà chúng ta đang cài đặt là yêu cầu máy đưa ra mức là 200 joule thì cái mức đo được 193 joule này nó nằm ở trong mức cho phép là khai phóng và 15% của năng lượng đầu ra. Tuy nhiên chúng ta đang đặt ở đây là chúng ta đang yêu cầu máy là đưa ra có 100 joule rồi, nên là máy như thế này là đang đặt ở đây. In real life, I cannot let this defibrillator go back into clinical use. Cannot. It is broken. I need to fix it and retest it first. Thực tế nếu mà cái máy này ở trên hiện trường, tức là thực tế nếu gặp cái máy này khi mà kiểm tra thì chúng ta không được phép là đưa máy này về để bệnh viện sử dụng và phải đưa nó vào trong và đưa nó vào chỗ sửa chữa. Okay, so I'm going to demonstrate one more thing here about output energy. Remember I said there was a test called charge up the defibrillator, wait 60 seconds, and then shock to see how good is the capacitor. Tôi có thể làm thêm một cái phép kiểm nữa. Đấy là mọi người có nhớ cái bài kiểm là chúng ta có thể thử đưa
còn năng lượng cho máy rút tim và cho máy chờ 60 giây để kiểm tra xem là cái tổ máy rút tim có còn tốt hay không. Also, this will demonstrate what happens if you wait after you hear the ready tone. If you wait and then press the shock, you will lose some of the energy measurement that you should have made. So this also will demonstrate for you why I said, as soon as you hear the ready tone, press shock. Ở đây thì khi ông ấy thử nghiệm cái bài này thì ngay khi sau 60 giây mà khi mà máy nó báo thì mình sẽ ấn stop. Okay, so I'm going, same setting. Defibrillator is now at 200 joules. When I pressed shock immediately, when I hear ready tone, we got 193, almost 194. Now we will wait and we will see how much energy we see. Vẫn cái setting đó, nhưng thay vì là ngay sau khi máy nạp xong chúng ta ấn stop thì là chúng ta bây giờ chúng ta chờ 60 giây để xem là máy đưa ra bao nhiêu. Okay, charging. Máy đang nào? Oh, this one was pretty good. Huh. Even if I waited a little bit after I hear the ready tone, it still gave me 193.8, a little bit more. All right. Usually what will happen is you will see less. That's why ready tone, press the shock. Ready tone, press the shock. We do not wait 60 seconds. Well, we didn't wait. You want me to wait 60 seconds? Let's do that. Okay. All right. There's no countdown timer, so you need to help me. Tell me when to press shock. Okay. Vừa rồi thì ông chờ một chút thì ông mà nói là cái máy này 60 seconds after ready tone. không chỉ 6 giây nhưng mà máy nó vẫn đưa ra cái năng lượng gần giống như là lúc mà mình ấn ngay. Vậy nên là ông đánh giá là cái này cũng vẫn đang ở tình trạng tốt, nhưng mà tiếp theo chúng ta làm thử một lần nữa. Lần này chúng ta chờ 60 giây xem sao. All right, charging. Bây giờ chúng ta làm. Ready? Tell me when is 60 seconds. Okay, wait. Okay, yeah. Mười giây. 10 seconds. Thì hơi lâu một chút. 20 seconds. 20 giây. Ready? No, 30 seconds more. The defibrillator gave up. Oh, let's go. No, give me 60 seconds. Tell me when. Vậy ở thông tin của bạn là từ bỏ đó. Easy fine. Okay, wait. Okay. Shock. Nothing. The defibrillator gave up. It stopped charging. Cái máy kháng thông tin trong trường hợp này thì nó đã ngừng lại tự. So, Là what? There's a more problem with this defibrillator. điều này thể hiện là cái máy kháng thông tin này nó có thêm một vấn đề nữa. Lẽ ra là nó không nên tự xả như này. Okay, this is okay. Why is it okay? We are learning and discovering a problem. This is a real test. But this defibrillator is very old. Okay, Cái máy kháng thông tin này đã rất là cũ rồi. Và cái việc học thêm cách thì có vấn đề gì là vì chúng ta đang học thêm được kiến thức mới. we can already tell there's a problem with the energy selection switch. And now we also can tell there's a problem with the charging circuits and maybe the capacitor. Okay, maybe. So this definitely needs repaired before we put it back in clinical use. Chúng ta không chỉ phát hiện ra một cái lỗi đấy là lỗi khi mà chúng ta chọn mức năng lượng nó bị đưa ra sai, mà chúng ta còn thấy thêm cái lỗi là nó tự xả có cách, thì là cái này chắc chắn là phải đưa về sửa chữa rồi để đưa vào
Okay. You will need to do more than one energy setting for output energy testing. The manufacturer will tell you how many settings, or if there's no information from the manufacturer, get at least 3 settings. Test at least 3. Trong cái bài kiểm tra đầu ra năng lượng này thì nhà sản xuất sẽ nói cho bạn ở trong cái hướng dẫn bảo dưỡng service mẹ là phải làm điều này với bao nhiêu mức năng lượng khác nhau, phải kiểm tra với bao nhiêu mức năng lượng khác nhau. Nếu chúng ta không tìm thấy cái thông tin này từ nhà sản xuất thì chúng ta cần làm ít nhất là ở 3 mức setting, là ở mức thấp, mức bình và mức cao nhất. Okay, I'm going to move on to sync test. Okay. Tiếp theo sẽ là bài thử nghiệm động lực của máy với bệnh nhân. So on my Impulse 7000, I will pick the back button, back. And now you can see I'm back to where I have my tests that I can choose. I will choose sync. And now I'm going to have normal sinus. Let me just go and set, make sure we're set. Okay, explain. Ở đây thì chúng ta sẽ chọn các cái nhịp tim. Ở đây màn hình hơi mở một chút quý vị thông cảm, nhưng mà cái tim chúng ta chọn ở cái F1 là nhịp tim bình thường, và cái nhịp tim mà mô phỏng hiện giờ đang là 60 nhịp tim trên phút BPM. Okay, I will press done. Và sau đó cũng ấn đăng để báo cho máy biết là chúng ta đã chọn xong. All right, and now my Impulse 7000 is set up, ready for testing, but I now need to change some things on the defibrillator. Máy báo là ready, tức là sẵn sàng để thực hiện phút đó. Nhưng mà tiếp theo chúng ta cần phải thay đổi cái chế độ ở trên máy báo thông tin một chút nữa. I need to put this defibrillator into sync function. So there is a button control here on this defibrillator called sync on. And mình nhìn thấy là trên máy sẽ có chế độ ở trong là sync on hay off, tức là đồng bộ có on hay không. So I will press sync. Ta phải chọn là ở chế độ là đang đồng bộ, máy báo thông tin phải biết là nó đang dần đồng bộ với các bệnh nhân. So now the defibrillator knows it needs to find the R wave and then allow energy delivery. Hiện giờ thì máy phán thông tin đã được cho biết là nhiệm vụ của nó bây giờ là phải tìm được R của nhịp tim của người bệnh, và sau đó đưa năng lượng sốc vào đúng R nhịp tim đó. And remember, the defibrillator needs a little time to find the R wave. So in this case, when I hear the ready tone, I will press and hold the shock button until the energy is delivered. Bài kiểm này sẽ cái thao tác khác lần trước là mình phải ấn phải ngay khi nghe được thông báo của máy xuất tim. Tuy nhiên bài kiểm này vì là máy xuất tim, máy phá thông tin phải có một chút thời gian để có tìm được cái điểm đồng bộ, cho nên là mình khi mình ấn máy phá thông tin thì mình phải giữ cái mức đó. Okay, charging. Đáng nào. Press and hold. Ấn và giữ. Energy was delivered. The time it took for the defibrillator to find the R wave and allow the energy delivery was 20 milliseconds. 20 milliseconds. We are allowed 60 milliseconds. So anything below 60 is a good. Ở đây cái như mọi người nhìn thấy trên màn hình là cái kiểm nó định được cái thời gian để máy giới thiệu máy phá thông tin có thể đồng bộ với tỷ của nhân là 28 giây. Ở trong thực phẩm thì nó cho phép là phải đồng bộ trong vòng 6 giây. Okay, that is sync test. Đấy là bài kiểm tra đồng bộ. Okay, now we'll move on again to the charge time test.
Tiếp theo chúng ta sẽ thực hiện bài kiểm tra thứ ba, đấy là bài kiểm tra thời gian tải của máy phá thông tin. So I need to set up my impulse 7000 first. I will pick the back button. Đầu tiên chúng ta ấn lại nút back để chúng ta vẫn về lại phần setting của máy. I have my test that I can select on the screen. I will pick charge time. Chúng ta ấn F3 để vào bài thử nghiệm thời gian này. All right. And I'm not going to worry about ECG waveform on this one. I don't care about that. The measurement here is how much time does it take from when I press the charge button on the defibrillator until I hear the ready tone. Go ahead. Ở trong bài kiểm tra này chúng ta không quan tâm đến mức năng lượng, chúng ta cũng không quan tâm đến cái sóng ECG mà máy đo được, mà ở đây chúng ta quan tâm đến cái thời gian từ lúc chúng ta làm cho đến lúc mà máy sẵn sàng. The Impulse 7000 already has a stopwatch function built in, and the way it works is this. When I press the measure button, this test in the Impulse 7000 starts countdown time at time I need to charge the defibrillator. That starts the stop. Okay. Ở trong máy Impulse 7000 thì đã tích hợp thời giờ và độ đếm thời gian. Tất cả những gì mình cần làm đấy là ấn đo và nút F3 đây. Thì khi mình ấn nút đo và mình ấn nút này thì là độ đếm sẽ bắt đầu hoạt động. Okay. When I hear the ready tone, I discharge the energy, and it stops the stopwatch. Khi mình nó bắt đầu đếm từ lúc mình ấn này, và khi mình ấn sai thì nó sẽ ngừng đếm lại. And it will display on the Impulse 7000 how many milliseconds or seconds did that take. Và nó sẽ hiển thị ra là thời gian này của máy này nó bao lâu. So my Impulse 7000 is now set up for the test. Now I need to go and make sure my defibrillator is also properly set up. Chúng ta đã set up xong cái máy kiểm rồi, bây giờ chúng ta phải kiểm tra lại xem là máy dưới kiểm là máy phá thông tin đã được cài đặt chưa. So because the last test we just did, we had turned sync on. Bài kiểm tra trước thì chúng ta đã bật chế độ đồng bộ, vậy nên là bài kiểm tra này chúng ta tắt chế độ đồng bộ đi. Turning sync off. Okay. All right. Now I will press measure, and you will see the countdown timer start counting down. Bây giờ chúng ta sẽ ấn nút to và mọi người thấy là máy nó đã đếm được. Và bắt đầu đếm thời gian. Đúng được từ lúc mình ấn nút này. Và ngay khi mà nó làm xong mình ấn nút sạch thì nó sẽ đếm thời gian ra được là 6 giây. Okay, so when I heard the ready tone, I shocked, and the resulting measurement is 7.6 seconds. We are allowed up to 15 seconds on maximum energy setting. We are on maximum energy on this defibrillator. Ở trong quy định của bài kiểm tra về thời gian này thì người ta quy định là mình phải bắt lên mức năng lượng lớn nhất. Ở trong trường hợp máy này mức năng lượng lớn nhất và có thể đưa thời gian cho phép để làm là 15 giây. So you can see this defibrillator, some things work, some things don't work. If there are anything that doesn't work, it's broken. Như mọi người thấy là đối với cái máy này, đối với máy phá thông tin này thì một số chức năng của nó vẫn đang hoạt động tốt. Tuy nhiên có một số chức năng là đang hoạt động không tốt, và khi có bất kỳ chức năng nào đang hoạt động không tốt, tức là máy này được đánh giá là hỏng. And we must repair and then repeat the test. Chúng ta bắt buộc phải đưa vào sửa chữa và sau đó chúng ta phải thực hiện các bài test một lần nữa. I have been in some countries in the world where some biomeds in some hospitals, even medical device field service engineers, think that, most of it worked,
So it's okay. No, I'm sorry, it's not okay. Not okay. Ông ấy cũng đã gặp một số trường hợp mà bên kỹ thuật của bệnh viện ở một số đất nước, ở một số nơi nói là cái máy này hầu hết các chức năng đều đang hoạt động tốt nên là ok. Tuy nhiên là thực sự là nó không ok. Okay, those are the tests where we need the Impulse 7000 to do the measurements. And I've shown you an example of doing that test. So now we have questions and answer time now. In fact, I will answer questions also about the external load accessory and explain for that if you want. I think she wants to talk about resistance of the pupil. Yes. The patient, so Yeah. maybe you can talk about it. Can talk now? Okay, good. Okay. Vừa rồi là ba cái bài kiểm tra, ba cái bài khám thông tin ông vừa mới đưa ra. Đây là ba bài kiểm tra cơ bản. Vừa rồi thì trong lúc nói thì ông Gary ông có quên nói về một cái bài kiểm tra, tức là một cái phần về điện trở của bệnh nhân. Cái này thì ông ấy bây giờ sẽ bổ sung lại một chút nữa về phần điện trở của bệnh nhân. Okay, so many modern defibrillators, newer than this one for sure, maybe that one is a more modern one. The ability to not measure, but sense the different resistance in the thorax, the chest of the patient. Each of us are different. The test load built into Impulse 7000 is the agreed upon, the international standard agreed upon average transthoracic impedance, 50 ohms. Ở các cái máy các cái máy phản ứng khí hiện đại ấy, thì nó được thiết kế để nó không hẳn là đo chính xác nhưng mà nó cảm nhận được cái điện trở lồng ngực của bệnh nhân. Điện trở lồng ngực của các bệnh nhân khác nhau thì nó khác nhau. Ở trong tiêu chuẩn quốc tế thì tức là cái máy Impulse 7000, cái máy thử nghiệm thì cái điện trở được thiết kế ở bên trong đó là khoảng 50 ohm, tức là điện trở trung bình của một người bình thường. Okay, so in real clinical use, even at maximum defibrillator energy setting, the amount of energy and actual current that needs to be produced in the heart to save the patient, to move from fibrillation to a more normal rhythm, may be different. So this defibrillator is allowed to, the newer ones, I ask it for 200 joules. It can adjust itself to be sure that even if I have a higher or a lower impedance, it will still give me 200 joules. Cái máy kháng thông tin này khi mình đã ra lệnh cho nó là nó phải đưa ra được mức 200 joule, năng lượng 200 joule, thì cái máy kháng thông tin này nó phải cảm nhận và nó phải đánh giá được cái điện trở lồng ngực của bệnh nhân, và kể cả khi mà điện trở lồng ngực của bệnh nhân có lớn hơn thì nó vẫn phải đưa ra đủ 200 joule để cái dòng mà khi đưa vào trong tim bệnh nhân là nó đủ để có cái năng lượng đưa vào, để nó đủ kích thích để tim bệnh nhân trở lại. The only way to test this functionality in these newer defibrillators, you need more than one test load. Cái cách duy nhất để kiểm tra xem là cái máy và thông tin nó có cảm nhận và nó có đưa ra với các cái trường hợp khác nhau, với các bệnh nhân khác nhau hay không, tức là các mức điện trở lồng ngực khác nhau. Đấy là chúng ta phải có những cái mức tải khác nhau. So we provide you with a verified, proven to work external set of test loads that we know work properly with Impulse 7000. Lúc thì có cung cấp thêm một phụ kiện, đấy là phụ kiện phụ tải. Phụ tải có thể cài đặt được, tức là có thể tùy chọn các mức tải khác nhau. And the 50 ohm load is included here. Kể cả mức tải 50 ohm.
Okay, so I need to tell Impulse 7000 that I wanted to use the external load, not the internal load. Chúng ta cần phải khai báo với cái thiết bị kiểm là chúng ta đang sử dụng cái mức tải, một cái mức tải bên ngoài, không phải là tải 50 ohm hoặc bên trong máy. Okay, so when I connect this, I need to go into the settings on Impulse and tell it external load. Chúng ta phải đi vào phần setting và set về cái set cho tải bên ngoài. And then when I'm done with that, then each energy setting from the defibrillator that I want to test, I need to further tell Impulse 7000 what is the test load switch setting that I have chosen. Với một cái mức năng lượng mà mình kiểm tra với cả thiết bị thử nghiệm, tức là cái máy phá thông tin, thì mình đều phải nói cho cái máy đo biết là mức tải đang là bao nhiêu. So for example, at 200 joules, I will begin at the lowest value on the load on the external load accessory. And I will tell Impulse 7000 what is that load. And then I will do my output energy test. Bây giờ chúng ta hãy thử một lần tới cả cái mức tải thấp nhất của mức tải thấp nhất ở mức tải ngoài này, và chúng ta đo lại cái khả năng phát của máy lý kiểm một lần nữa. So in order for me to see quickly and easily as I do these series of tests for this output energy, it would be a good idea for me to build a chart or start building the graph on a graph paper that says what is the set energy value and what is the load, and plot the measurement. Ở đây thì để thực hiện cái phát triển này thì quý vị nên có cái bảng ghi chú là mức tải đang là bao nhiêu và mức năng lượng đang là bao nhiêu và cái năng lượng đo lực là bao nhiêu. So for the modern defibrillator that has this functionality to let it, what you set is what you get, I expect to see a rather flat response. So in other words, 200 joules for each load value, I expect to see 200 joules of more or less. Đối với cả những cái máy phá thông tin hiện giờ chúng ta sử dụng thì khi thử nghiệm này thì cái mục tiêu của để đạt được cái bài này là với mức tải bao nhiêu chăng nữa thì là cái năng lượng đưa ra, ví dụ cầu là 200 thì nó vẫn phải đưa ra mức là khoảng 200. In an older defibrillator that does not have this functionality, when I plot the output energy across these loads, I will see the energy fall off, fall off, fall off. Với những cái máy phá thông tin đời khi mà không có cái khả năng cảm nhận được điện trở ngược của bệnh nhân thì chúng ta sẽ thấy là với điện trở càng cao thì cái năng lượng đưa ra nó sẽ giảm dần. So for acceptance testing, I want to know what this looks like, that this function is working properly. Cái bài kiểm này thì rất hữu ích và rất quan trọng cho cái việc mà nghiên cứu của thiết bị mới. So for acceptance testing on every defibrillator that's new or that I sent away for repair and it comes back, I want to use the external load accessory and do many energy settings on each one, the energy setting on each of the loads available here. Vậy nên là với cái phần nghiên cứu thiết bị mới ấy, thì là chúng ta nên cần phải sử dụng, cần phải thực hiện các cái phép đo năng lượng này với từng mức năng lượng khác nhau và với cả cái mức điện trở khác nhau nữa, tức là cái phản ứng của nó cho từng bệnh nhân khác nhau như thế nào. Okay, so the other time that this may be important, that the external load accessory may help us, is if the doctor or the nurse tells us, I don't think that defibrillator delivered the energy I asked for. Ngoài ra thì là còn một trường hợp nữa chúng ta nên kiểm tra, đấy là khi mà bác sĩ người ta thực hiện phép test và người ta nói với cả chúng ta rằng người ta cảm thấy là cái năng lượng đưa ra nó không đúng với là cái setting và đưa ra đúng những cái kỳ vọng của bác sĩ,
So now we would like that doctor or nurse to give us a little more information about the patient. What was their BMI index? Khi đó thì chúng ta sẽ cần phải hỏi bác sĩ thêm về việc là một số các cái thông tin như là thời gian, như là thông tin của bệnh nhân đó như thế nào, cái chỉ số BMI của bệnh nhân đó là bao nhiêu. BMI means body mass index. Okay. BMI là chỉ số. It's an approximation of how big, how heavy is the patient. Okay. Chỉ số cơ thể của bệnh nhân ấy. We want to know what were the energy settings that were tried. Okay. Each one. And go ahead. Chúng ta hãy thử với cả những cái mức đặt nâng khác nhau. And then what we can do is approximate, using the BMI, what load values should we use? Something lower, something middle, and something higher than that BMI would tell us. Chúng ta sẽ thử ở cái mức tải thấp hơn cái mức đó, bằng mức đó và cao hơn mức đó một chút. And then what we want to do is, for each of the energy levels that was tried, we will use each of those load values based on the BMI and document each measurement. Chúng ta phải ghi lại hết toàn bộ những cái giá trị mức năng lượng và mức điện trở. All right, I know we're almost done. So the idea here is we either prove that the defibrillator is working properly, and we have a conversation with the doctor or the nurse who said they didn't think it worked, and say, the defibrillator is working, here's the evidence, therefore it must have been something else. Nếu mà chúng ta thử nghiệm mà chúng ta thấy là các cái mức tải khác nhau và cái mức năng lượng khác nhau, máy để đưa ra giá trị đúng, vậy thì chúng ta có thể lúc đó chúng ta phải tự tin nói chuyện với cả bác sĩ là máy này hoạt động vẫn đang hoàn toàn đúng, và cái việc mà nó không hiệu quả nó nằm vấn đề khác, không phải là do máy. Likewise, if we found the problem, we will say, yes, we found the problem, we fixed the problem, we repeated the test, it's working. Hoặc nếu trong trường hợp ngược lại chúng ta phải nói bác sĩ rằng đúng là cái thiết bị này đang có vấn đề ở đâu, đây là cái thông tin về cái vấn đề đó và chúng ta phải sửa chữa thiết bị đó và kiểm tra lại một lần nữa rồi sau đó đưa lại cho bác sĩ. So our recommendation is not one of these for every single impulse 7000 you have, but one of these for each shop location. Cái phụ kiện này thì không cần thiết phải cái phụ kiện này không cần thiết phải được trang bị cho mỗi một cái máy kiểm, mà chỉ cần một bệnh viện hay một trung tâm chỉ cần có một cái phụ kiện này là. Okay, that is our demonstration, and I turn it back over to our friends at MTC for what is next. Tiếp theo thì vừa rồi là cái phần về ông giải thích về cái chỉ số điện trở lồng ngực của bệnh nhân ấy. Em muốn giải thích thêm một chút nữa cho những ai mà không phải là gọi là kỹ sư điện ấy. Thì em muốn giải thích một chút là cái điện trở lồng ngực này nó thay đổi do điện trở là cái khả năng cản trở cái năng lượng của từ cái máy sốc vào tim. Điện trở lồng ngực của mỗi người khác nhau là do có người béo hơn, có người gầy hơn, có người da khô hơn thì có người da ướt hơn. Da ướt thì có phải là cái khả năng dẫn điện nó cao lên thì điện trở nó sẽ thấp xuống, da khô thì là điện trở nó sẽ bị cao lên nữa, cái năng lượng khó truyền vào tim hơn. Mỗi người có cái tình trạng khác nhau, vậy nên là cái điện trở lồng ngực sẽ khác nhau, cái khả năng truyền năng lượng từ máy sốc vào tim nó sẽ khác nhau. Đấy là cái mà máy sốc tim nó phải cảm nhận được và nó phải điều chỉnh để cái năng lượng đưa ra nó vẫn đúng như là cái setting mà bác sĩ muốn, cái năng lượng bác sĩ muốn. Nên là người ta mới phải phụ kiện như vậy. Tiếp theo đây thì đội kỹ thuật của TC sẽ thực hiện cái bài kiểm tra cái máy sốc tim này một lần nữa, nhưng mà bằng phần mềm quan tư vấn.
Kỹ sư của chúng tôi đang chuẩn bị cho cái bài kiểm module này. Xong rồi. Chúng ta sẽ tiến hành kết nối thiết bị đo là iPhone 7000 và máy tính được cài phần mềm. Đây là một phần mềm online, thực ra là quý vị không cần cài, và bất cứ máy nào chúng ta cũng có thể đăng nhập vào trang web OneQA để chúng ta thực hiện phép kiểm. Đây, trên đây thì tôi sẽ sử dụng cái phần mềm OneQA. Làm gì đấy? Phải cắm dây HDMI sang đây trước nhé. Chúng tôi đã cố gắng là cắm dây HDMI sang trực tiếp với máy này để mọi người nhìn cái thao tác cho nó rõ hơn. Sao? Đây thì ở trên màn hình như quý vị đã thấy thì chúng tôi đã có rất nhiều cái bài test đã được thiết lập sẵn cho từng cái dòng thiết bị cũng như là model của hãng. Thì chúng ta sẽ nhấp vào bài test máy cửa thông tin. Thì ở trên này thì tôi đã thiết lập các cái bài test và các cái hướng dẫn cho từng bài cũng như là áp hình ảnh. Thì chúng ta sẽ thực hiện trên thiết bị của hãng Iconcodec, và chúng ta sẽ làm 3 bài test. Đó là bài kiểm tra về năng lượng, kiểm tra về thời gian thông tin đồng bộ, và cuối cùng là kiểm tra thời gian nạp. Thì tất cả những cái giá trị cài đặt được hiển thị ở trên này, và cũng như là các cái giá trị về giới hạn cho phép. Sau khi thiết lập xong thì chúng ta sẽ thực hiện chạy. Ở trên này chúng ta sẽ có cần nút run để mình chạy. Đấy. Đây là work order ID thì chúng ta có thể là khai vào lần kiểm, xong mình nhấn vào nút hình tam giác này để lần lượt qua các bài kiểm. Thì ở đây thì mình sẽ nhập cái thông tin của thiết bị vào. Như tôi đã lập sẵn cái thông tin của thiết bị. Đây là model là TAC 5521K. Đấy, của hãng Iconcodec. Nói từ sáng rồi. 0407. Vâng. Vâng, ở đây mọi người có thể thấy là chúng ta có thể nhập thiết bị dưới kiểm vào trước, nhập một lần, sau đấy chúng ta có thể gọi nó ra được. Thông tin chúng ta có thể gọi ra được, và chúng ta không cần phải lần nào chúng ta cũng phải đánh lại thông tin của cái thiết bị
ta muốn kiểm được. Và đây là thông tin của thiết bị chuẩn Impulse 7000 số series, ngày hiệu chuẩn. Đấy. Thì ở đây thì cái bài kiểm đầu tiên của chúng ta là kiểm tra về năng lượng pha thông tin. Thì ở đây đã thiết lập các cái đã khai báo cái tiêu chí kiểm và cái giá trị cho phép ở cái bước kiểm này. Đấy, thì chúng ta có thể nhìn vào đây, và cái thiết lập ở đây tôi thiết lập là ở ba mức là 50, 100 và 200 joule. Ở cái mức tải là 50 ohm. So because that defibrillator switch is not working, just do the 200 joule. It's already set. Or are you going to use this one? Yeah. Okay, never mind. Ở cái bài kiểm này thì chúng ta sẽ sử dụng cái máy phá thông tin khác với cái máy trước đó. Thì cái máy trước đó cái khả năng điều chỉnh năng lượng của nó là đang bị hỏng như mọi người thấy ở bài test trước đấy. Ok. Chúng ta thực hiện cái thao tác như là thao tác của ông Gary lúc nãy cũng thực hiện, tức là cũng ấn nút nặng rồi sau đấy ấn nút xả. tiếp theo là chúng ta sẽ chuyển sang mức 100 joule. Mọi người nhìn thấy kết quả được hiện ra ở trên màn hình là 49 joule. Mình sẽ nhấn nào. Bước tiếp theo nó tự động chuyển sang là bước 100 joule. 200 joule. Nó tự động nhận kết quả là chúng ta đã đo được là 99 joule và nó tự động nhảy sang bước tiếp theo là 200 joule. Kết quả của bước 200 joule là máy này đã đưa ra được là 197 joule. Vậy nên mọi người nhìn thấy là cả ba các kiểm này đều dấu tích xanh, tức là cả ba các kiểm này đều đạt so với tiêu chuẩn. You can ask the question, why did he not have to do any settings on between each measurement and impulse? It's because one QA already is doing it. One QA did the settings, so he did not. All he needed to do is change the defibrillator. Có một điểm nữa là ở đây mọi người nhìn thấy là kỹ thuật viên của chúng tôi không cần phải cài đặt cái máy kiểm nữa, là vì cái máy kiểm khi được kết nối với bài kiểm này nó đã tự động hiểu là nó phải chạy theo cái chương trình này rồi. Vậy nên là nên là kỹ thuật viên của chúng tôi chỉ cần tức là làm theo cái hướng dẫn ở trên con QA là được, tức là con QA đưa ra là sẽ kiểm ở mức 50 thì máy kiểm sẽ tự động biết là nó phải kiểm ở mức 50, và chúng ta chỉ việc là bắt cái máy dưới điểm, tức là máy phá thông tin ở mức 50. Tức là chúng ta chỉ cần nói cho máy phá thông tin biết là tôi muốn đưa ra 50, nó sẽ tự động cái thiết bị kiểm sẽ tự động cài đặt hết mọi thứ theo cái bài kiểm này. Chúng ta không cần phải cài đặt bằng 30 bạn một lần nữa như là ông Jerry làm lúc nãy. Next step. Bước tiếp theo. Đây thì chúng ta sẽ kiểm tra cái thời gian phá thông tin đồng bộ. Thì tôi cũng đưa ra cái hướng dẫn là có tiêu chí kiểm tra là thời gian còn nhỏ hơn 60 giây. Và đây thì chúng ta sẽ đặt ở 200 joule. Mọi người có nhớ là phải ở bài kiểm này chúng ta này chúng ta hiện giờ đang làm mức 200 joule. Và sẽ phải thiết lập chế độ đồng bộ ở trên máy dưới kiểm. Mọi người nhớ là phải thiết lập chế độ đồng bộ, phải nói với máy phá thông tin biết là chúng ta muốn đồng bộ. Và nhấn nào, trong đó xả. Sau đó chúng ta ấn này và sau đó xả. Đấy thì thời gian đo được của chúng ta là 10 giây. Ở đây mọi người có thể nhìn thấy là bài kiểm này
nó vẫn đo năng lượng, tuy nhiên nó chỉ đánh giá đạt hay không đạt ở mức là thời gian đo được là 10 mili giây. 10 mili giây là đạt, và mình yêu cầu của tiêu chuẩn là 60 mili giây. Với kiểm thời gian nạp giữa các lần phát thông tin tiếp. Đây ạ. Và tiếp theo là bài kiểm thời gian nạp. Cái thằng xin rồi. Và chúng ta phải nhớ là chúng ta phải tắt chế độ đồng bộ đi. Mọi người nhìn thấy nó hướng dẫn ở phía dưới đúng không? Tính ngược để cho chúng ta biết là bao giờ chúng ta cần nạp, và sau đó bao giờ chúng ta cần phải ấn sạc. Khi ấn sạc thì máy phá thông tin, khi mà nó nạp đủ thì chúng ta ấn sạc, máy sẽ tự động đo được thời gian là 3,6 giây. Ngưỡng cho phép là 15 giây, vậy nên phép đo 3,6 giây để tất cả kết quả của nó đều, những bài đạt đều được đánh dấu là tích xanh hết. Đó mình sẽ thu và mình sẽ có thể xuất ra file PDF hoặc là file Excel. Đây, chúng ta sẽ vào data và tất cả những cái bài kiểm rồi nó đã được nằm vào trong khu tab này. Và đây thì tôi đã xuất ra một cái file dữ liệu tôi đã làm về PDF. Thì về file báo cáo thì chúng ta có thể là từ edit theo cái mong muốn và cái form mẫu của từng đơn vị, hoặc là theo cái quy định của chúng ta. Vâng, thì vừa rồi kỹ sư tôi vừa có một bài demo về trên cái thị môn QA. Thì thực hiện xin lỗi quý vị là chúng ta có hơi delay thì khoảng 15 phút. Thì bây giờ cũng là giờ trưa. Thì bây giờ xin mời quý vị ở đây chúng ta sẽ có một dùng bữa trưa ở ngay phòng bên cạnh. Và buổi chiều nay, ngay từ chiều nay, nếu quý vị còn có câu hỏi nào đối với thiết bị hóa thông tin hay là phần mềm trước khi chúng ta đến với nội dung về lồng ghép trẻ sơ sinh thì cũng có thể hỏi vào đầu giờ chiều nay. Bây giờ xin mời quý vị ạ. Good job. Good job. Thank you.
về quản lý an toàn siêu thị quốc tế, cũng như là nội dung về kiểm tra kiểm chuẩn tiếp và thông tin. Buổi chiều ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đến với phần là nội dung về kiểm tra chất lượng với lồng ấp trẻ sơ sinh. Tiếp theo đấy là thực hành kiểm tra chất lượng lồng ấp trẻ sơ sinh với sự hướng dẫn của ngài Jerry, và sau đó chúng ta sẽ có một nghỉ giải lao trong vòng 15 phút. Sau giờ nghỉ giải lao thì chúng ta sẽ có một buổi gọi là câu hỏi trao đổi với cả ngài Jerry. Quý vị ở đây nếu có bất kỳ câu hỏi gì có thể hỏi ngài Jerry ngay trực tiếp tại đây, hoặc và sau khi kết thúc buổi hội thảo thì chúng ta sẽ có chụp ảnh lưu niệm. Và ngay sau bây giờ thì xin mời ngài Jerry Ryan sẽ lên tiếp tục cuộc bài thuyết trình về kiểm tra lồng ấp trẻ sơ sinh. Please welcome Mr. Jerry Ryan. Okay. Thank you for coming back from lunch. And let's talk about infant incubator. Rất cảm ơn các quý vị đại biểu đã quay trở lại từ bữa trưa, và tiếp theo chúng ta sẽ ký tiếp bài tiếp theo, tức là về lồng ấp trẻ sơ sinh. Here's what we're going to talk about. Oh, go to the next slide, please. Okay. Oh, back one. That one. No. That one. Thank you. Okay, so we're going to talk a little bit about the why do we have infant incubator? What is the intended use? And we will talk about what we're going to do with it. We will talk about the importance of testing and where are the testing requirements coming from. And those are the things we're going to spend time with this afternoon. Nội dung tiếp theo của chúng ta thì gồm có 3 phần. Thứ nhất là lồng ấp trẻ sơ sinh dùng để làm gì. Phần thứ hai là tại sao việc kiểm tra lồng ấp trẻ sơ sinh lại quan trọng. Và thứ ba là đến phần thực hành kiểm tra lồng ấp trẻ sơ sinh. Next slide, please. Okay, I have a personal question to ask you. You do not need to raise your hand, but I just want you to think about, okay? Have you or anyone you love, your children, your wife, anybody in your family or your friends, did they need the infant incubator before they could go home and be with mother and father? Ở đây ông Gary có một câu hỏi cá nhân cho mọi người. Mọi người không cần thiết phải giơ tay trả lời, nhưng mà đây là một câu hỏi để mọi người tự trả lời thôi. Là quý vị đại biểu hay là bất cứ ai, quý vị đại biểu có người thân hay là tự mình có phải sử dụng lồng ấp trẻ sơ sinh khi mà mới sinh ra không? And it's okay, maybe you don't know, okay? But I will share a short personal experience with infant incubator. Quý vị không không biết không có người thân nào cần dùng lồng ấp trẻ sơ sinh thì cũng không sao. Ở đây ông Gary ông muốn chia sẻ một cái gọi là cái kinh nghiệm, cái gọi là thông tin cá nhân của ông chút. So my grandson, who is now 10 years old, when he was born, he was a little early, a little premature. He was born in Reno, Nevada, which is 5,000 feet above sea level. Okay, very high. Oxygen in the air, the partial pressure is low. So it's
perfusion, getting oxygen through the lungs is more hard. Cháu của ông Jerry năm nay thì đã khoảng 10 tuổi, nhưng mà cháu ông Jerry được sinh ra ở một vùng ở Nevada, mà vùng đó là ở trên núi, tức là với cái độ cao khoảng độ 5.000 mét, thì là nhiệt độ ở đó rất thấp và nồng độ oxy cũng thấp. So his lungs were not quite fully developed. So now we have a low partial pressure of oxygen in the air. His lungs are not quite mature. So now he needs to be in the infant incubator for about 2 weeks. Cháu của ông Jerry thì là bị sinh non một chút, vậy nên là khi mà sinh ra thì phổi của đứa bé là chưa gọi là phát triển được hoàn toàn và chưa thích nghi được với cả cái tình trạng mà là ít oxy như vậy. Vậy nên là cháu ông Jerry đã phải nằm ở trong lồng ấp trẻ sơ sinh khoảng độ 2 tuần. So he received medication during that 2 weeks to help his lungs, the little lung units, to open and stay open. And he also received oxygen through nasal cannula. Vậy nên là cháu ông Harry đã nhận được những cái chăm sóc y tế để giúp cho cái việc là phổi phát triển hơn, và cái được cung cấp oxy bằng cách là họ đưa oxy qua đường ống thở ở mũi. Okay, next slide. So there are more than 130 million babies born around the world every single year. Some countries more, some countries fewer, but overall. Khoảng độ 130 triệu trẻ sơ sinh là được sinh ra mỗi năm, tùy theo từng đất nước. Có đất nước nhiều hơn, có đất nước ít hơn, nhưng mà tổng cộng là khoảng 130 triệu. Many of those babies need to be in an infant incubator for a little while before they can go home. Rất nhiều đứa trẻ trong số đó là phải được nằm ở trong lồng ấp trẻ sơ sinh trong một khoảng thời gian ngắn trước khi mà được quay trở lại với mẹ. The purpose of the infant incubator is to give the baby an environment to grow up, to mature, that is as close as we can make it to the mama's womb. Cái lồng ấp trẻ sơ sinh thì nó tạo ra một cái môi trường, người ta cố gắng tạo ra một cái môi trường gần nhất với cả môi trường ở trong bụng mẹ để đưa thêm thời gian cho đứa trẻ có thể phát triển. And to keep that environment and the baby who is in that environment safe. Và ở trong cái môi trường đó thì là cung cấp cho đứa trẻ một môi trường an toàn để phát triển. Okay, next. Okay. Well, there are a few problems. Có một số vấn đề ở đây. So every year there are incubator fires. And where is the fire? The fire is in the chamber where the baby is. Hàng năm thì đều có báo cáo về việc là lồng ấp trẻ sơ sinh bị cháy. Và cháy ở đâu? Cháy ở ngay bên trong lồng ấp trẻ sơ sinh. One of the reasons why my grandson received oxygen through nasal cannula is to prevent from having to make an oxygen-rich environment in the whole chamber. Một trong những lý do mà cháu của ông Jerry ông quyết định là để cho thở qua đường oxy, cung cấp oxy thở qua đường mũi, là ông không muốn cái phương pháp là cung cấp oxy vào trong lồng ấp, vì ở trong lồng ấp thì họ sẽ nâng cái mức oxy lên cao hơn so với bình thường. So how does the fire happen? We have the triangle, the fire triangle. Fire, in order for fire to exist and stay burning, it needs oxygen, it needs heat, and it needs fuel. Vậy làm sao mà lại có cháy ở trong lồng ấp trẻ sơ sinh được? Thì để việc cháy nó xảy ra thì nó cần phải có 3 yếu tố: một là oxy, hai là nhiệt, và thứ ba là nhiên liệu cho việc cháy. So think about what's happening inside the infant incubator.
we have a heater. The heater has a heating element. If the heating element is not able to be controlled, it gets very, very hot, hotter, and it short circuit, that can cause the spark. The spark is the trigger. If we have an oxygen-rich environment, that's the trigger, and the fuel is the blanket, the baby's clothing, and now we have a fire happening. And it's not just one fire event. We'll talk about that more. Ở trong lồng hấp trẻ sơ sinh ấy, thì là bao giờ cũng có bộ phận gọi là bộ phận gia nhiệt, cái heater đấy. Cái bộ phận gia nhiệt đó thì nếu mà chúng ta không kiểm soát, nếu nó có lỗi thì nó cứ gia nhiệt mãi, và khi gia nhiệt như vậy nó có thể nó gây ra là cháy ở bên trong cái, hoặc là chập ở bên trong cái bộ gia nhiệt bằng điện đấy. Thì cái bộ gia nhiệt bằng điện đấy khi nó chập ấy, nó sinh ra những cái tia lửa và ở trong cái môi trường oxy thì nó gây ra cháy, và cái nhiên liệu cho cái việc cháy này nó chính là những cái vải ở trong lồng ấp mà để cuốn trẻ sơ sinh hay là để lót để cho trẻ sơ sinh. And by the way, who is doing testing on an incubator? Ai là người thực hiện việc kiểm tra cái lồng ấp trẻ sơ sinh này? You know what? Even in the United States, we find if we go around to hospital biomed departments, we find some of them are not testing in the incubator at all. Ngay cả ở Mỹ thì họ cũng đã đến một vài bệnh viện, và có một vài bệnh viện thậm chí là cũng không kiểm tra lồng ấp trẻ sơ sinh. Even though there is a requirement that testing must be done. Tuy nhiên là ở tiêu chuẩn và cái quy định ở Mỹ thì đều quy định là lồng ấp trẻ sơ sinh là phải được kiểm tra. When testing is not done, that leads to this big problem. Khi mà những cái việc kiểm tra mà không được thực hiện thì dẫn đến những cái hậu quả rất là nghiêm trọng như vừa rồi ông vừa nói. Okay, let's go next. And then, and next. And next. So, not just the one example where the findings were people are not testing even when they should, but the continued every year almost incident of more incubator fire besides any other risk that the baby may be at, may have. Như mọi người thấy, không phải chỉ có một hay một vài báo cáo về việc là lồng hấp trẻ sơ sinh bị cháy đâu. Cái việc này thì như ông Jerry ông có nói là năm nào cũng xảy ra, và nó cứ xảy ra liên tục từ trước đến nay. Đây là chỉ là một trong những cái gọi là một trong những cái hậu quả của việc mà không kiểm tra lồng hấp trẻ sơ sinh. So in the infant incubator, we need to control several things: temperature and regulation of temperature. Regulation of temperature may happen based on the actual moment-to-moment temperature of the baby. All right. Ở đây chúng ta phải kiểm tra một vài yếu tố của lồng hấp trẻ sơ sinh. Thứ nhất là nhiệt độ và cái khả năng điều chỉnh nhiệt độ. Khả năng điều chỉnh. So not only do we need to test the temperature control, manual controls, but also the baby temperature control of the heater. Chúng ta phải kiểm tra nhiệt độ thì không phải là chỉ kiểm tra cái khả năng điều khiển nhiệt độ bằng tay của bác sĩ, mà phải kiểm tra cái khả năng điều khiển nhiệt độ của bản thân cái máy khi mà nó đo nhiệt độ da của em bé. The reason my grandson received oxygen through nasal cannula is because the doctors recognize the risk if we try and make rich oxygen inside the whole chamber. So instead, we don't do that. We just deliver it through nasal cannula or mask. Change in the clinical standard of care. Một lý do mà tại sao cháu của Gary không sử dụng không dùng cách là trực tiếp bơm
oxy vào trong lồng và sử dụng cái cách mà đưa oxy qua mũi hoặc là qua mặt nạ là để tránh cái việc mà nồng độ oxy ở bên trong lồng ấp bị cao lên. Okay, we already talked. Go next slide, please. And next. And even one more. Okay. So we need the baby to stay warm because the baby cannot regulate their own body temperature very well. Chúng ta cần phải giúp cho đứa trẻ sơ sinh được ấm áp là vì bản thân đứa trẻ sơ sinh, nhất là sinh non, thì cái khả năng điều khiển nhiệt cơ thể của đứa trẻ sơ sinh là thường nó không tốt. We also need to control the noise, the sound pressure level, the noise level inside the incubator chamber, because if it's too noisy, two things happen. Baby won't sleep well, and therefore, and will shiver or will cry and waste energy that they need to grow up. Chúng ta cũng cần phải điều khiển cái độ ồn ở bên trong lồng ấp là vì cái độ ồn ở bên trong lồng ấp nếu mà nó lớn thì có hai vấn đề sẽ xảy ra. Vấn đề thứ nhất là khi độ ồn lớn như vậy thì đứa trẻ sơ sinh sẽ không ngủ được, và khi không ngủ được thì nó sẽ khóc hoặc là nó sẽ hoạt động. Khi hoạt động như thế là nó đã gọi là tiêu tốn năng lượng, mà lẽ ra cái năng lượng đấy phải được dành cho việc là phát triển đứa trẻ sơ sinh lên. One of the sources of noise inside the infant incubator is it has a circulation fan to blow moist air into the chamber and regulate the temperature through airflow in the incubator. Một trong những lý do, một trong những nguyên nhân gây ra độ ồn trong lồng ấp trẻ sơ sinh đấy là do cái quạt thông gió ở trong trẻ sơ sinh. Cái quạt thông gió đó nó để nó thông khí ở trong lồng ấp, tuy nhiên là nó cũng tạo ra nguồn tạo ra độ ồn. If the fan blades are squeaking because they're slipping on the axle of the motor that's driving the fan, that squeaky can actually cause very premature babies to not develop their hearing properly, and they are deaf. Nếu mà cái quạt đó mà nó bị nó tạo ra những cái tiếng ồn do cái việc nó ma sát với trụ của nó, như cái tiếng ồn mọi người vừa nghe thấy ông Gary mô tả, thì là cái tiếng ồn đó nó có thể gây ảnh hưởng đến tai của đứa trẻ và thậm chí làm cho đứa trẻ bị điếc. If the oxygen concentration inside the whole chamber is too high for too long, it puts pressure on the optic nerve of the baby, and for very premature babies, it may cause the baby to become blind. Nếu như mà nồng độ oxy ở bên trong lồng ấp mà nó cao hơn so với cả mức quy định thì cái áp lực do cái oxy đó nó có thể gây hại cho mắt của đứa trẻ và thậm chí làm cho đứa trẻ bị mù. Then just stay here for right now. So we need to control temperature. We need to control the noise. We need to control the oxygen concentration. And like in the case of my grandson, maybe deliver oxygen in a different way than trying to oxygenate the whole chamber. And then the airflow matters because the fan will blow the air, and the purpose is to make the temperature and humidity uniform. But if the airflow is too much or too little, that also affects how the baby reacts. Như mọi người thấy là chúng ta cần phải kiểm soát độ ẩm, chúng ta phải kiểm soát cái nhiệt độ, cái độ ồn, và chúng ta kiểm soát nhiệt độ thì nhiệt độ cũng cần được kiểm soát, do nhiệt độ nó làm ảnh hưởng đến cái phản ứng của cơ thể của đứa trẻ sơ sinh. So all of these things need to be tested and make sure that the infant incubator is working properly. Tất cả những cái yếu tố trên thì đều phải được kiểm tra
và à, để đảm bảo là cái lồng hấp trẻ sơ sinh này thì được hoạt động một cách hoàn hảo. Okay, next. There's an international standard for the minimum performance and safety of an incubator. As a matter of fact, there are 3 standards. The first one is IEC 60601-2-19. That is for incubator. Tiêu chuẩn quốc tế thì có 3 tiêu chuẩn quy định về việc kiểm tra liên quan đến việc kiểm tra lồng hấp trẻ sơ sinh. Tiêu chuẩn thứ nhất là IEC 60601-2-19. Tiêu chuẩn này thì trực tiếp dành cho lồng hấp trẻ sơ sinh. It gives us the requirements and the testing limits for evaluating proper performance. Tiêu chuẩn này quy định những cái bài test cần được kiểm tra và những cái giới hạn được đặt ra để đánh giá về lồng hấp trẻ sơ sinh. The other 2 standards are about the radiant warmer, which we're not going to talk about today, and the transport incubator, which we're not going to talk about today. Transport incubator may include built-in patient monitor, multi-parameter, and ventilator, and maybe suction device, all built into one thing that can travel around and move the baby where we need it to be. 2 cái tiêu chuẩn còn lại là 60601-2-20 và 60601-2-21 thì nó quy định về cái giường sưởi, mà hôm nay chúng ta sẽ không nói về giường sưởi. Và cái quy định về gạch 2-21 thì nó nói về lồng hấp trẻ sơ sinh loại đặc biệt dành cho di chuyển, dành cho vận chuyển trẻ sơ sinh. Thì loại lồng hấp trẻ sơ sinh dành cho vận chuyển đó thì nó sẽ tích hợp thêm cái phần mà monitor theo dõi các chỉ số của em bé ở bên trong lồng hấp, cộng thêm là thêm cả máy thở và một số bộ phận khác vào trong tất cả vào trong lồng hấp trẻ sơ sinh, đặc biệt dành cho trường hợp mà chúng ta phải di chuyển trẻ sơ sinh. So let's take a look now at what does the standard say about how to do the temperature control testing, in particular the manual control of temperature, and what tests we need to do. Next slide. Tiếp theo chúng ta sẽ xem cụ thể về cái việc là tiêu chuẩn thì quy định về việc kiểm nhiệt độ như thế nào. Okay, so this is about temperature, how we determine if the temperature control, whether it's manual or whether it's baby driven, is working properly. Tiếp theo thì chúng ta sẽ xem là về cái nhiệt độ, kể cả là khi mà nhiệt độ được điều chỉnh bằng tay, hay là khi nhiệt độ được lồng hấp được điều chỉnh dựa trên cái điều chỉnh tự động, dựa trên cái nhiệt độ da của em bé. The first test is to see if the infant incubator warms up quickly enough. All right. Cái bài test đầu tiên thì được thiết kế để thử nghiệm xem là cái lồng hấp trẻ sơ sinh có làm ấm đủ nhanh hay không. Okay, so we need an 11-degree C rise in the temperature in whatever the warm-up time limit is, and I forget what it is. It's not very long. An 11-degree C rise shows us that the heater element is working properly. Bài thử nghiệm thứ nhất thì như mọi người nhìn thấy, nó sẽ đưa ra yêu cầu là tăng nhiệt độ của lồng hấp từ một cái nhiệt độ môi trường đến tăng thêm 11 độ, và để xem là thời gian tăng nhiệt độ đó là bao lâu. Cái bài test này thì để kiểm tra xem là cái lò sưởi điện ở trong lồng hấp trẻ sơ sinh có đang hoạt động tốt không. That 11 degrees C rise is measured beginning at ambient temperature. That is whatever the room temperature is. Cái bài kiểm này thì được kiểm tra, cái nhiệt độ ban đầu của bài kiểm này sẽ là nhiệt độ phòng, nhiệt độ môi trường. Okay, which means that when we start to do the infant incubator test, the incubator is not warmed up, not yet. Tức là khi mà chúng ta kiểm tra thì cái lồng hấp trẻ sơ sinh này chưa bắt đầu sưởi.
it also means that we need room temperature to be cool enough to allow us to have 11 degrees to warm up within. Okay? Ở đây cũng có nghĩa là cái phòng mà chúng ta thử nghiệm ấy, thì được yêu cầu là đủ mát để có đủ một cái khoảng 11 độ để cho nhiệt độ để cho lồng hấp trẻ sơ sinh này tăng lên. So bear with me for a minute. I'm looking for my room temperature app. There we go. So the temperature of this room that we are in, and by the way, there might be some variation between the temperature up here and the temperature all the way at the back, is now, come on, 25°C. Nhiệt độ phòng hiện giờ ông ấy đo được bằng cái app của ông ấy đang là 25 độ. Okay, the first temperature setting on the infant incubator is 32°C. Nhiệt độ cài đặt đầu tiên ở trong cái bài kiểm này mình sẽ phải cài đặt đầu tiên là 32 độ. Do we have 11 degrees of room? No. Nhưng mọi người thấy là ở đây thì chúng ta không có cái đủ mức, không có cái gọi là cái khoảng chênh nhiệt độ đủ 11 độ giữa 25 độ và 32 độ. So the standard is written with the intention of the medical device manufacturer, the manufacturer of the incubator, to perform this test in a lab where they can make the lab room temperature cooler and give 11 degrees C of room for the rise time test. Ở đây thì bài kiểm này được thiết kế để thực hiện ở trong những cái phòng có điều hòa đủ mát để có một cái độ chênh nhiệt độ đủ 11 độ để tăng lên đến 32 độ. So I may not be able to always comply with this particular test from the standard. It depends on whether I can make the room cool enough. Okay. Vậy nên là chúng ta thấy là không phải lúc nào chúng ta cũng có đủ điều kiện để thực hiện cái bài kiểm này. Có những lúc là cái nhiệt độ của phòng là không đủ chênh 11 độ so với 32 độ để thử nghiệm. In addition, that 11 degrees C rise in temperature, we're not done yet because we need to reach the set temperature. And that is what we call STC, stable temperature control. The temperature setting is 32. We need to reach 32, and we need to watch that we stay within 1 degree C or 2 degrees C of 32 for a period of time, to prove that we can get there and to prove that the temperature regulation is happening. Tiếp theo thì bài kiểm tiếp theo tôi nhìn thấy là bài kiểm tên là STC. STC này là viết tắt của Stable Temperature Control, tức là khả năng ổn định nhiệt. Vậy thì khi mà nhiệt độ nó tăng lên đến cái mốc mà chúng ta cài đặt, ví dụ như là 32 độ, thì tiếp theo chúng ta sẽ phải đo lường xem là cái nhiệt độ dao động, cái lồng hấp nó có khả năng giữ được cái nhiệt độ ổn định dao động trong cái khoảng 32 độ cộng trừ 1 hay không. So it's just going to take some time to run the full test, because you need to watch. This STC means stable temperature control for 1 hour. Bài test kiểm tra độ ổn định này thì chúng ta phải kiểm tra trong vòng 1 giờ đồng hồ để xem là độ ổn định của nó như thế nào. Again, the purpose and the intent of this test, like the rise time test, is to validate the design of the incubator before it ever is shipped to the first hospital or neonatal nursery. Bài kiểm tra này thì được lập ra để kiểm tra xem là cái máy cái lồng hấp trẻ sơ sinh trước khi được đưa đến cho bệnh viện là nó có đang hoạt động tốt hay không. But the baby depends on us as biomedical engineers during routine testing to make sure that we watch this STC long enough to be satisfied that the temperature control is happening in a stable way
no overshoot or undershoot. Đối với cả kỹ sư y sinh ấy, thì là chúng ta cần phải giám sát cái quá trình này đủ lâu để chúng ta thấy được cái độ thay đổi nhiệt độ và chúng ta cảm nhận được cái sự ổn định ở trong cái lồng ấp trẻ sơ sinh này. And the laws of physics called thermodynamics, those laws apply. We cannot change those, right? Can you change how fast the temperature rises? No. Can you change how fast temperature cools? No, not really. You really cannot change thermodynamics. So it's just going to take time. These tests take time. Bởi vì cái việc tăng giảm nhiệt độ nó là một quá trình vật lý tự nhiên, vậy nên là cái việc này nó không thể xảy ra tức thời được. Vậy nên là cái bài kiểm này chúng ta phải chấp nhận một điều là nó sẽ mất thời gian. Okay, next slide. So we have these other parameters that we need to also evaluate, and we can do them one by one. And in the international standard, indeed, they want to look at them one by one, or we can look at them all together at the same time. Ở đây chúng ta có hai cách để thực hiện cái việc kiểm này. Một là kiểm tra từng chỉ tiêu một. Cách thứ hai là kiểm tra đồng thời cùng một lúc. So, because we have to wait for and monitor the temperature STC for an hour, why not be able to look at all of the parameters all together during that hour? Because the rest of them are very quick and easy to evaluate. Bởi vì chúng ta mất đến 1 tiếng đồng hồ để kiểm tra cái độ ổn định nhiệt độ, vậy nên là tại sao trong lúc đó chúng ta không thực hiện những cái bài kiểm khác? Vì những bài kiểm khác thì cái thực hiện nó nhanh và dễ hơn khá nhiều. So these include, yeah, okay, we're on the right one. These include humidity, because in the infant incubator there is a reservoir that we fill with water, and the airflow is blown across the water to pick up the humidity and then circulate it in the chamber. Một trong những cái chỉ tiêu đó là chỉ tiêu về độ ẩm. Ở trong lồng trẻ sơ sinh thì có một chỗ để chúng ta có thể đổ nước vào. Không khí khi mà được lưu thông vào lồng ấp trẻ sơ sinh ấy, thì sẽ được đưa một phần không khí qua cái phần là qua cái chỗ mà chứa nước đó để nước có thể lấy được độ ẩm từ trong không khí, không khí có thể lấy được độ ẩm từ trong nước. Okay, in this incubator today, we didn't put any water in the reservoir. And even if we did, there is no changeable value about humidity. Whatever it is whatever it is. So today, it's just whatever the humidity of the room is. And that's what we will measure even in the chamber. Hôm nay thì chúng ta ở cái lồng ấp trẻ sơ sinh này chúng ta sẽ bởi vì lồng ấp trẻ sơ sinh này không thay đổi được độ ẩm, thế nên là chúng ta sẽ đo theo cái độ ẩm tự nhiên của nó. So our standard says plus minus 10% of the set point for humidity, but this one doesn't have any set point, and so it will be whatever it is. Our measurement will be more accurate than that anyway. Độ ẩm ở đây thì được quy định là không được vênh quá 10% độ ẩm so với mức cài đặt. Ở đây thì không có mức cài đặt nên là chúng ta sẽ đo và cái độ chính xác của phép đo của chúng ta nó sẽ tốt hơn mức cài đặt rất nhiều. Oxygen concentration is important if and when the incubator will be, the oxygen concentration will be, the chamber will be fully oxygenated. If we can guarantee that no doctor in the hospital is going to order oxygen in the chamber and will always follow the new standard of care in the nasal cannula or mask, then we may be able to skip the oxygen concentration measurement. However, there is input from a cylinder like the one we have, or the wall oxygen, and a lever that controls how much should the oxygen concentration be. And if that's the case, we need to test that. Trừ khi mà bệnh viện
bệnh viện hay là bác sĩ ở bệnh viện đó đã theo cái tiêu chuẩn mới, tức là họ không bơm oxy vào trong lồng hấp trẻ sơ sinh mà họ dùng cái phương pháp là đưa vào mặt nạ ấy, thì là lồng hấp trẻ sơ sinh bắt buộc phải kiểm cái nồng độ, kiểm cái khả năng điều khiển cái nồng độ oxy này. Okay, so the INQ2 does not measure oxygen concentration, but on the table here you will see Maxo2 plus AE. It is an oxygen tester. So we could use that along with INQ2 in order to verify the oxygen concentration. Bản thân máy IQ2 của Fluke thì không đo oxy. Tuy nhiên là có một cái phụ kiện là cái máy Maxo2 của Fluke thì là máy chuyên dùng để đo oxy trong trường hợp này. Okay, and then we have sound pressure level, the noise level. We can be monitoring that all the time. And there are specific requirements for that. And the sound inside the chamber cannot be louder than 60 decibels at all. Như chúng ta có thể thấy trên slide ấy, thì là quy định ở đây ngưỡng âm thanh mà được phép ở trong lồng hấp trẻ sơ sinh thì không được vượt quá 60 decibel. Okay, and then airflow. Airflow is measured with a temperature flow sensor that needs to be perpendicular to the direction of flow. So if in the chamber, the airflow is going this way, then we need the sensor to be perpendicular to that. If the airflow is going this way, then we need to turn the sensor. Chúng ta có thể thấy là chúng ta cần phải đo cả tốc độ lưu thông không khí ở bên trong lồng hấp trẻ sơ sinh nữa, và cái việc đo tốc độ lưu thông không khí này thì là nó phụ thuộc cả vào hướng của cái dòng không khí nữa. Vậy nên là chúng ta thấy là ví dụ như ở trong trường hợp mà lồng hấp trẻ sơ sinh mà có hướng của gió hay hướng dòng lưu thông không khí ấy, thì cái sensor đấy nó phải đặt đúng theo cái chiều đó thì nó mới đo được. And the airflow is a very gentle airflow. So the airflow should be less than or equal to 0.35 meters per second. Dòng lưu thông không khí ở bên trong lồng hấp trẻ sơ sinh thì phải rất là nhẹ nhàng. Vậy nên là tiêu chuẩn quy định là tốc độ lưu thông của không khí ở bên trong lồng hấp trẻ sơ sinh không được vượt quá 0,35 mét trên giây. So we can connect all of those sensors to INQ2 and place INQ2 properly in the chamber and position the temperature sensors properly in the chamber so that we can measure all of these parameters at the same time. Tất cả những cái thông số này thì hay tất cả những cái đầu đo này thì đều có thể gắn ở trên máy IQ2 của IQ2 của Fluke, và toàn bộ cái máy này và các đầu đo này thì có thể được đặt ở trong lồng hấp trẻ sơ sinh để có thể đo cùng lúc tất cả các chỉ tiêu. Okay, next slide. And the next. All right, so you remember our form for risk-based assessment? How often should we test infant incubator? Mọi người có nhớ cái bảng của sáng nay về đánh giá độ rủi ro của thiết bị không ạ? Thì cái bảng này giúp chúng ta đánh giá là bao nhiêu lâu chúng ta cần phải kiểm tra lồng hấp trẻ sơ sinh một lần. Some infant incubator manufacturers provide us with a certain manual test procedure. Others do not. Một vài nhà sản xuất thì họ đã hướng dẫn sẵn chúng ta là cần phải kiểm tra lồng hấp trẻ sơ sinh bao nhiêu lâu một lần rồi. Tuy nhiên là có một số lại không đưa ra thông tin đó. And that includes the recommendation for how often should we test. It includes the recommendation for how often we should test. Nhà sản xuất thì có những nhà sản xuất đưa ra cái thông tin là bao lâu chúng ta cần test một lần. So the University of Vermont did fill in this form for infant incubators, and they came up with a total risk score of 14.
Đại học Vermont ở Mỹ thì cũng đã thực hiện cái việc mà đánh giá rủi ro của lồng ấp trẻ sơ sinh và đưa ra cái tổng điểm rủi ro là 14 điểm. If you remember what I said this morning, if the total risk score is 13 or higher, then we will do the testing twice per year. Nếu mọi người nhớ cái cách chấm điểm sáng nay mà ông ấy có nói, nếu mà cái tổng điểm rủi ro của một thiết bị y tế mà được chấm cao hơn 13 điểm, tức là thiết bị y tế đó một năm kiểm tra 2 lần. So kind of a big difference, you'll agree, between people who don't test at all and those of us who want to follow a good risk-based assessment, which will be 2 times a year for each and every incubator in our hospital or across our client locations. That increases the amount of testing, but by testing, we also increase the safety of the baby. Mọi người có thể thấy là có sự khác nhau rất lớn giữa việc là trước nay chúng ta không để ý đến việc là thử đo lường hay thử nghiệm cái máy lồng ấp trẻ sơ sinh này, với việc là chúng ta bây giờ thử nghiệm 2 lần trên năm. Cái khối lượng công việc nó sẽ tăng lên, tuy nhiên là cái độ an toàn của lồng ấp cũng sẽ tăng lên rất nhiều. Okay, next slide, please. All right, let's talk about where should the temperature sensors be placed. When you come up to look at this incubator, you will see that we have a gray cloth. And the gray cloth has some circles, some target zones. But the problem with that is the mattress in the incubator is bigger than the cloth. So the cloth is not very helpful to us in this incubator. So how do we take care of that? Well, we divide the mattress in 4 quadrants. Ở đây mọi người có thể thấy là trong một vài trường hợp thì cái tấm nệm của trẻ sơ sinh còn to hơn cả là cái tấm đỡ ở phía dưới. Vậy nên là cái việc mà chúng ta đo nhiệt độ như thế nào thì nó là một câu hỏi. Thế thì bây giờ cách đo nhiệt độ ở đây là họ chia cái tấm nệm này của trẻ sơ sinh thành 4 phần, là ở 4 góc phần tư khác nhau. And if you want to be precise about this, you can take some tape that is easily removed and you can divide, make the division with the tape. And now you know what are the quadrants. The temperature sensor goes in the middle of each quadrant and in the middle of the mattress. Ở đây thì nếu mà chúng ta cần thiết thì chúng ta có thể sử dụng một vài loại băng dính mà dễ dán dễ bóc, thì chúng ta chia cái tấm của chúng ta ra thành 4 phần, và những cái đầu đo này nó sẽ nằm ở chính giữa của 4 cái phần đó và nằm ở chính giữa của cái tấm nệm. There are a lot of requirements about how high off the mattress should we be measuring the temperature. Don't worry too much about that because within Q2 we have already taken care of that. Trong quy định thì nó có cả quy định về chiều cao của cái cảm biến so với cả cái bề mặt của tấm nệm ấy. Tuy nhiên là ở bản thân ở bên trong thiết bị đo InQ2 này thì người ta đã lo là cái vấn đề đấy rồi, người ta đã có cái giá đỡ để cái cảm biến nhiệt độ lúc nào cũng cao hơn 10 cm so với các tấm nệm. Okay, next slide please. So I've already talked about the things that we need to test. That's what's in this list. So I won't bother going through it in detail again. Next slide, please. Đây là tất cả những cái bài kiểm tra lồng ấp và tất cả những bài kiểm tra cần phải thực hiện trong lồng ấp trẻ sơ sinh, và ông ấy đã nói cái phần này một lần rồi nên là chúng ta có thể bỏ qua cái slide này. Okay, so this one is talking a little bit about where do we place the temperature sensor on the baby when we're going to let the baby's temperature drive the heater on and off, okay? So it can be 2 ways. First way is a little temperature sensor with a sticky to be measured there.
So skin temperature is one way. Ở đây slide này nói thêm về cái cách điều khiển nhiệt độ ở bên trong lồng hấp trẻ sơ sinh ấy, thì có hai cách điều khiển nhiệt độ. Cách thứ nhất là sử dụng qua cái tấm dán mình nhìn thấy trên ảnh, là cái tấm dán để đo được nhiệt độ da của trẻ sơ sinh. The second kind of sensor would be a rectal sensor. The reason for the rectal sensor is to get more of a central core temperature. Skin temperature is one thing, but central core matters more when we have risks because of immature heart or some other birth defect that we're trying to monitor. Phương pháp kiểm soát nhiệt độ thứ hai là người ta dùng cái đầu đo nhiệt độ ở chính giữa cái lồng hấp trẻ sơ sinh. Cái phương pháp này thì hay được sử dụng dành cho những cái trẻ sinh non mà dành cho những cái trẻ sinh non mà cái việc điều khiển nhiệt độ nó rất quan trọng. So this sensor is connected to the incubator, and then it's placed on the baby, and the baby's temperature controls the on and off of the cycle of the heater. Cái phương pháp mà cái phương pháp mà điều khiển nhiệt độ của lồng hấp trẻ sơ sinh qua da ấy, thì là khi mà cái máy có gắn cảm biến nhiệt độ vào da của trẻ sơ sinh, thì chính từ cái thông tin trả ngược lại từ cái đầu đo đó thì cái lồng hấp trẻ sơ sinh nó sẽ quyết định là sẽ tắt hay là sẽ bật cái thiết bị sưởi ở trong lồng hấp trẻ sơ sinh. So there is a special test that needs to be done about the baby temperature. And so we provide this accessory called the heater assembly. The heater assembly is where we place the baby temperature sensor, whether it's a rectal temperature or a skin temperature. It goes in here, we close the box, we push the button, and we get a pass or a fail. Ở đây thì để thực hiện được cái việc kiểm tra cái nhiệt độ và cảm biến nhiệt độ của da này thì người ta phải có một cái phụ kiện đặc biệt. Đấy là cái phụ kiện để trong một cái hộp như tiện, và chúng ta có thể đưa cái cảm biến nhiệt độ da vào trong đó và thực hiện việc gia nhiệt. Cái tấm này nó sẽ gia nhiệt để nó mô phỏng cái da của em bé, và từ đó chúng ta sẽ thấy được là cái cảm biến nhiệt độ nó đo có đúng hay không. Okay, and it connects to the INQ2. This connects to the INQ2. Cái phụ kiện này thì nó cũng kết nối với cả INQ2. The baby sensor connects to the incubator. Thế còn cái cảm biến nhiệt độ da thì được kết nối với cả lồng hấp trẻ sơ sinh. Okay, the picture here shows that we're going to test a rectal temperature sensor. So we have some protective squares that need to go in the heater to protect that sensor and prevent so we don't melt it or something like that. Ở đây thì chúng ta thấy là cái phụ kiện này nó có nguyên cái bộ phận bảo vệ để không làm ảnh hưởng, không làm gọi là gây ra tổn hại đến cảm biến nhiệt độ da. Okay, next slide. Okay. Efficiency and compliance. So they're in INQ2. There's a way to use INQ2 that has an auto sequence workflow or test procedure built in, including the testing limits from the standard step by step. It takes longer to do that test, and it's very useful if you are the manufacturer of an infant incubator, or if you are doing an acceptance test on a new infant incubator that you've never seen before. Very good to use that auto sequence. Có một cái quy trình để thử nghiệm lồng hấp trẻ sơ sinh, và cái quy trình đó rất tốt dành cho các nhà sản xuất lồng hấp trẻ sơ sinh, cũng như những bệnh viện mà mới nhận về lồng hấp trẻ sơ sinh hoặc là có lồng hấp trẻ sơ sinh vừa mới sửa xong, thì áp dụng cái quy trình gọi là áp dụng full toàn bộ cái quy trình đó là rất tốt. Okay, so when I run that auto sequence test, it collects the
every step by step, it collects the measured value and the pass fail. And then at the end of the sequence of tests, I can have a test report that shows all of the steps and all of the test results that are passed or failed. Cái quy định thì người ta đưa ra là toàn bộ các bài thử nghiệm đấy đều phải được thực hiện và các kết quả đều phải được ghi chú lại, và đến cuối bài thử nghiệm thì phải có một cái bản báo cáo mà trên đó ghi toàn bộ thông số thử nghiệm cộng thêm với việc là cái thiết bị đó đạt hay không đạt. But if I don't want to do all of those tests after acceptance testing, I may want some of those tests. I need enough tests to prove that the infant incubator is safe and it meets its performance specification. So what I can do is create a custom auto sequence that picks the tests that are the most important to run for that verification. And then the same thing happens. When I run that custom sequence, I get the measurement values, the pass or the fail, and I have a test report. Ở đây ông ấy nói là nếu mà chúng ta thử nghiệm thường xuyên, không phải là lúc nghiệm thu hay là không phải là lúc mới sửa chữa xong, thì chúng ta cũng có thể chọn những cái bài kiểm tra quan trọng nhất ở trong cái quy trình đó và chúng ta thử nghiệm. Người ta gọi đây là những cái quy trình gọi là tự biên soạn. Thì với những quy trình này thì chúng ta vẫn phải có những cái bản báo cáo chi tiết về thông số và cái việc pass or fail của cái. Sorry. All right. Or I can create a workflow test procedure in OneQA, but in Q2 cannot be automatically set up and we cannot automatically collect the values. So what do? I create a test procedure or workflow with the photographs, the visual guidance about how to set up my EQ2 as a general test. Còn một phương pháp khác nữa thì như mọi người thấy là chúng ta có thể sử dụng cái phần mềm OneQA. Khi sử dụng phần mềm này thì với thiết bị IQ2 nó được để ở trong lồng ấp, thành ra là chúng ta sẽ không sử dụng được theo phương pháp là đo tự động, tức là cái phần mềm nó sẽ không điều khiển tự động cái thiết bị này đo được, nhưng mà chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng phần mềm để chúng ta xây dựng sẵn cái quy trình của chúng ta và tất cả những cái mức cái ngưỡng đạt hay không đạt cũng đều có thể đưa vào trong đó và các bài kiểm, thiết kế các bài kiểm. And that way, now while I'm waiting for that longer stable temperature assessment to be, I need that hour, I can already be making the entries for the other parameter values into my OneQA workflow, all right, my test procedure. And then when the SDC, when we finished, I make that entry and then my workflow is complete. And now I can get a OneQA test report. Như lúc nãy ông vừa nói thì là chúng ta có thể làm và điền tất cả các cái thông tin của các bài kiểm khác vào trong phần mềm khi mà cái bài kiểm độ ổn định nhiệt độ đang được thực hiện. Vậy nên là sau 1 giờ khi mà chúng ta kết thúc cái bài kiểm nhiệt độ độ ổn định nhiệt độ ấy, thì chúng ta lúc đó là đã có đầy đủ thông tin ở trong phần mềm. Khi đó thì phần mềm có thể đưa ra được bản báo cáo cho chúng ta. Okay, so those are the important things that you need to remember about this introduction to infant incubator testing. Đấy là những cái thông tin quan trọng mà chúng ta cần phải nhớ về các bài kiểm của kiểm tra robot chuyển testing. Go to the next slide, please. There's training available in our online Advantage training about infant incubator testing. And I, in the introduction to using EQ2. And I encourage you to register for your account. It's free, doesn't cost you anything.
and then go and take that course. Ờ, Tất cả những cái quy trình hay là những cái bài kiểm tra về về lồng ấp trẻ sơ sinh ấy, thì đã được thiết kế, và những cái bài giảng về kiểm tra lồng ấp trẻ sơ sinh đã được thiết kế và để ở trên phần F&T training của Flux. Các cái bài giảng này thì đều free cả, các bạn không mất gì cả, vậy nên là các quý vị đại biểu có thể đăng ký một cái tài khoản ở trên đó và thực hiện những cái để xem những cái bài giảng hoặc là thực hiện những cái bài test ở trên phần F&T training này. Okay, finish. Vâng, vừa rồi là các phần trình bày về kiểm tra lồng ấp trẻ sơ sinh. Ở đây thì chúng tôi sẽ dành thêm khoảng độ 2-3 phút gì đó để hướng dẫn mọi người truy cập vào cái trang F&T training mà từ đầu đến giờ ông Terry ông vẫn nói. Mọi người thấy là đầu tiên chúng ta truy cập vào trang web fluxbiomedical.com. Sau đó chúng ta vào phần Knowledge Center như mọi người nhìn thấy thì ngay dòng đầu tiên nó là F&T training. Sau đó Click on how to register, Ken. No. Click on the arrow, how to register. Click. Now scroll down. Khi mọi người có thể ấn vào cái phần how to register, tức là đăng ký một cách nào ấy, thì nó sẽ nói chi tiết từng cái bước một. Tiên là ấn vào đăng ký, thứ hai là điền một số thông tin của chúng ta vào, thứ ba là kết thúc và ấn kết thúc và ấn gửi cái đăng ký này đi. Sau đó thì chúng ta sẽ nhận được một cái email xác nhận về email đã đăng ký của chúng ta. Thì là trong vòng 72 giờ thì cái đăng ký của quý vị sẽ được sẽ được phê duyệt. Từ đó là chúng ta có thể được sử dụng cái F&T training này. Bây giờ chúng tôi sẽ thử đăng nhập vào vốn lương cao để xem. Tức là chúng ta chỉ việc điền thông tin vào, thông tin cơ bản để nói là chúng ta muốn đăng nhập muốn có cao đăng nhập. Nó cũng tương tự như là chúng ta tạo cao Google với cao Zalo, nó không khó gì hơn mấy. Đây là một cái ví dụ. Click on the little eye, and it will show you what you clicked in for your password. Okay. Please keep track of the password that you chose, because we don't control it and we don't save it. Okay, on purpose.
So it's Thomas from Said because we make some incorrect password, so it say wait for 10 minutes. It's a bit of a timeout if you make too many mistakes. Yeah. Sorry. When you submit your registration, I have to look at 100% of them, and you will get an email that says we received your submission, and a second one that says we've reviewed it and approved your access. So if you just show the courses that are available, just scroll down. The public catalog shows the courses that they need to see. Just scroll down. Agree for the cookies, please, and then scroll down. Okay, we want it here. Vâng, đây là vấn đề khi mà chúng ta phần tự nhớ của Google đấy, sau này đỡ cao của mình nó là gì nữa? There we go. Then go to 3 horizontal lines, please. Catalog. And now you will see all the available courses. The FTP is only for company and channel partners. So keep scrolling down, more. Đây là tất cả những cái khóa học mà chúng ta có thể thực hiện khi mà chúng ta đăng ký tài khoản. So now you come to the advanced training courses that are available for you. And there's an arrow, the right pointing arrow, just click on the arrow and it will scroll through page by page all of the courses that are available. Đây là những cái bài kiểm cho những thiết bị khác nhau. Đây là các cái bài học máy y tế khác nhau. Ví dụ mọi người nhìn thấy là ở đây là kiểm tra máy dao bổ điện, hay bên kia PT900A thì có kiểm tra. Đây là những cái bài học về các quy trình các thiết bị. Đây hay là kiểm tra monitor theo bệnh nhân. Tất cả những cái bài giảng dạy này nó có từng slide và mình có thể xem từng slide xem là người ta dạy các bài kiểm như thế nào, và sau đó chúng ta có thể ở cuối bài slide đó thì chúng ta có thể ấn vào để chúng ta tham dự một cái gọi là một cái bài test nhỏ. Nếu chúng ta vượt qua đủ điểm, vượt qua cái bài test đó thì chúng ta có thể lấy được chứng chỉ là chúng ta đã hoàn thành cái bài kiểm tra và cái bài học, cái khóa học về thử nghiệm ở trên FMT training. Just scroll down and you'll see all of the items in the course. Nhìn thấy là ở trên They're just listed over here. So just scroll down, you can see all the items listed in any course shows the same thing. Ở đây chúng ta có thể tham dự bất cứ một cái khóa học nào trên này. Có rất nhiều những cái bài kiểm mà như ông Terry nói ở trong hôm nay, ví dụ bài kiểm an toàn điện hay là những cái bài kiểm về những cái chi tiết hơn, cụ thể hơn, thì ví dụ như là cách làm nào để đánh giá rủi ro của thiết bị y tế ở trong cái bảng để thấy đấy, thì là các cái phần chi tiết làm thế nào để thực hiện những cái việc đó nó đều ở trên trang FMT training này, và chúng ta đều có thể được hướng dẫn chi tiết ở trên này.
Each course may have narrated PowerPoint slides, may have videos, may have reference documents, PDFs of different documents, and so forth. It may have more than one of each of those. Các bài kiểm tra, các cái bài giảng dạy này thì được thiết kế rất đa dạng. Có bài giảng thì được thiết kế theo kiểu slide, thậm chí là có phần thì được thiết kế theo kiểu slide để chúng ta đọc. Có phần thì được thiết kế theo kiểu là video để chúng ta test, và có phần là được thiết kế là để chúng ta download những cái tức là những cái tài liệu bằng file PDF để chúng ta đọc thêm. Okay, Ken, have you go to 3 horizontal lines again and pick my activities, and then I think that's right. Mà về chậm. Nhưng mà ở đây chúng ta nhìn thấy là chúng ta có thể ấn vào My Activity, có lẽ để chúng ta xem lại toàn bộ những cái khóa học mà chúng ta đã hoàn thành. What I'm trying to get him to do is to look at one of the courses he completed and he earned his certificate. I wanted to just show the certificate. Okay. Tôi muốn vào phần này để cho mọi người thấy là khi mọi người hoàn thành một khóa học thì chúng ta sẽ tức là hoàn thành và qua được bài kiểm tra thì chúng ta sẽ được cấp một cái bằng. Ở đây ông đang muốn cho mọi người xem là khi được cấp bằng trông nó như thế nào. Tốc độ của bạn có vẻ hơi chậm. So the internet is just a little slow. That's all. Maybe I think we should No, here we are. So go to courses. Courses in the left. Courses. Click. And now you can see, you will be able to see the courses that you have enrolled in, the ones you are in progress, and the ones you have completed. Mọi người thấy ở đây là nó sẽ chia ra thành các bài mình đang học. Mình học đến bài nào rồi, được bao nhiêu % rồi, bài nào xong rồi, bài nào complete là xong này, in process tức là đang làm, cái thời gian làm được bao lâu rồi và cái số điểm đạt được khi thi là bao nhiêu điểm. When you complete a course, please go and click on the little black ribbon all the way over to the right, all the way to the right on ESA 615. Click. Khi mình tích vào cái huy chương này thì chúng ta sẽ thấy lại được cái chứng chỉ mà chúng ta đã được nhận. You will receive a certificate of completion for each course you finish. Mỗi một khóa học chúng ta hoàn thành thì chúng ta có thể được cấp một cái chứng chỉ như thế này. Như ví dụ như ở đây là vào tháng 7 năm 21 thì anh Đỗ Anh Sơn đã hoàn thành cái chứng chỉ và đào tạo về thiết bị ESA 615 là thiết bị đo an toàn điện. Okay. Very good. Vâng, tại vì thời gian nó hơi bị quá một chút rồi nên chúng ta sẽ quay lại với lịch trình của chúng ta, đấy là thực hiện cái việc mà thử nghiệm demo thiết bị kiểm tra cái lồng ấp trẻ sơ sinh. All right. Let's take a look at how we might use EQ2. Because the group is so very big, what I'm going to do is instead of going through the auto sequence that is matches the standard and goes step by step, one by one, what I'm going to show you quickly is the general test that we might use in periodic testing, in regular scheduled testing might be a good way to do. And as I said, if it were up to me, I would create a workflow in 1QA and use the general test because I might be able to get done quicker.
Vì là như quý vị biết là cái thời gian để thực hiện một cái bài kiểm trên thiết bị trên lồng hấp trẻ sơ sinh khá lâu. Vậy nên là ở đây ông Gary ông sẽ chỉ làm một vài bài thử nghiệm bằng tay. Như ông có nói là nếu mà ông ý làm thì ông ấy sẽ thích cái việc là tạo thành một cái quy trình làm trên one way thì nó sẽ giúp quý vị làm việc thử nghiệm này nhanh hơn. Okay, I was told that because we said we were going to skip the rise time test, temperature rise time, we turned on the infant incubator to let it warm up. The set value is 32.0 C. Thì như chúng tôi đã nói là vì cái thời gian mà cái bài kiểm thời gian tăng nhiệt ấy, nó mất khoảng 40 phút. Vậy nên là chúng ta ở đây chúng tôi demo thì chúng tôi đã bỏ qua cái bài kiểm đó, là vì nếu mà chờ 40 phút thì lâu quá, nên chúng tôi đã bật sẵn máy lên và cài đặt ở nhiệt độ là 32 độ lồng hấp, để lồng hấp tạo ra cái môi trường bên trong là 32 độ C. And the infant incubator thinks it's reached 32. Okay. Như mọi người nhìn thấy ở trên máy, That 32 set, 32 achieved according to what the infant incubator thinks it's done. Ở bên trái là mọi người nhìn thấy set temperature, tức là nhiệt độ chúng ta cài đặt là 32 độ, và hiện giờ lồng hấp trẻ sơ sinh này nó tự đo, nó đã nghĩ là nó đã đạt đến mức không khí bên trong lồng hấp đang là cũng là 32 rồi. Okay, I want to select the general test. So on the screen of the EQ2, can we get a picture of the screen? Quay cái lên cái màn hình. Okay, hard to focus. The general test is the small button. Let me just. General test is this button. I will push. Đấy, được rồi. Để mọi người thấy là chúng ta có thể chọn các cái bài kiểm. And now you can see all, because we have connected all of the sensors, we are able to see all 5 temperatures, the sound pressure level. You see 65, you see how my voice affects the sound pressure level. The airflow is stabilizing. We will see how that works when it's finished stabilizing. The humidity is 73.9 relative humidity. I don't know what is the humidity in the room. It should be close. Ở đây mọi người có thể nhìn thấy là nó có máy nó đang đo ở 5 vị trí khác nhau theo đúng như tiêu chuẩn yêu cầu từ T1 đến T5, và nhiệt độ hiện giờ đang là 31 cho đến khoảng hơn 32 độ ở các vị trí khác nhau này. Nó cũng đo cả cái âm thanh, thì mọi người có thể thấy là cái âm thanh nó thay đổi theo cái âm lượng mà chúng ta đang nói ở đây, như tôi hay là ông Gary đang nói là âm thanh nó bị thay đổi đi là âm thanh môi trường. Mức airflow tức là mức tốc độ gió ở trong lồng hấp trẻ sơ sinh này thì nó đang được đánh giá là ổn định, và độ ẩm đang là 75%. Okay. If we don't get an airflow measurement after a few minutes, then what I will do is I will change the position, because it may mean that we're just not perpendicular to the way airflow happens in this incubator. Chúng ta thử bây giờ chúng ta sẽ chờ một chút để xem là
cảm biến tốc độ gió này nó sẽ báo bao nhiêu. Nếu mà trong một thời gian ngắn nữa mà nó không báo là bao nhiêu thì ờ, nó không báo là tốc độ gió là bao nhiêu thì chúng ta có lẽ phải đặt lại cái vị trí của cái cảm biến này, do như ông em đã nói là cái cảm biến tốc độ gió này nó phụ thuộc vào cái luồng không khí ở trong đó, nên là có lẽ chúng ta phải đặt lại cho nó đúng chiều. You'll notice that the temperature sensors are all reporting fairly stable values, and we just need to see that for a period of time. The standard says for 1 hour, but we need to just be satisfied they're stable and okay. And while we're doing that, then we just need to be quiet, because even when Ken talks, it's already still picking up the extra noise. If in real, go ahead, just describe that. Ở đây mọi người, ông ấy chị vừa nói là mọi người thấy là khi mà thử nghiệm cái bài kiểm tra này thì chúng ta phải ở trong một cái môi trường nó tương đối là ổn định một chút ạ. Như vừa rồi mọi người nhìn thấy là kể cả khi tôi có nói thì cái cảm biến âm thanh nó cũng sẽ thay đổi. Okay, in real clinical use, in the neonatal nursery or neonatal intensive care, these places in the hospital are supposed to be very quiet environments. No noise allowed. Ở trong cái thực tế, ở trong cái phòng mà chứa lồng ấp trẻ sơ sinh thực tế ở trong các cơ sở y tế thì thường là nó phải đặt ở trong một môi trường rất là yên tĩnh. So, but if you're testing the infant incubator in your biomed department, how noisy is your biomed department? How quiet can you keep it for an hour? Oh, how quiet can you keep your biomed shop? Cái này thì ở trong môi trường thực tế, ở trong những cái nơi mà phòng kiểm định của quý vị hay là nơi sửa chữa thì các bạn có thể giữ được cái phần cái mức độ yên tĩnh này không? Because as soon as you think you've got it quiet and everybody is cooperating and being quiet, in comes the salesperson from your favorite place, your favorite supplier, and they say, "Hi there." Run the test. Ở trong khi mà chúng ta thử nghiệm cái này mà ở chỗ làm việc của chúng ta thì rất dễ là sẽ có người nói to như vừa rồi. Okay. But we get the airflow. Now we have 0.10 meter per second. Our limit is less than 0.35 meters per second. Good. Ở đây chúng ta thấy là airflow đo được là nhỏ hơn 0,1 mét trên giây, và trong tiêu chuẩn thì quy định là phải nhỏ hơn 0,35 mét trên giây. So there's another parameter here called K-type, which is a thermocouple temperature sensor, and that plugs into InQ2. And after we're done with all of the simultaneous testing and STC measurement, it's one of the extra tests that we can do where we take that K-type probe and we touch surfaces inside the incubator that might heat up and might burn the baby while they're inside the incubator. Ngoài ra thì chúng ta có thể nhìn thấy ở cái phía dưới có cái dòng thứ tự mà không có kết quả, có 3 gạch chấm đấy. Cái dòng đấy tên là K-type, tức là cái dòng đấy trong cái máy thử nghiệm IQ2 này người ta cho phép, người ta có một cái cổng cho phép là chúng ta cắm một cái nhiệt kế kiểu K, một cái đầu đo kiểu K này để chúng ta có thể dùng cái nhiệt kế đó chúng ta chạm vào những cái phần mà chúng ta nghi ngờ, những cái phần đó có thể chạm vào em bé trong lúc mà em bé nằm trong lồng, để xem là những cái phần đó nhiệt độ tăng lên ở cái mức mà gây bỏng hay gây nguy hiểm cho em bé hay không. Thermocouple type temperature sensors are an industrial temperature sensor. They tend to respond a little bit slower than a thermistor. In clinical use, when we're measuring temperature, we will use a thermistor, but in this case, the thermocouple is still okay. We don't need a really fast response to temperature. We just need enough, and the thermocouple is okay for that.
Cái nhiệt kế kiểu K này trong trường hợp này chúng ta chỉ kiểm tra xem là cái nhiệt độ ở đó có ở những cái điểm chúng ta nghi ngờ nó có quá cao không ấy. Thì cái nhiệt kế kiểu K này mặc dù là nó là nhiệt kế kiểu công nghiệp nhưng mà nó cũng đã đủ để chúng ta thực hiện cái phép đo của chúng ta xem những cái vị trí đó có gây ra bỏng cho em bé hay không. Okay, so there's some tests. Okay, you can stop. There are a couple of other tests. Remember, we said the baby temperature test with the heater. We're going to do that test separately. And then the alarm level tests. So right now we measured less than 60 decibels in noise inside the incubator. That's fine. Just less than 60 dB. Vừa rồi thì chúng ta có đo được cái ngưỡng độ ồn ở trong lồng hấp trẻ sơ sinh là khoảng độ 57-58 ấy. Tức là đây là một ngưỡng gọi là vừa đạt, là vì tiêu chuẩn yêu cầu là phải dưới 60. But we also have another test that needs to be done about alarms, sounds that are outside of the infant incubator. So those alarm sounds, we create an alarm, and we don't care about if we create temperature leak in the chamber anymore. We're going to take either the whole InQ2 or the sound pressure sensor, and it needs to come out 1 meter in front of the incubator, 3 meters off the floor. With the alarm sounding, it needs to be at least 85 dB. At least 85. Có một bài kiểm tra nữa chúng ta cần kiểm tra, đấy là bài kiểm tra về báo động. Tức là khi mà có bất cứ một cái vấn đề gì xảy ra ở bên trong lồng hấp trẻ sơ sinh ấy, thì cái báo động đấy nó phải đủ to, và chúng ta có thể sử dụng là máy đo âm thanh, hoặc có thể sử dụng chính cái máy EQ2 này, chúng ta lấy ra chúng ta để ở cách lồng hấp trẻ sơ sinh 1 mét. Và khi đó cái quy định người ta yêu cầu là khi có báo động thì cách 1 mét cái âm thanh đo được thì độ ồn cái độ lớn của âm thanh ít nhất phải là 85 decibel. Okay, and the only thing left is electrical safety, and I just say the electrical safety should be probably done best at the end after all of these tests. Còn một bài kiểm tra cũng cực kỳ quan trọng nữa, như ông ấy có nói là tất cả các thiết bị dùng điện, kể cả cái lồng hấp trẻ sơ sinh này, thì đều được phải kiểm tra an toàn điện. Trong trường hợp này thì ông ấy có nói là để kiểm tra an toàn điện thì có lẽ là chúng ta kiểm tra tốt nhất là sau khi chúng ta đã hoàn thành tất cả các bài kiểm tra khác rồi. Especially if we're going to do that temperature rise time test, because that has a specific time frame from ambient temperature to 11 degrees C above. So we don't want to interrupt that with doing the electrical safety, which requires power cycling of the device. So I would say do the electrical safety at the end. Vâng, tại vì khi chúng ta kiểm tra cái bài kiểm tra nhiệt ấy, thì chúng ta không muốn gọi là thay đổi hay can thiệp gì vào cái quy trình đó cả, tại vì quy trình đó mất rất nhiều thời gian. Khi mà kiểm tra an toàn điện thì nó bao gồm một số cái thao tác, ví dụ như phải bật tắt thiết bị, thì lúc đó là nó sẽ ảnh hưởng đến cái bài kiểm tra kia. Okay. Vâng, vừa rồi là chúng ta đã hoàn thành cái demo cái bài kiểm lồng hấp trẻ sơ sinh. Như mọi người thấy là cái bài kiểm này ông ấy demo thì chỉ là một cái bài kiểm ngắn thôi. Tuy nhiên là cái phép kiểm lồng hấp trẻ sơ sinh nó sẽ có nhiều các bài kiểm khác hơn, như mọi người thấy ở trên slide. Okay. What would you like to do now? Finish. Questions? Can do Q&A? Yeah. Vừa rồi thì chúng tôi vừa mới hoàn thành cái việc là trình bày về cách kiểm tra lồng hấp trẻ sơ sinh, cũng như là thực hành cái kiểm tra lồng hấp trẻ sơ sinh này thực tế. Vậy không biết các quý vị đại biểu có ai có câu hỏi gì không ạ? Bất cứ câu hỏi gì, kể cả về cái về cái chương trình trình bày của sáng nay về máy phá thông tin. Nếu mọi người có câu hỏi gì mà buổi sáng còn thấy thắc mắc ấy, thì mọi người cũng có thể hỏi.
Sir. Sorry, I'm explain this. Có một câu hỏi về cái máy toán thông tin, tức là cũng là một cái câu hỏi của một là anh ở bên hãng họ chuyên bán máy toán thông tin, thì ví dụ như là cái máy toán thông tin tự động ấy. Đấy, thì nó hoàn toàn là dựa vào cái nhịp tim và sóng nhịp tim của bệnh nhân để nó phát ra được năng lượng để nó kích thích. Đấy, thì như vậy với cái máy như vậy thì nó đo kiểu như thế nào được, vì là như bình thường những cái quy trình của mình như là phải chỉnh năng lượng rồi đo năng lượng ra vân vân. Với cái máy đấy thì thông thường như vậy thì mình có kiểm tra nó được hay không và kiểm tra như thế nào? This question is from the seller of the AED equipment. So his question is the AED totally rely on the patient heart rate and the Thì vừa nói là cái hoàn toàn dựa vào nhịp tim và rồi là sóng tim cái đó. the AED totally rely on the heart rate and the wave the waveform of the patient to operate. So because when he see the test, he see that we have to press and we have to do the test. We need to control the equipment. In the AED, we cannot control it like that. You can. No, you can. The AED, we said we would not cover in this session, but let me just answer the question. The automatic external defibrillator has special software inside. And yes, it monitors and looks at what is the patient, not just heart rate, what is the patient's heart rhythm, the arrhythmia. So it is not allowed to shock every single arrhythmia, only certain arrhythmias. That's built into its software. So what we need to do to test that is give it what we know for sure is okay to shock. Send that rhythm first. We do need the pads. We do need the equivalent of the pads that would be applied to the patient for the AED to monitor them, but we can do that. And then we just use the patient simulator part of Impulse 7000 as our patient. The patient is in VFib. We know VFib can be shocked. So we send VFib. The AED identifies it as a shockable rhythm, and it says stand clear. It charges itself up to a value, and then it delivers the energy. The reason it says stand clear is it's in control. But we can still make the measurement with our patient, because our patient will tell us how much energy did you get. Ở đây trả lời cho câu hỏi của anh thì của thầy Tư, ông ấy vừa nói là thực ra thì cái AED thì không nằm trong chương trình hôm nay, tuy nhiên là mình vẫn sẽ trả lời câu hỏi là cái máy sốc tim tự động đấy nó được thiết kế để cho chỉ đưa ra năng lượng sốc phá thông tim trong một số trường hợp nó được thiết kế. Ví dụ khi nó đo bệnh nhân, nó tự động nó đo và nó thấy là nhịp tim bị loạn hay nhịp tim bị ở một cái bệnh tim nào đó, đúng cái giai đoạn đó nó mới đưa ra để sốc để đưa bệnh nhân trở lại bình thường. Đấy là cái nguyên lý của máy sốc tim tự động, đúng không? Không cần bác sĩ. Thế thì cái máy đo Impulse 7000 này thì người ta có một cái phụ kiện để người ta kết nối với cả cái máy đo AED đó, và nó sẽ giả lập. Ở trong khi mà người ta thiết kế máy đo AED nó đã có những trường hợp mà nó sẽ sốc, đúng không? Thì cái máy đo này nó sẽ giả lập đúng những trường hợp đó để nó xem là cái máy AED nó có thông báo là tôi phát hiện ra được là cái trường hợp đúng như của tôi là bệnh nhân đang nguy kịch và tôi sẽ sốc. Và sau khi nghĩa nó giả lập trường hợp bệnh nhân bị bệnh ấy, và khi mà bệnh nhân bị bệnh như thế thì nó phải nói rằng tôi phát hiện ra và tôi sẽ sốc. Và sau khi nó phát hiện ra nó sốc thì máy đo này đã đo được là nó sốc là bao nhiêu, có đúng như thiết kế của nó hay không. And then we have a function in Impulse 7000 and 6000 called convert or no convert.
in this situation, we sent BFib, we let the AED identify it as a shockable rhythm. It charged up, it shocked it. We measured the value that was delivered. But we can say no convert. When we say no convert, the AED automatically moves into a CPR coaching phase, where it says how quickly to perform compression and rescue breathing. After that, it reanalyzes the waveform. It will find it's still BFib and it still needs to be shocked, and it will repeat the process. But this time, it might increase the output energy automatically inside, according to its firmware. Okay. This is why I say AED testing is a whole subject all by itself. Okay, a whole subject all by itself. Thì ông Jerry có nói là đối với AED ấy, thì trên thiết bị Impulse DP khi mà chỉnh vào khi mình chỉnh phần short, nó có phần là convert hay là no convert, thì tức là no convert thì tức là cái kết quả nó chưa đạt được. Thế thì đối với cả thiết bị AED thì khi mà mình thực hiện cái vừa nãy mình nói là mình sẽ giả lập lại cái hiện tượng như là loạn nhịp tim, và khi mà nó sốc, nếu nó sốc mà convert thì nói chung nói, nhưng mà nếu no convert tức là chưa thành công thì AED nó sẽ hiện thông báo là bây giờ phải sử dụng phương pháp là CPR, tức là hỗ trợ cái hô hấp cấp cứu. Thì sau khi CPR xong thì lần này tiếp tục làm tiếp, thì sau cái lần này thì AED nó sẽ còn tăng cái năng lượng của nó lên để đến là đạt được cái gọi là convert, tức là đã thành công. So one more thing, we changed the function on Impulse 7000 now to convert. Well, when you pick convert, it's automatically going to convert to normal sinus rhythm, which is not shockable. So now the AED will go back into a CPR coaching again and reanalyze and see a non-shockable rhythm, and it should say no shock advised or something like that. Với AED thì nghe vừa nãy tôi nói là mình phải chuyển sang low convert để mình sốc đến khi nào nó hiện ra là convert là thành công. Còn nếu như mà trên Impulse mình set bắt đầu là hiện tượng này là đã convert, có nghĩa là đã thành công rồi, thì cái AED đấy nó sẽ nên là không phát hiện, tức là không sốc ra, và nó sẽ kiểm tra lại và thông báo rằng là không có hiện tượng gì. Okay. And those are the special tests, and that's why we built Impulse 7000 to be able to do those tests. Cái bài kiểm AED này thì như ông ấy nói là thực ra nó là cả một cái gọi là một cái khóa học nữa, vậy nên ông nói là trong hôm nay là sẽ không nói hết cái trường hợp này. Tuy nhiên thực ra thì tôi không phải là gọi chuyên ngành ở trong phần vi sinh này, tuy nhiên tôi vừa nghe kỹ sư bên chúng tôi giải thích ấy, thì nói ngắn gọn ra là cái thiết bị này nó có thể mô phỏng được các trường hợp khác nhau cho cái máy AED đó nó hoạt động. Ví dụ như máy AED nó mô phỏng trường hợp là bệnh nhân bị cấp cứu, máy AED đã sốc nhưng mà không thành công, thì máy AED nó phải báo là vẫn phải nhận được thông báo của máy AED là tôi đo được cái sốc này không thành công, làm ơn hãy tổ chức sau đó nó sẽ hiện ra cái phần là hướng dẫn về hồi sức cấp cứu, và thấy như là ấn lồng ngực hay là hô hấp này. Và sau khi ấn lồng ngực hô hấp xong, nó sẽ tự động nó biết để nó sốc mạnh hơn để cứu người bệnh cho đến lúc mà thành công. Thế còn sau đó máy này nó cũng có thể giả lập cái trường hợp mà thành công. Thế thì thành công thì máy AED sẽ tự động báo là tôi đã đo được là thành công rồi, và chúng tôi và máy báo lại cảnh báo khuyên là không sốc nữa. Đấy, tức là nó đưa ra được các trường hợp khác nhau, giả lập được các trường hợp khác nhau để thử xem máy AED nó có hoạt động đúng không. Chứ lúc mà cần sốc thì nó không sốc, hay lúc không cần sốc mà nó lại sốc thì đều là bệnh nhân đều toi cả, là đều nguy hiểm cả. Thế thì
Ở đây vừa rồi ông ấy nói chuyện thì nó có những cái thuật ngữ chuyên ngành convert với no convert, mọi người có thể là hơi khó hiểu nên là tôi xin giải thích lại. Good question. Thank you for your question. Xin hỏi là mọi người có hỏi nào khác không? Don't be shy, please. This is a good place to get your question answered. Mọi người không nên ngại, ở đây chúng ta có thể hỏi bất cứ câu hỏi nào. Bây giờ là lúc rất phù hợp để hỏi. Oh, wait. Let him come with the microphone. Thank you. Tôi xin hỏi là lúc sáng nói là khi mà sốc đi mà chẳng may mà sốc vào cái pha tê ấy, thì đó là một cái đường thẳng. Cái câu nói đấy có chính xác không ạ, và đã thực hiện ở trên lớp sàn gì ạ? His question is, in the morning we tell the audience that if the defib shock on the phase T, then the heart rate will become flat. On the T wave, very often that's the clinical result. T wave. Yes. So if the defib shock on T wave, it will, after that the heart rate will become flat. It is proved by study. Oh yes, many studies. Many studies. Câu trả lời là có, và rất nhiều các cái nghiên cứu đã chỉ ra cái vấn đề đó. That's why there have been so many studies, and the medical device manufacturer, the defibrillator manufacturer, especially about synchronized cardioversion on the defibrillator, is so careful in their design validation and their clinical studies to make sure their device avoids the T wave. That's why we synchronize to the R wave. Absolutely must. And the studies show that we're effective in cardioversion when we synchronize to R wave. We're good. Cái này thì thực nó là một cái kiến thức thường thức của tất cả những cái nhà sản xuất thiết bị sốc tim, và họ đều cái việc mà thiết kế và cái việc kiểm tra gọi là validate, kiểm tra thiết kế sau khi sản xuất của họ đều phải thực hiện để làm nào cái việc sốc này nó tránh khỏi cái pha tê, và đã được chứng minh là khi sốc của pha R là hiệu quả nhất để điều khiển lại nhịp tim để lấy lại nhịp tim của người bệnh. Did that answer your question? Did we answer your question? Không biết là như vậy đã trả lời câu hỏi của anh chưa? Khi mà sốc vào cái thời kỳ pha tê ấy, thì nó cũng xảy ra là rất nhiều trường hợp. Nhưng lúc chưa trao đổi là có thể là nó dẫn đến là loạn nhiều trường hợp khác. Theo tôi nghĩ là nó cũng, nếu mà nó là một cái đường thẳng mà là không còn nhịp tim nữa thì tôi nghĩ là nó cũng chưa chính xác lắm. He said that he researched he read many study, and he see that the study does not say that if we shock on phase T, it will become flat. So that's what really happens in real life, though. I'm telling you. How does Jerry know that personally? How I know is I spend several years when I worked for Siemens Medical Systems as their anesthesia clinical specialist. I'm standing in the OR in open heart surgery, where we on purpose stop the heart. Ông ấy nói là cái đấy thì chúng ta cái việc đấy nó đã được chứng minh ở thực tế. Thì làm sao thì ông ấy biết là vì ông ấy đã làm việc cho hãng Siemens, và họ đã có những cái thử nghiệm như là việc
ở trong một cái ca, ở trong một ca mổ lồng ngực, mở lồng ngực, thì họ cố tình họ làm cho tim ngừng đập. And we may not do it by shocking on the T wave, but we stop the heart so that the surgeon can do the operation, either replacing heart valves or bypassing vessels that need to feed blood to the heart. They opened me all the way in 1999. I had 3 bypass surgery. They stopped my heart. Okay? Then I'm so lucky they were able to start the heart again. Now we have a lot of practice restarting hearts because we do a lot of surgery, heart surgery all over the world. But all we're saying is there's a risk that needs to be managed. It is managed first and foremost by the medical device manufacturer and designed and validated in their design and their clinical studies, so their device is safe and effective for clinical use. It's up to us to verify that continues to be, that functionality continues to be okay. Ở đây ông ấy có nói là ông ấy cái việc mà ngừng tim ấy, để phẫu thuật thì ngay bản thân ông ấy cũng đã từng trải nghiệm 3 lần từ khi ông phải mổ tim vào những năm 90. Vậy nên ở đây ông chỉ muốn nói là những cái thử nghiệm này, để trả lời câu hỏi của anh, là người ta đã thử nghiệm thực tế rồi, và những cái nhà sản xuất và các bên thử nghiệm thì người ta đều nhất trí cái việc là phải những cái phần mà sốc vào pha nào là nó đều có quy định hết rồi. Trường hợp là nhịp tim nhanh, không phải là ngưng tim. He said that we are asking about synchronize for the high heart rate, Yes. not the stopping, not stopping the rate. I understand, but we were talking about what happens when it hit the T wave. Does it drive to asystole? Yes, it does. Maybe not every time, but most of the time. All right, so now it's stopped. Now you have to do something. In the synchronized cardioversion, the software designed by the defibrillator manufacturer and validated in design validation testing and clinical studies is where the proof that they will not shock the T wave. That's where you will find it in those studies. Maybe you didn't see the studies where that was shown. I don't know how to answer the question better. So can you repeat the last sentence of which study? When a manufacturer designs a medical device, including defibrillators, they must do a design validation series of tests, even more thorough than any of the tests that we've talked about, okay? And they also need to include clinical studies that prove that their software is safe and effective for clinical use. Otherwise, they're not allowed to sell their product. Ở đây thì ông ấy có nói là cái việc mà sốc vào pha T ấy, thì không phải là lần nào nó cũng gây ngừng tim. Tuy nhiên là cái rủi ro khi gây ngừng tim và khi sốc vào pha T là cao. Và những cái nghiên cứu thì là bản thân cái việc các nhà sản xuất thiết bị sốc tim ấy, thì họ sẽ phải validate, tức là họ sẽ phải vượt qua được những cái bài đánh giá về việc là thiết kế phần cứng và cả phần mềm để đảm bảo cho cái việc là sốc vào pha R và không sốc vào pha T như vậy. Vậy nên là những cái bài đấy thì tức là cái khả năng chứng minh của nó là cũng là khá cao. It is in those clinical studies that you're more likely to find reference to proof that we're not hitting our T wave and what would happen if we did. So, but those studies are not always easily found in even peer-reviewed clinical research libraries. You may have to look hard in order to find a study that says specifically, if you shock the T wave, it'll go with a flat line. It's there. I believe me, it's there. But you may have a hard time finding that study. Ông ấy có nói là có thể là cái việc tìm được một cái bài nghiên cứu nói chính xác là sốc vào pha T nó làm
có nguy cơ là ngừng tim ấy, thì là có thể là cũng không không dễ dàng, nhưng mà chắc chắn là nó có, và mình phải có lẽ là phải tìm kiếm nhiều hơn để tìm được ra cái bài đấy. I'm just trying to imagine the design of such a study that would prove if I shock the T wave, the heart goes flatline. Who will volunteer to be my subject of that study? Who? Will you? Will I? Tức là cái bài No. Sorry. I already did it once. Vâng, cái bài nghiên cứu đấy nó đã có, nhưng mà để tìm được nó sẽ hơi khó khăn, là vì cái việc mà thực hiện cái bài nghiên cứu đấy cũng cái điều kiện của nó cũng phức tạp. Ok. Thế hỏi có ai còn câu hỏi gì không? Good question. Thank you for your question. Vâng, câu hỏi rất là hay. Another one. Good. Good. Em muốn hỏi mà khi mà chuyên gia có hướng dẫn buổi sáng ấy, là cái phần mà làm xả của cái máy sinh đấy, thì chuyên gia có khuyến cáo bạn lên để tụ nó tự xả khi làm ấy, tức là Cái bài kiểm hay là thế nào? Có một bài kiểm là để tụ tự xả trong 60 giây đúng không? Em có cái trên